Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Dòng đời của tác giả Nguyễn Thanh Mai. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ, ý nghĩa. Đừng quên bấm đăng ký và bình luận dưới video để ủng hộ Lúa Vàng có thêm động lực sản xuất thêm nhiều video hay hơn nữa quý vị nhé. Còn bây giờ không để quý vị phải chờ lâu, qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Các cụ ngày xưa thường nói, có phúc lấy được vợ già, sạch cửa sạch nhà lại ngọt cơm canh. Vô phúc lấy phải trẻ danh, nó ăn nó phá đoạn đành nó đi. Nhưng ngược lại thời nay rằng, chồng già vợ trẻ nâng niu, vợ già chồng trẻ nghìn điều đắng cay. Tôi xin kể lại câu chuyện về vợ già chồng trẻ, chuyện của những năm 2000-2001. Tôi bán hàng ở khu thương cảng du lịch Hải Phòng. Tôi thuê một nhà 2 tầng của khu thương nghiệp cũ sau chợ, giáp tường cùng vợ chồng anh Dần sinh năm 62 và chị Thân sinh năm 56. Chị lớn hơn anh 7 tuổi, cộng với việc chị vất vả làm nhiều, suốt ngày chị phải xuống sông chở đò, lo lắng mọi việc và nuôi cả nhà. Trong đó có 4 đứa con, 3 trai, 1 gái út, với gã chồng là 5. Cả gia đình 6 miệng ăn, mỗi mình chị lo toan gồng gánh. Anh ta lười biếng không làm việc giúp đỡ vợ con thì chớ, lại còn cờ bạc đánh phỏm ăn tiền, chuyên ra ngoài cảng vào săn nhảy, uống cà phê và chơi bời. Anh ta béo, cao ráo, da trắng, trông cũng gọi là đẹp trai. So với chị gầy đen lại lớn tuổi, nên gã chê vợ và chỉ đi chơi với ca ve. Chị bị chồng coi thường, chửi bới đánh đập thường xuyên vì không đưa tiền cho gã để đánh bài, đánh phỏm ăn tiền. Hôm đó bán đắt hàng, tôi về sớm hơn mọi hôm, đang rửa chân rửa tay ở vòi nước giáp đoạn tường sân không lưu cạnh nhà gã Dần. Bỗng một con dao đen nhọn chừng 20 phân bay xoẹt qua mang tai. May quá lúc ấy tôi cúi xuống rửa mặt, chứ nếu ngồi chắc đã bị đâm trúng vào đầu rồi. Tôi đứng lên nhìn xung quanh và chú ý về hướng con dao phi tới, thì nhìn thấy gã Dần đang đứng chống nạnh tay vào cạnh sườn, mặt hầm hầm nhìn thẳng vào mặt tôi. Tôi hiểu ra sự việc, liền cầm con dao và túm cảng chạy ra đồn công an thị trấn ngay cổng chợ. Lúc ấy trời tối rồi, chỉ có mỗi đồng chí công an trẻ trực thôi. Tôi cầm con dao đâm trượt ấy, báo cáo đề nghị công an giúp đỡ can thiệp việc này, không thì khó yên ổn mà làm ăn được với gã. Đồng chí trực ban gọi điện, chừng 20 phút thêm 2 người đến, vậy là cả tôi và 3 đồng chí công an về nhà gã Dần. Anh công an lớn nhất ở đấy cầm con dao hỏi gã, con dao này có đúng là của anh không? Gã trả lời cụt lủn, đúng. Tại sao anh phi con dao này vào đầu chị Vân? Tại vì nó bao che cho vợ tôi, thì tôi cũng không tha cho nó. Lúc này chị Vân lên tiếng trình bày, thưa các đồng chí công an, hôm đó tầm gần đến 10 giờ đêm, tôi vừa mới xong mọi việc, vừa đi nằm thì bên ngoài thềm tiếng đập cửa ầm ầm gấp gáp. Chị Thân gọi to, em Vân ơi, em Vân, mở cửa nhanh cứu chị với. Với linh cảm và biết anh chị ấy suốt ngày đánh chửi nhau và nhiều lần đuổi mẹ con chị ấy ra khỏi nhà, tôi thương mẹ con chị ấy lắm. Tôi bật dậy rất nhanh, mở chốt cửa. Chị ùa vào, tóc tai rũ rượi. Gã Dần tay đang cầm con dao phay, đuổi sát lá cà đến nơi rồi. Chỉ cần chậm nửa phút là chị bị chém. Tôi chốt chặt cửa, đứng canh. Chị Thân lên giường nằm trùm chăn chặt. Gã Dần ở ngoài đập cửa và đạp ầm ầm. Đi mà con Vân, mày không mở cửa ra, tao giết cả nhà mày. Nhưng lúc ấy bất cứ ai vào cương vị như tôi cũng sẽ phải làm như tôi thôi. Giữa đêm hôm đang bị chồng vác dao săn đi đuổi, phải bảo vệ và chốt cửa lại chứ. Dù anh ta có đe dọa giết tôi cũng không mở, phải cứu chị ấy chứ. Tôi tưởng anh ta chỉ dọa thế, xong việc rồi thì thôi chứ. Ai ngờ hôm nay anh ta rình tôi đi bán hàng về sớm, đã phi dao vào đầu tôi. May mà tôi thoát nạn. Tôi đề nghị các anh có biện pháp răn đe, ngăn chặn anh ta, không được thù hằn lại tôi để tôi yên ổn làm ăn. Nếu tôi có mệnh hệ gì thì các anh cứ truy cứu anh ta. Chị Thân vừa khóc vừa nói tiếp, đề nghị các anh xem xét giúp đỡ mẹ con tôi với. Gã suốt ngày ăn uống phẻ phỡn, đã không làm lại còn bắt tôi nộp tiền cho gã ăn chơi phỏm, tối đến chơi ca ve. Tôi đi chợ đỏ suốt ngày, nuôi cả gia đình 6 người ăn, làm gì có tiền đưa cho nó chơi cái khoản ấy. Cho nên gã đánh đập chửi bới và đuổi tôi rất nhiều lần. Nếu tôi hôm ấy không chạy nhanh được cô Vân cứu giúp
thì gã đã chém chết tôi rồi. Đề nghị các anh giúp đỡ mẹ con tôi, cho tôi được bỏ nó. Chị khóc nấc lên từng hồi. Một cậu công an trẻ nhất ghi biên bản. 1. Anh chị không được đánh cãi nhau. Chị cũng không chửi nhau suốt đêm gây rối trật tự ầm ĩ, dân làng mọi người mất ngủ. 2. Anh không được phép thù hằn xâm phạm đến tính mạng chị Vân. 3. Không được đánh đuổi vợ con ra khỏi nhà. Nếu xét thấy không thể sống được với nhau thì anh chị làm đơn ra tòa án giải quyết. Khi nào tòa án xét xử xong thì vợ chồng anh mới chia tay, mọi việc theo phán quyết của tòa. Còn trong thời gian giải quyết vẫn phải để vợ con ở nhà, không được phép đêm hôm hay bất kỳ lúc nào cũng vác dao chém đuổi, vợ con biết đi đâu. Nếu anh còn vi phạm vào một trong 3 điều này gây rối trật tự lần nữa, chúng tôi sẽ đến gô cổ, tống giam vào trụ sở công an huyện. Gã dần ngồi im re, xong mọi người ký tên vào. Từ đó anh chị ấy vẫn cơm không lành, canh không ngọt, vẫn thường xuyên như thế. Nhưng gã không vác dao chém nữa, mà chỉ có đóng cửa, đánh đập chị trong nhà. Không ai dám vào can được. Chị ấy quyết định nộp đơn ra tòa xin được ly hôn. Tòa án đã xác minh, xem xét và thụ lý giải quyết. Gã đẩy hết 3 đứa con trai cho chị nuôi. Gã chỉ nhận đứa con gái út để nó còn giặt giũ và cơm nước cho được. Lúc ấy cháu út chắc tầm 8-9 tuổi, còn cháu trai lớn nhất thì tầm 15 tuổi. Nhà cửa ấy là của 2 bà chị gái gã dần đi làm ở nước ngoài, cho vợ chồng chị ở nhờ thôi, nên chị ấy không được chia. Thế là 4 mẹ con chị phải ra khỏi nhà. Chị đưa các con xuống đò ở. Hàng ngày chị chở đò, còn 3 cháu trai đi gánh hàng thuê. Hôm nào nước cạn thì đi bắt sò. Anh em nó còn nhớ nhau, thi thoảng lại chạy về thăm em gái nó một tí. Nói về gã dần, sau khi ly hôn, gã làm quen với một cô gái cũng người Hải Phòng, có thuyền hàng ngập, nhiều vốn liếng, bán dưới sông cho các tàu thuyền, đủ các loại quần áo, dầu ăn, mì chính, măng miến, mộc nhĩ, nấm hương, trứng gà, trứng vịt, nói chung là các mặt hàng khô. Gã đã đưa lên nhà, 2 người thuận tình sống với nhau, quấn quýt bên nhau tình tứ lắm. Đúng là như câu ca dao các cụ hay nói, trai yêu vợ mới chẳng rời, gái nhớ chồng cũ một đời không quên. Họ tắm, rửa mặt, gội đầu cho nhau tình cảm lắm. Gã dần lại được tha hồ cô ta cung phụng, ăn ngon rượu bia suốt ngày. 1 năm sau cô vợ đẻ con gái. Gã dần không làm ra tiền, chỉ có ăn chơi như vậy. Cô này thì con thơ ngồi đấy, cũng không làm ra được, không đi bán hàng được nữa. Miệng ăn núi lở, bao nhiêu mà trả hết. Thuyền hàng vốn liếng của cô ta cụt sạch, sinh ra lục đục cãi nhau, tiền hết, tình tan. Lúc này cô ta mới giật mình ân hận, bảo sao mà chị cả phải bỏ, lại bị đánh đập không sống được, xong giờ cô ta lại phải nuôi cả đứa con chồng. Lúc mới lấy gã thì cô còn tử tế bình thường, nhưng từ lúc cô ta đẻ con gái, cô hắt hủi chửi mắng, đuổi con gái chị cả ra khỏi nhà. Cháu khóc và ra bến đò tìm mẹ, thế là chị ấy nuôi nốt cả đứa con gái. Tất cả 5 mẹ con ở hết dưới thuyền chật chội. Các cháu cũng biết thương mẹ, mỗi đứa ai thuê làm gì cũng làm và đi bắt sò đánh hà. Cuộc sống dù khó khăn chật vật, nhưng mẹ con chị ấy được quây quần và đùm bọc bên nhau. Ơn trời, các cháu đứa nào cũng ngoan. Mấy thằng con trai nó vô cùng căm hận người bố ấy. Chị và các cháu làm đủ ăn, vẫn còn dành dụm được tiền mua mảnh đất trong thị trấn để sau này làm nhà ở. Hồi ấy chỉ vài triệu là có thể mua được hàng mấy sào đất rồi. Còn vợ 2 và gã dần càng ngày càng bí bách, không làm ra, ăn uống hoang phí, quen mồm rồi, giờ không còn gì nữa. Vợ 2 lại bị gã chửi đánh và đuổi đi. Cô ta phải gạt nước mắt ra đi, trả lại đứa con gái ở đấy cho gã dần. Cô lại nhờ anh em họ hàng và bạn bè vay mượn tiền để có vốn mua hàng, buôn bán và khôi phục lại. Có câu giang sơn dễ đổi, bản chất khó rời, quả không sai. Gã chồng đốn mặt cũ của chị ấy lại tiếp tục ngựa quen đường cũ. Nhưng cũng tài tình, gã lại làm quen được một cô nữa, trẻ hơn cô thứ hai. Cô này cũng ở Hải Phòng, ra chợ bến cảng du lịch buôn bán hải sản. Đường tình duyên của cô ấy cũng dở dang, rồi được một đứa con gái, cháu ở với ông bà ngoại. Cô này thuê nhà trọ, hàng ngày ra chợ lấy lại hàng của các bà cô bao chủ thuyền rồi,
nên chuyên lấy hàng của tàu đánh bắt thủy sản ở biển về. Gã kia ra chợ mua đồ ăn mấy lần làm quen, biết được hoàn cảnh của cô này, rồi hắn rủ cô về nhà gã ở cùng. Gã nói, nhà anh ngay ở chợ, đi bán hàng thuận lợi, không phải thuê nhà nữa, hàng tháng em không phải trả tiền nhà. Như thế hai bên cùng có lợi. Thôi thì dẫu giá cạp lại, trai không vướng bận, gái không chồng. Họ bện lấy nhau nhanh chóng. Gã lại có cơm dẻo canh ngọt, bia rượu mực xào tha hồ mà lưu khiêu. Lại tiếp tục yêu đương cuồng nhiệt, quắn vào nhau chẳng rời. Bà con chị em bạn chợ nhiều người rỉ tai, nói nhỏ cho cô ta biết, nhưng cô ấy cũng chẳng cần tiếp thu. Cô cho rằng họ xấu tính, gièm pha. Cô ta còn dương dương tự đắc lắm. Nhiều người bỗ bã nói thẳng toẹt là, chắc bờ của thằng này bịt bằng vàng hay sao mà lắm gái theo thế nhỉ? Liệu có được 3, 7, 21 ngày không? Hay rồi lại cuốn gói biến sớm? Lại có người khác thì nói thẳng, vợ con mấy đời lù lù hàng đống kia mà nó còn đuổi, ăn hết vốn rồi cuốn gói theo hai bà trước là vừa. Nhưng cô này còn tự tin hơn cô vợ hai. Cô ta vẫn vênh váo tự đắc cho rằng mình trẻ đẹp lại khéo chiều, chẳng bao giờ có chuyện rời xa tôi được. Cô ta không biết ngượng và có tính dở hơi như cám hấp trên vung, và như ngoài vùng phủ sóng. Thế gian này chỉ có hai người ấy. Cứ ra chợ khoe và kể chuyện. Nó yêu lắm, nó ôm ấp hôn hít, quan hệ tình dục với nó thế nào cứ kể hết, khoe hết. Đúng là ông 9 kiếp gặp bà 10 đời, nghe rất chói tai, ngượng thay. Dần dần mọi người khinh thường, không muốn nghe và ít ai nói chuyện nhà nó. Các cụ có câu, kiến bò miệng trọng thì chày, kiến bò miệng chén chẳng dày thì mai. Y như rằng được một thời gian, bao nhiêu vốn lấy hàng vơi dần, thiếu tiền, người ta không đưa hàng cho nữa. Khách hàng ít dần, bán toàn ế ẩm, mực ươn đỏ lòm chẳng ai mua. Tiền hết, tình lại tan, đời tàn manh chiếu rách. Cũng dẫm tiếp lên vết bùn lầy của hai cô trước. Cô này lại cao chạy xa bay, cóc chết 3 năm quay đầu về núi. Cô lại quay về gian nhà cho thuê trọ ngày trước, gây dựng lại cuộc đời. Lại vay tiền, lấy hàng, tu chí buôn bán như trước kia, không dám ngoảnh mặt bén mảng gì với thằng ấy nữa. Lúc này cô mới thấm thía câu ca các cụ nói rằng, miếng ngon chẳng để đến trưa, người khôn ai chẳng lọc lửa đến sau. Những thằng trải qua vài đời vợ, chưa biết vì lý do gì mà có đến tìm hiểu chị em, thì phải bình tĩnh xem xét và cân nhắc. Còn những người đàn ông tử tế không may vợ người ta mất sớm thì không sao. Quay lại chuyện thằng chồng vô tích sự, hắn vẫn ăn tiêu nhờ tiền của hai chị gái ở nước ngoài gửi về. Đợt này hắn cũng tự chèo thuyền ra sông chờ đò và mua hải sản của các bà cô. Đêm tối hắn vẫn đi chơi cà ve, đi quán uống cà phê sàn nhảy. Trời xui đất khiến, hắn gặp được bà Quất Điên. Mọi người đặt tên ấy cho bà ấy như vậy. Bà ấy lúc đó là gần 60 tuổi rồi, nhưng đi nước ngoài mới về bị thất tình. Suốt ngày đêm cứ lang thang ngoài đường, đến sàn nhảy múa hát. Đi đường cứ múa hát một mình, nhiều lúc cứ nói nhảm chửi một mình. Bà cao khoảng 1m30 thôi, lúc nào cũng bôi mặt xanh mỏ đỏ, váy vóc lòa xòa xanh đỏ tím vàng, đầu tóc bù xù như đầu sư tử, buộc dây vải cũng xanh đỏ tím vàng. Nhưng nghe tin bà ta có nhiều tiền và 50 cây vàng, nên gã làm quen lại rủ dê, gạ gẫm đưa bà về, bồ bịch chơi bời với bà ta để moi tiền. Tiếng lành đồn xa, tiếng xấu đồn xa hơn. Đến tai hai bà chị gái bên nước ngoài, hai bà chị không cung cấp tiền cho gã nữa và thu xếp về nước nghỉ ngơi, chơi bời một thời gian xem tình hình ở nhà thế nào. Mà thằng em này chơi bời trác táng với bà điên tình và bỏ mấy đời vợ, đuổi con cái đi hết. Hôm đó tầm cuối năm, hai bà chị về nước, tôi ở gần sát chung bức tường. Các chị gọi tôi sang chơi uống nước, nhưng tôi nói rằng các chị thông cảm cho em vướng bận bán hàng, lúc nào khe việc em sang. Tôi nói dối thế để từ chối, chứ tôi không thích chơi bời ngao du giáp mặt với thằng đốn mặt ấy. Vì những thằng chồng lười biếng, vũ phu, cục súc đánh đuổi vợ con là tôi vô cùng căm ghét. Và lại tôi và gã đã giáp mặt làm việc với cơ quan công an, nên từ đó gã cũng có vẻ nhún tôi một chút rồi.
Nhưng tôi vẫn phải giữ kẽ và giữ khoảng cách với gã. Tôi không muốn sang. Mấy tuần sau hôm ấy tôi bán hàng về sớm, cũng đang rửa tay ở vòi nước giáp tường về bên ấy. Hai bà chị gái ở nước ngoài về cứ vồn vã gọi mời chào. Gớm, sao em chịu khó tu chí làm ăn thế? Sang đây tí nào, chị mời ly cà phê. Em cảm ơn các chị, em không biết uống. Kể cả bia hơi, uống một ngụm cũng đã say, đỏ mặt tía tai lên. Chị ạ, chỗ chị em hàng xóm với nhau, chị mới mời mà sao khách khí thế? Tôi nghĩ, thôi, chẳng mấy khi mình về sớm, và cũng chẳng mấy khi họ đi xa về. Thôi thì sang giao lưu chào hỏi vài lời cho phải phép. Các cụ có câu bán anh em xa, mua láng giềng gần. Tôi chỉnh lại quần áo, vuốt lại mái tóc dài bối cao cho gọn gàng và bước sang. Tôi ngạc nhiên há mồm, mở mắt to, tưởng mình nhìn nhầm. Cảnh tượng đập vào mắt tôi. Tôi tưởng mình hoa mắt, còn nhấp nước bọt cho dụi vào mắt để nhìn cho rõ. Ôi trời Phật, tôi lùi lại. Cảnh tượng nhìn thấy là thằng đó và bà Quất Điên đang ôm nhau, tay trong tay ướn ẹo. Đặc biệt là gã mặc quần đùi cởi trần, còn bà Quất kia cũng mặc cái váy lòa xòa, cũn cỡn xanh đỏ tím vàng, đầu bầm sờm như con sư tử. Bà ta cũng cởi trần, hai vú mướp đung đưa theo nhịp bước. Chúng nhảy nhót theo tiếng nhạc sập sình trước một cái chiếu trải có la liệt thức ăn và bia rượu. Bà ta nhảy sành điệu, ưỡn cong người bật như con tôm. Còn hai bà chị thì ngồi ở bàn kế bên, có pha cà phê ngồi uống, và cứ chiều ý để mặc kệ hai người kia tự do, tự nhiên chơi trò nhăng nhít. Vì các bà chị đi nước ngoài quen biết kiểu sống nhảy nhót ôm ấp tự nhiên như thế rồi, chắc họ coi là vui chơi bình thường. Còn tôi thì thấy ngượng ngùng và xấu hổ lắm. Dù sao mình cũng chưa va vấp và không thích nhìn cảnh ấy. Mình sống ở Việt Nam, vẫn giữ thuần phong mỹ tục của người Việt. Và lại năm ấy là 2004, những trò ăn chơi trác táng như vậy là rất xa xỉ. Tôi lùi lại định quay vót đi về. Hai bà kia nhìn thấy tôi liền đứng dậy. Ồ kia rồi, em Vân, vào đây, vào uống cà phê với các chị, mặc kệ chúng nó nhảy nhót. Tôi hiểu ra ngay là hai chị em nhà này vào hùa nhau, chiều ý bà Quất Điên, phục vụ bà này để moi tiền và vàng của bà ấy. Tôi không hài lòng và không thích gần gũi, chơi bời gì với những loại người như thế này. Nhưng vì chót bước chân sang và đã đến ngay cửa rồi, hai bà chị và gã kia đã vui mừng, chào hỏi tử tế rồi. Một phút tĩnh tâm lại, tôi giả vờ lấy lại tâm thái bình thường vui vẻ. Vâng, chả mấy khi các chị về chơi. Cũng may hôm nay bán đắt hàng em được về sớm, sang chơi với các chị một tí. Nhưng chị bảo anh ấy với bà kia dẹp bỏ trò chơi nhố nhăng kia đi, em không quen nhìn và khách đến nhà ai lại thế. Trụ sở công an ngay kia có vài bước chân, họ nhìn thấy là bị phạt vi cảnh đấy chị. Các bà chị nghe tôi liền quát gã em kia. Thôi thôi, dẹp ngay, không nhảy nhót nữa, mặc quần áo nghiêm chỉnh vào. Gã ấy đứng lại bảo bà kia và gã mặc quần áo chỉnh tề, rồi chào mời tôi. Chị em nhà này không phải hiền lành đâu. Gã kia nghĩ tôi buôn bán có tiền, cứ tưởng rủ dê được mấy bà trước của gã. Gã cầm bộ túi lơ khơ mới tinh ra, còn hai bà chị đưa cốc cà phê cho tôi. Bà Quất Điên thì ngồi cạnh gã, cứ nhìn tôi như thôi miên. Rồi ba chị em gã bảo, chúng ta ngồi chơi, uống cà phê và làm mấy ván bài nhé. Ý họ là một chị lớn rồi ngồi chia bài, còn một chị, gã và bà Quất và tôi là đủ 4 người cho 4 chân. Chị em nhà gã giỏi cờ bạc, nghĩ rằng sẽ ăn được hết tiền của bà Quất và sẽ chăn dắt tôi vào những trò lừa bịp của bọn họ. Tôi cũng tinh ý, chỉ cần qua vài lời và cách giao tiếp của bọn họ, tôi đọc được gia vị của họ. Nhưng tôi giả vờ tỏ ra hào hứng. Em chỉ bán hàng, không có thời gian nhiều, nhưng em rất thích chơi bài. Bọn nó gật gù khoái chí lắm, nghĩ thầm. Lại bắt thêm được con vịt béo bở rồi đây. Tôi giả vờ nói tiếp. Em sẽ thu xếp, dành thời gian chơi lâu dài, ngày nào cũng đánh ăn tiền nhá. Bao giờ các chị đi nước ngoài thì thôi. Nhưng em có một yêu cầu. Hôm nay buổi đầu tiên chúng ta giao lưu, đánh bài tiến lên thôi. Em không thích chơi phỏm, ai thua phạt quẹt nhọ nồi vào mặt. Theo quy định thế này, chơi đồng chất, đồng màu, tứ quý chặt theo 2, chơi trình 2, nếu để thối 2, phạt bằng bét. Tứ quý đè tứ quý cũng bằng bét, chịu thêm một quẹt. Ví dụ em bị bét,
và bị chặt tứ quý bị đè thì em phải bị quẹt 2 cái liền. Chơi trong vòng 2 tiếng đồng hồ mà em bị quẹt vào mặt thì từ ngày mai em sẽ sang đây đánh bài ăn tiền với các anh chị. Còn nếu chơi tiến lên trong 2 tiếng đồng hồ em không bị quẹt cái nào thì em sẽ xem bói tử vi tướng số trọn đời cho các anh chị. Thích xem bói bài tây, bói bàn tay, luận về nốt ruồi, kiểu gì em cũng xem được hết, không lấy một xu nào. Nhưng cũng không bao giờ được rủ dê em đánh bài ăn tiền nữa nha. Bọn họ cũng đồng ý ngay, đắc chí cho rằng tôi sẽ chết với họ thôi, vì 3 đánh 1 chẳng chột cũng què, sẽ không thoát được tầm ngắm của gã. Nhưng tôi có sự tự tin của mình, vì hồi thanh niên chưa lấy chồng, tôi chỉ thua một anh cùng làm ban chấp hành đoàn xã, bằng tuổi chị gái tôi. Anh ấy là đảng viên trong quân đội rồi. Anh được về phục viên, ngày nào cũng đến nhà tôi. Anh tham gia sinh hoạt chi đoàn cho khi thế. 4 đứa bọn tôi chơi bài tiến lên, chơi đồng màu, chặt tứ quý 2, chơi chỉnh 2. Để thối 2 là bằng ván bét, ai bét thì phải quỳ, bao giờ nhất thì mới được xuống. 2 cô bạn quỳ đau cả gối, còn tôi với anh bạn kia chỉ có nhất nhì. Cô bạn thân thì cứ thích yêu anh, mà mấy anh ấy lại chỉ sang nhà tôi cứ thích tôi, nhưng chưa dám ngỏ lời nói gì. Vì hôm nào cũng có 3 người bạn gái cùng xóm sang nhà tôi chơi, cả anh ấy đến là 4 người, nên chẳng nói chuyện gì được. Chỉ thỉnh thoảng chắc anh định nói gì với tôi thì lại đỏ mặt bối rối. Tôi lại bỏ bài ra, 4 anh em chơi bài quỳ cho vui. Thấy anh hay bảo vệ, mỗi lần tôi bí nước bài hoặc bài yếu, anh kịp thời nâng đỡ, chặt không cho 2 cô bạn thoát về trước được. Nếu bài khỏe thì anh cứ ngồi yên, không bao giờ chặt bài của tôi, cứ nhường cho tôi về nhất. Nhưng cô bạn thích yêu anh ấy lại không nhận ra điều đó, cứ muốn đến nhà anh và làm việc cùng anh mà anh ấy cứ tránh. Cô bạn vẫn không nhận ra, kể cả 2 cô bạn thân cũng không nhận ra. Riêng tôi chỉ từ ánh mắt, cử chỉ và cách đánh bài chuyên bảo vệ để tôi được nhất hoặc nhì là tôi hiểu. Có hôm không chơi quỷ mà chơi quyệt nhọ nồi vào mặt cơ. Khi không may tôi bị ván bét thì anh ấy bảo cho Vân nợ, chứ không quyệt nhọ nồi. Còn các cô bạn bị bét là anh quyệt hết. Và tôi cũng đã học được cách chơi bài khôn khéo của anh ấy. Nhưng giờ khác, tôi đã đưa ra yêu cầu, bọn này chấp nhận rồi. Nếu hôm nay mà thua là bước vào vũng bùn với họ. Vì một mình tôi phải đối phó với 3 người, tôi cũng lo lắm. Nhưng cũng may, bọn họ chỉ giỏi đánh phỏng ăn tiền, còn chơi vui tiến lên như bọn tôi ở quê thì họ chơi không quen và không nhớ ra những quân bài đã đi. Còn bà Quất điên chẳng biết gì, cứ có bao nhiêu di quy ca át, những quân bài to là xuống hết, còn những quân bé thì để lại. Bà ấy không được khôn, cứ để lộ hết bài, tôi hiểu và nhớ hết, nên bà ấy toàn bị bét. Gã kia không đủ tinh khôn để cứu được. Tôi may đợt đó tôi có tứ quý 10, tôi chặt được quân 2 cơ to nhất của gã ấy, thế là gỡ được giá trị nhất bằng 4 ván. Sau 2 tiếng đồng hồ tôi đã thoát, không bị quẹt nhọ nồi vào mặt phát nào cả. Chị em nhà gã đầu hàng vừa ngạc nhiên, vừa tức tối, vừa ấm ức, vì 3 người đều bị quẹt nhọ nồi kín mặt. Bọn chúng nghĩ sẽ tìm cách trả đũa lại tôi, chưa để yên đâu. Tôi khoái chí cười thảm ra về. Thế là hôm nay một công đôi việc, vừa sang giao lưu được, vừa cho chị em gã một bài học. Tôi cũng sẽ nghĩ cách đối phó xem bói cho bọn chúng. Vì tôi biết cách xem bói bài Tây, và tôi cũng có sách tử vi diễn cầm tam thế. Nhưng phải lựa thông qua 2 bà chị ưa thích tâng bốc này, và đang muốn tìm hiểu về tính tình cậu em này, vợ con nó dở ra sao. Mấy bà chị dù sao cũng thương mấy đứa cháu. 2 bà chị rất thích xem bói, còn tôi nghĩ mình phải tìm cách giúp đỡ chị cả, vì chị ấy rất khổ. Từ ngày 5 mẹ con chị ấy bị đuổi ra khỏi nhà, cùng là phụ nữ, tôi thương chị lắm. Lần này tôi sẽ tìm cách xem bói để đánh vào tư tưởng mấy chị em nhà gã, để giúp chị cả lấy lại công bằng cho 5 mẹ con chị, tức là vợ nhất của gã ấy. Chiều hôm sau thấy tôi đi chợ về, các chị và gã lại gọi tôi sang. Tôi đang lo là họ sẽ gạ chơi phẩm ăn tiền. Tôi không biết chơi kiểu ấy, nhưng tôi nghĩ lại ngay. Không sợ, không để cho nó bắt nạt đưa vào đời bê tha cờ bạc như vậy được, vì hôm qua mình đã giao hẹn rồi. May quá, họ không dám rủ tôi đánh phỏng, mà 2 bà chị cũng háo hức muốn thử tôi xem bói cho. Nhưng các bà ấy thích bói bài Tây. Chị lớn bảo, nếu mày nói đúng, các chị sẽ thưởng xứng đáng.
Chị có mấy món nợ làm việc tích cóp ở nước ngoài gửi về, cho một vài người bạn vay em xem có đòi được không? Vì số tiền cũng lớn, tôi thở phào nhẹ nhõm. Vâng, việc này thì em làm được giúp chị, và em sẽ xem cho anh ấy một quẻ tử vi trọn đời để các chị và anh biết tình hình xem có đúng không nhé. Nếu đúng các chị phải giữ lời hứa đấy nhá. Tối hôm đó tôi về nằm suy nghĩ miên man. Mình xem bài tây một phần, nhưng chủ yếu là phải tìm ra chứng cớ hoặc thông tin quan trọng xem đối tượng vay tiền của hai bà chị là ai và nhà họ nằm ở hướng nào. Vì bói quẻ bài tây chuẩn theo hướng đông tây nam bắc. Tôi thở dài, không phải vì mình sợ không xem được, mà vì mình không có thời gian để tìm gặp chị vợ cả của gã kia, mới mong lần tìm ra manh mối. Vì bói có sách, mách có chứng, phải nói đúng sự việc và đúng tim đen của họ, thì họ mới tâm phục, khẩu phục mình được. Khi họ đã có lòng tin tưởng và nể phục rồi, thì mình mới cảm hóa được họ, mới có cơ hội giúp đỡ được mẹ con chị cả. Cần phải nói thêm rằng, ngày xưa nếu ai biết xem bói, thì dân ở đấy họ tôn sùng là thầy. Vùng xa xôi hải đảo, dân trí nhận thức văn hóa rất thấp. Nói đến công an và pháp luật là sợ run cầy sấy, còn nói đến bói toán là họ tin sái cổ. Những thầy bói không tốt, vợ chồng người ta đang lục đục buồn chán nhau, mà bố mẹ họ không biết đường phân tích dạy bảo cho các con, lại đi xem bói. Liệu chúng nó có ở được với nhau hay không? Ở được với nhau hay không là còn do hai người cứ nghe thầy bói dởm thì chết con mình à. Các cụ kém nhận thức, chỉ có mê tín dị đoan. Nếu thầy bói bảo khắc khẩu hoặc khắc mạng ở với nhau chỉ có thất bại, hoặc vợ chồng phải chết non, là vô tình chia rẽ thêm. Về nhà rồi vợ chồng càng lục đục chán nhau, rồi bỏ nhau thật. Tôi không bao giờ ưa những người làm ăn như thế. Nếu xem sách tử vi thấy vào chỗ xấu, tôi cũng lựa cách nói khác đi, chỉ bảo họ phải cẩn thận, đề phòng những tháng nào vận hạn, vun vén nói tốt cho cả hai bên để giúp người ta hòa thuận. Cầu trời khấn Phật mai bán đắt hàng, mình tìm gặp chị cả để hỏi một số vấn đề. Mãi suy nghĩ tôi cũng mệt và ngủ say lúc nào không biết. Đúng vậy, tâm xuất là Phật biết, trời Phật đã giúp đỡ độ trì cho tôi hay sao? Hôm sau tôi bán rất đông người mua, lại run rủi cho gặp may nữa. Gần 10 giờ trưa thì chị cả ở dưới thuyền vừa chở khách lên và vào chợ mua đồ. Chị đang đi tới chỗ mua rau củ, tôi mừng như vớ được vàng. Chị ơi, ra đây, em bán rẻ cho, và cầm một ít chỗ xấu này nữa, mang xuống thuyền ăn dần dần chị ạ. Chưa khảo mà sưng, chị đã nói luôn với tôi. Em ơi, các chị gái về chơi, hôm nọ gọi mấy đứa con chị lên sắp cơm, bảo chúng nó về ăn, may quần áo cho các cháu và cũng cho tiền. Còn riêng chị thì chị không đến. Tôi tiếp lời và hỏi, lúc trước chị còn ở đấy với gã kia, chị có biết hai chị gái gửi tiền cho bạn thân hoặc họ hàng là ai vay không? À, chị thấy có gửi cho mấy em con nhà bà dì ở trong thị trấn, và vợ chồng nhà Hương trên đầu dốc kia kìa. Vợ giáo viên, chồng nó đi biển, nhà nó mua nhà, bây giờ ngay đâu cũng có giá, vì họ chuyển bến và tàu bè về gần đấy. Chúng nó bán bớt đất đầy tiền. Còn vợ chồng cái Hương giáo viên thấy đang treo biển bán nhà được hơn 2 tỷ, về Hải Phòng mua có 1,4 tỷ, mà nhà 4 tầng lại gần chỗ dạy học, vẫn còn thừa tiền. Tôi vui mừng quá. Vâng, vậy em cảm ơn chị nhé. Chị ấy cũng vội từ giã. Thôi, em bán hàng đi nhé, chị xuống thuyền đây. Tôi đưa thêm mấy bắp cải và ít rau hành cà chua cho chị. Cần tâm sự thêm rằng tôi có quyển sách số tử vi, nên tôi thường xem cho mọi người và bạn bán hàng xung quanh, nên nhiều người biết, ai cũng bảo. Đúng quá, cái Vân xem hay thật, hơn ông Hòa cứ phải mở sách ra đọc, phân tích không hay mà còn lấy tiền. Nó cũng không nhìn sách vợ gì mà nó phân tích từng tuổi, từng đôi vợ chồng, tuổi gì, mạng gì, thuộc căn cung gì, nó biết hết. Công bằng mà nói, tôi cũng bói theo sách và tra vào ngày tháng năm sinh thôi, nhưng tôi đọc sách chỉ 1-2 lần là nhớ hết trong đầu rồi. Chỉ cần nói ngày tháng năm sinh là tôi đã biết được, không phải nhìn sách nữa. Mọi người thích xem tôi nên cứ xuống vào làm hộ tôi. Người thì thái hoa chuối, người thì chẻ rau sống, rồi bày bán hết cho tôi, rồi mua bộ tu lơ khơ mới tinh để tôi bói bài tây cho. Tôi nhàn hạ không phải mó tay bán hàng, chúng nó làm hết mọi việc và bán hết hàng giúp tôi, để tôi chỉ việc ngồi bốc bài xem cho chúng nó.
Trưa nào cũng vậy, tôi tranh thủ xem được gần chục người. Ai cũng thích và quý mến tôi lắm. Biết xem bài và bói bàn tay là khoa học, chứ không phải mê tín dị đoan, cúng bái dùm beng lấy tiền, nên ai cũng phải nể. Chiều hôm ấy tôi cũng xong hàng về sớm. Hai bà chị và gã kia đã chuẩn bị sẵn rồi. Trời Phật cũng thấu tỉnh, tôi đã gặp được chị cả và có thông tin ngon rồi. Còn xem về tuổi và mạng thì tôi đã có xách số nhớ ở trong đầu rồi. Tôi thấy thư thái trong lòng và sẵn sàng ra tay. Họ đưa bộ bài mới nguyên chưa bóc tem. Tôi bóc ra lấy toàn đầu người, đó là JQK. Tôi xem cho bà chị lớn trước. Phụ nữ thì lấy quy cơ làm chuẩn. Xung quanh là áp dụng trang bài chuẩn theo 4 hướng. Còn 4 chất bài cơ dô nhép bích cũng áp dụng như sau. Cơ là tình yêu, dô là vui vẻ, nhép là tiền tài, bích là xúi quẩy. Nếu xem cho đàn ông trung tuổi thì lấy ca cơ làm chuẩn. Nếu thanh niên trẻ tuổi thì lấy di cơ làm chuẩn. Mình chỉ dẫn cho người xem, đảo bài cho đều. Ba chị em nhà gã rót nước dâng tận mồm tôi. Còn bà chị lấy quạt nan ngồi quạt cho tôi và bắt đầu nghe tôi phân tích về số tiền cho họ nợ. Ba chị em nhà họ kính trọng và quý mến thầy dởm này quá. Kể ra làm thầy bói cũng sướng ấy chứ. Các cụ vẫn có câu làm thầy nuôi vợ, làm thợ nuôi mồm. Nghe câu ấy có lúc tôi hỏi thầy Bu, như thế nghĩa là sao hả thầy? Bu trả lời, ý nói làm thợ, bất cứ nghề nào cũng đều phải vất vả, ráo mồ hôi là hết tiền. Làm cho nhiều chủ ki bo họ chẳng cho ăn, có chủ còn quỵt cả tiền lương của công nhân, thì lấy gì nuôi vợ con? Còn làm thầy cúng thầy bói thì cứ nói gì người ta cũng nghe, cũng tin và lại đặt tiền xôi gà cho nữa, thì mới có mà nuôi vợ con chứ sao. Quay lại việc xem bói cho chị em nhà gã, tôi uống một ngụm nước và bắt đầu nghiêm giọng phán. Các chị ơi, theo như bài này thì các chị sẽ lấy được tiền nợ đấy. Họ sẽ tự nguyện, chị không sợ mất đâu. Hai chị vui mừng gật đầu và giục. Vậy em có thể nói cụ thể rõ ràng hơn được không? Ồ, tất nhiên là phải tìm ra và nói rõ cho các chị biết chứ. Những khoản vay nhỏ vặt vãnh thì em không nói, còn chủ yếu 3 khoản tiền cho vay to đây này. Phía xa xa trích về hướng Bắc ghé Nam, các chị cho mấy chị em họ hàng về đằng nhà mẹ, cụ thể là khu vực sâu trong thị trấn, vay một số tiền lớn. Bây giờ họ gặp may, bến tàu bè và bến tàu khách họ chuyển về cảng này, thuận tiện chợ búa trên bến dưới thuyền, nên đất cát giờ có giá. Mấy chị em họ hàng bán bớt đi một số lô đất, đã có rất nhiều tiền. Cơ hội này các chị đòi là họ trả đấy. Còn một khoản nữa, chị cho người bạn ngay gần đây, qua chợ bước lên dốc thôi, đúng không? Các chị ấy lại há mồm gật gù. Ồ, sao em biết? Tôi được đà nói tiếp. Thế mới gọi là bói chứ. Và lại nước bài thể hiện toàn quân nhép tiền vây quanh quy cơ. Quy nhép là bạn thân, đứng ngay cạnh sau quy cơ đây còn gì. Người bạn này tốt, là giáo viên, hoặc cũng làm ở cơ quan công sở. Chồng thì đi làm xa, đúng không? Cũng đang bán nhà hoặc đất, có một khoản tiền lớn, đang ý định mua nhà và trả nợ đây, chứ người ta không chạy đâu. Chị gái lớn phọt ra. Ồ, thôi đúng rồi, em nói chuẩn thế. Cô ấy đúng là bạn thân với chị, là giáo viên dạy cấp 2. Chồng cô đi biển theo tàu đánh cá vươn khơi dài ngày. Tôi nói tiếp, vì được chị cả hôm qua khoe rồi, nên mình chỉ việc áp dụng vào quân bài mà nói cho khớp. Vâng, đúng quy cơ đứng ngay cạnh quy nhép là tiền đây này. Nếu không có gì cản trở cả, 2 khoản này chị cho 3 người họ vay, họ đều có tâm trả hết. Sau này cô bạn giáo viên sẽ chuyển công tác và mua nhà về thành phố. Đấy rồi nếu mai chị gặp lấy tiền cứ hỏi cô ấy mà xem. Hai chị gái và gã dần kia nghe thích quá, lại lấy quạt nan ngồi quạt cho tôi. Tôi nói tiếp. Còn về đường tình duyên, có người con trai lớn hơn tuổi, nhưng họ lại thật lòng yêu mến chị. Ngược lại chị lại rất thờ ơ, chỉ nghĩ xa nhà, xa quê hương đất nước thì cặp kè cho vui, còn chủ yếu là kiếm nhiều tiền. Chị mỉm cười ngạc nhiên, khẽ gật đầu. Tôi chỉ vào quân ca cơ ở phía bắc, phía trên đầu nhìn xuống quy cơ để minh họa cho lời nói của mình. Còn đây, trước mắt hướng đông nam, có một cậu bé hơn tuổi cũng tỏ lòng yêu chị, và chị lại thích và tin tưởng người này. Nhưng người này chỉ nhòm vào tiền của để moi. Chị cẩn trọng không là mất hết cả chì lẫn trải đấy. Hai chị giật mình
và chị lớn nhớn cao lông mày nhìn thẳng vào tôi ra ý hỏi. Tôi chỉ vào nước quân bài di cơ đứng gần sát quy cơ và hình ảnh mặt di cơ nhìn vào ca nhép, và tôi nói tiếp. Chị nhìn đây, nước bài đã thể hiện rõ, người lớn tuổi họ yêu thật lòng thì chị lãnh đạm thờ ơ, còn người bé hơn tuổi thì chị lại thích. Nhưng phải đề phòng, cậu ta chỉ có moi tiền thôi. Hai chị đưa mắt gật đầu nhìn nhau. Tôi nói tiếp. Cũng may là hai chị đã được người ngăn cản và chỉ ra sự thật để tránh nên không mất. Chính là đã gặp được em nhìn ra vấn đề, chỉ ra cho chị biết trước mà đòi nợ được đống tiền và tránh được cậu thanh niên trẻ có ý định đào mỏ. Tôi chỉ tiếp vào quân Quy Dô đứng chắn trước mặt di cơ để minh họa và nói tiếp. Đây, các chị nhìn đi, nước bài đã thể hiện rõ. Hai chị vỗ tay tán thưởng và bảo. Được rồi, cảm ơn em, các sự việc mà đúng thế, các chị sẽ tặng em một phần thưởng xứng đáng. Vâng, mai các chị cứ tiến hành lấy tiền nợ đi và xác minh những lời em nói hôm nay. Còn bây giờ đến lượt em xem cho anh Dần cả tử vi sách số và bói bài tây nhé. Gã gật đầu thán phục và tỏ vẻ vui mừng. Gã sốt sắng mong đến lượt để tôi xem cho gã. Tôi lại lấy quân ca cơ ra làm chuẩn, rồi bảo gã xỉa bài 7 phát, bốc từng quân bài trang ra như hình. Rồi tôi nói tiếp. Tôi vận dụng theo sách số tử vi, đồng thời nghĩ thầm, mình phải nói tốt tăng bốc đề cao nó lên cho nó thích. Sau đó mới thu phục được nó thì mới có thể giúp được chị cả và các cháu. Ôi, bài của anh đẹp lắm, rất có hậu. Thế này thì về sau còn gì bằng. Hắn tủm tỉm cười khoái chí và gật đầu như máy khâu, còn lấy quạt nan quạt cho tôi. Tôi phán tiếp. Anh tuổi Dần, cung Cấn, mạng Kim, là vàng tây trắng dễ gì tìm ra. Tuổi nhỏ lắm bệnh khó nuôi, lớn lên y lộc thong dong đủ dùng. Có số gần đặng người vinh, hoặc có quyền tước thân tình người sang. Có duyên đi đứng xa đàng, nhiều người tử tế như hàng người quen. Phu thê không được vẹn toàn, đôi lần cách trở ra đảng mới an. Hai chị gái nghe tôi đọc thế thấy hay, cứ gật đầu tanh tách. Tôi giả vờ trầm ngâm một tí rồi nói tiếp. Tuổi Nhâm Dần của anh rất thông minh, có tài, chỉ vướng duyên nợ đa đoan, có thể nói là vợ ngoài vợ trong. Anh đứng chữ Nhâm biến thành chữ Vương. Đáng lẽ anh có số làm quan, nhưng vì sinh bất phùng thời, dù không được làm quan nhưng anh rất thông minh tài trí. Số đào hoa có duyên thầm, nên anh đi đâu cũng có gái nó theo đến đấy, chứ không phải do anh. Anh sống rất tốt với vợ con, có điều đôi khi chị hiểu lầm về anh nên mới có va chạm. Nhưng không hề gì, anh chị rơi vào cung phục vị sớm muộn, trước sau cũng sẽ đoàn tụ. Hai chị gái lại đưa mắt nhìn nhau và gật đầu. Tôi nói tiếp. Mà sau này anh tốt số nhất được nhờ vợ con, cơm bưng nước rót đến tận mồm. Vì anh sinh năm 1962, tuổi Dần mạng Kim, chị sinh năm 56, tuổi Bính Thân mạng Hỏa. Theo ngũ hành tương sinh thì là hỏa sinh kim, anh là kim loại là vàng, thử vào lửa mới biết là vàng hay thau. Các cụ có câu vàng thời thử lửa thử than, chuông kêu thử tiếng, người ngoan thử lời. Vàng thử vào lửa mới biết là vàng thật hay vàng giả, đúng không các chị? Anh sống với chị cả, rồi chị sẽ hiểu giá trị của anh. Còn nói về ngũ hành tương khắc, Dần thân tỵ hợi tứ hành xung. Anh Dần chị thân, ai cũng nghĩ là xung khắc, nhưng là xung đối với nam, chứ đối với nữ thì không việc gì. Trong sách số có nói, nam xung nữ hợp, chị cả mà sống với anh sau này lại hợp đấy. Hai chị và anh cứ ngẫm lời em nói hôm nay. Ba chị em nhà gã ngồi nghe tôi nói, cứ gật đầu và có chiều vui lắm. Tôi nói bao nhiêu điều tốt và đề cao gã lên, lái theo chiều hướng đoàn tụ với chị cả. Ba chị em gã tin sái cổ lắm rồi, đích thân gã lại pha cốc cà phê đưa cho tôi, còn chị gái lớn lại cầm quạt nan quạt cho tôi. Tôi mừng thầm vì mình đã xem đúng về khoản nợ nần cho bà chị, đồng thời chinh phục được tư duy nhà gã theo chiều hướng tích cực. Gã Dần từ lúc tôi xem bói cho gã thay đổi hẳn, tính nết ôn hòa hơn trước, đồng thời vui vẻ niềm nở với tôi hơn, chứ không cáu giận như hồi tôi giúp chị đi ẩn để tránh đòn. Hai chị gái đồng thời đến 3 nơi cho vay tiền, họ vui vẻ niềm nở tiếp đón đàng hoàng và chồng tiền ra trả hết. Nhưng hai bà chị cũng không lấy một đồng lãi nào,
Mặc dù số tiền rất lớn và đã vay hơn 2 năm rồi, nhưng các chị chỉ lấy đủ số tiền gốc. Vì vậy mấy em dì ruột và cô bạn giáo viên mua rất nhiều thứ: tôm bóc nõn, mực khô, cua, ghẹ, loại ngon để biếu các chị. Lại còn biếu thêm cả gà đồi, mật ong rừng cho các chị để mang đi nước ngoài dùng dần. Các bà chị phấn khởi quá, liền về nhà gọi tôi sang, cho lại tôi ít cua ghẹ để luộc ăn, đồng thời tặng thưởng tôi, đã xem bói đúng, một chiếc khăn choàng màu hồng nhạt điểm hoa nửa mặt trăng, một đôi giày nữ đế bằng và một phong bì tiền. Tôi không biết trong phong bì ấy là bao nhiêu, nhưng tôi chỉ nhận cua ghẹ và khăn choàng, đôi giày. Còn phong bì thì tôi bảo: em xin nhận những món quà này của các chị là được rồi. Còn phong bì tiền thưởng em xin gửi lại cho các cháu và con chị cả. Vì một mình chị nuôi cả 4 đứa con, rất vất vả và khó nhọc, lại còn chưa có nhà cửa gì. Hai chị gái nhìn tôi bằng ánh mắt thiện cảm và bảo rằng các chị đã thu hồi được khoản nợ gần 3 tỷ, thì một là mua nhà đất khác để sau này về ở, hai là gửi tiền vào ngân hàng dài hạn, sau này về hãy tính sau. Còn cái nhà đang ở này chị định ủy quyền cho cậu Dần và các cháu, để cậu ấy và các cháu lớn lên có chỗ đi về nghỉ ngơi. Chả lẽ 4 anh em nó lớn rồi, lại mẹ nó nữa, mà cứ ở dưới mỗi cái thuyền đỏ chật chội. Em xem hộ các chị theo chiều hướng như vậy có được hay không? Tôi giả vờ suy nghĩ một chút. Tôi biết các chị gái đã tin tưởng và nghe lời thầy bói này rồi, nên tôi dựa đà nói, cố gắng lái khéo, đánh vào tâm lý hai bà chị xem sao. Tôi gật đầu nói thân thiện: theo em nghĩ và căn cứ theo nước bài của các chị là rất có phước lớn. Các chị rất có nghĩa khí và lòng bao dung đùm bọc. Các chị rất tốt đối với vợ chồng anh Dần và thương đàn cháu, nên các chị phải thu xếp thời gian để về nước, đúng không ạ? Hai chị gật đầu có vẻ tán thành. Tôi nói tiếp: số tiền họ trả nợ các chị rất lớn, chị nên mua nhà đất để đấy cho chắc, không bao giờ bị lỗ vốn cả. Chứ tiền lãi gửi ngân hàng thấp chả đáng bao nhiêu. Lúc các chị về vài năm nữa, giá nhà đất đã chênh lên nhiều. Còn cái nhà này, nếu các chị muốn giúp đỡ các cháu, không nên để sang tên anh Dần, mà phải sang tên bìa đỏ cho thằng lớn nhất, đứng tên đại diện, kèm theo một giấy cho tặng tài sản, ghi tên hết cả 4 anh em nó vào giấy ủy quyền cho tặng ấy, có mặt cả 4 anh em nó, và đến cơ quan công chứng hoàn tất thủ tục. Sau này đứa nào sử dụng nhà đất này thì tính chị giá ra trả tiền cho 3 đứa kia, tránh tình trạng sau này anh em mất đoàn kết rồi tranh chấp cãi cọ. Hai chị gái hơi băn khoăn, tôi hiểu ý liền nói tiếp: các chị phải làm đúng như vậy thì mới bảo đảm thủ tục pháp lý, và các cháu mới được yên ổn và mới được hưởng tài sản ấy. Chứ nếu để sang tên cho anh Dần thì các chị cũng tự hiểu được. Với bản tính của anh ấy sẽ ngựa quen đường cũ, tính cờ bạc ăn chơi gái gú nó ngấm vào máu rồi, rất khó dứt. Khi có tài sản trong tay lại được đứng tên làm chủ thì sẵn sàng anh ta cầm cố bìa đỏ để vay tiền ăn chơi, rồi bọn xã hội đen nó đến lấy luôn nhà. Chứ không em chớ kể, cứ đem đầu em ra mà chặt. Các chị hãy suy nghĩ cân nhắc thật kỹ, đừng có tin tưởng gì anh ấy. Đấy là lời góp ý chân tình của em, cũng là đúng sự thật. Lúc này hai chị gái mới nghe ra và gật đầu bảo: em nói cũng đúng, không sang tên và giao nhà cho thằng Dần được, rồi lại ăn chơi gái gú cờ bạc thật đấy. Có tiền là nó không chừa đâu. Hai chị gái đã nghe tôi tư vấn và làm thủ tục gọi các cháu về, bảo cậu Dần gọi vợ cả về. Gia đình đoàn tụ. Ban ngày vẫn đi làm người nào việc nấy, tối về cơm nước đầy đủ cả nhà cùng ăn. Chị vợ cả có về cùng 4 đứa con và cảm ơn các chị gái, cảm ơn cô Vân lắm. Hai chị gái dặn: từ nay trở đi, vợ chồng con cái bảo nhau mà làm ăn, không đánh cãi nhau ầm ĩ xóm làng nữa, người ta chê cười. Các cụ có câu thuận vợ thuận chồng, tát biển Đông cũng cạn. Hai chị gái nghe tôi tư vấn đã kín đáo khéo léo làm giấy tờ thủ tục nhà đất cho các cháu, không cho gã Dần biết. Coi như nhà các chị vẫn cho ở nhờ và quán triệt trước với gã Dần: nhà này là của các chị, cậu không có quyền đuổi vợ và các cháu ra khỏi nhà. Nếu để chuyện lục đục không hay xảy ra, chị phải về nước lần nữa là người ra khỏi nhà sẽ là cậu đấy. Sự việc giải quyết yên ổn xong xuôi, hai chị gái tiếp tục đi nước ngoài làm tiếp. Còn số tiền thu nợ về, các chị chưa kịp mua nhà đất mà gửi vào ngân hàng. Còn riêng tôi thấy rất vui. Tôi mừng thầm vì ước nguyện giúp đỡ mẹ con chị cả lấy lại công bằng danh phận.
Mẹ con chị có nhà ở, đỡ vất vả chật chội dưới đò. Tôi thấy tâm hồn nhẹ nhõm, như chút được gánh nặng trong lòng, vì mình đã làm được điều tốt. Từ hôm mẹ con chị cả được về ở gần tôi, các cháu ngoan ngoãn và chịu khó. Gặp tôi lúc nào cũng chào hỏi cô rất lễ phép. Còn chị cả thì vui lòng rồi, và luôn luôn bảo: chị cảm ơn em Vân nhiều lắm. Có bất kỳ chuyện gì, phấn khởi hay buồn bã, chị đều tâm sự với tôi. Thời gian của những năm 2005, 2010, sau khi giúp được mẹ con chị vợ anh dần yên ổn, tôi rất mừng. Lại chú tâm bán hàng của mình, đồng thời đã xem bói bài cho các người bạn chợ hết lượt rồi, nên tôi chuyên tâm vào bán hàng rau củ quả phục vụ các khách sạn, nhà hàng. Chủ yếu là khách sạn cô Thanh Tùng và cô Hoàng Yến, cùng vài quán cơm bình dân ở thị trấn. Quán cơm của nhà anh Hòa chuyên phục vụ nhân viên văn phòng làm việc gần đấy. Anh nấu ngon lại giá bình dân, nên lúc nào cũng đông khách. Còn những khách sạn mà hai chủ này chuyên mua hàng cho tôi là phục vụ toàn khách nước ngoài, chứ không có khách Việt, nên khách lấy hàng thường xuyên cho tôi. Hai khách sạn này là địa điểm đẹp nhất cảng du lịch thành phố biển Hải Phòng, vì hai mặt tiền quay ra biển, một mặt hướng về chợ. Hôm ấy cô Hoàng Yến gọi vào máy bàn cho tôi, thường đặt tại quầy ở chợ. Alo, chị chuyển cho em cam sành, xoài cát, dứa chín, khoai tây, cà rốt như mọi lần, và tối nay mang hết hóa đơn mấy buổi ra khách sạn em thanh toán nhé. Tôi mừng quá. Chị cảm ơn em, chị sắp hàng rồi, gọi xe ôm chở ra ngay đây. Tối đó tôi ra khách sạn, vừa vào tầng 1, cháu lễ tân bảo: cô ngồi đợi đây, đợi cô Yến một lát ạ. Liền đó có khách gọi ăn khoai tây chiên, lễ tân phải quay vào báo bộ phận phục vụ. Tôi đang ngơ ngác thì có một bạn Tây đi ra, họ hơi cúi đầu chào thân thiện. Hello, tôi cũng lịch sự chào lại. Thank you, good morning sir. Nhưng cũng may là anh bạn Tây cũng biết nói tiếng Việt. Tôi giới thiệu qua rằng tôi là mối hàng của cô Yến, tôi chuyên giao hàng cho khách sạn này. Bạn ấy cười tươi rồi chìa tay ra bắt tay tôi. Bạn ấy xem mấy hóa đơn rồi định rút tiền ra trả, thì vừa lúc cô Hoàng Yến đi ra, cô gật đầu chào tôi, rồi ra hiệu cho bạn Tây kia cất tiền vào. Cô ấy xem mấy hóa đơn hàng rồi rút trả tiền hàng cho tôi. Hoàng Yến giới thiệu: chị Vân ơi, đây là Peter, bạn em, là giảng viên tiếng Anh, quốc tịch nước Anh. Quay sang Peter, cô chỉ vào tôi giới thiệu: đây là chị Thanh Vân, chuyên đưa các loại rau củ quả và hoa quả cho khách sạn mình. Nhưng cô ấy nói chuyện với bạn Tây kia hoàn toàn bằng tiếng Anh. Cô ấy nói gì thêm đó về Thanh Vân tôi cũng không hiểu lắm, vì chị cố gắng học lỏm được mấy câu tiếng Anh xã giao để chào bán hàng. Bạn Tây kia thích quá liền cảm ơn tôi rối rít, rồi rút ra một tờ 10 đô rồi bo cho tôi. Tôi nhớ hồi đó 10 đô bằng 150.000 tiền Việt. Tôi bối rối chưa biết thế nào thì cô Hoàng Yến giục: chị cứ nhận đi, người nước ngoài văn hóa của họ văn minh lịch sự, họ thích chị, quý chị là họ bo tiền đấy. Thôi tớ không lấy đâu, cô mua hàng cho là tốt rồi, tớ gửi lại cho con cô. Cô Yến kém tôi 2 tuổi, chồng của cô là công an giao thông, cũng đẹp trai cao ráo. Còn Peter là người nước ngoài, sang Việt Nam mở mang sự nghiệp. Bạn ấy là giảng viên tiếng Anh, lại rất giàu có, mở lớp dạy tiếng Anh cho con em nhà ai đăng ký học. Mỗi em 30 triệu, một quý là 3 tháng. Con nhà giàu mới có tiền theo học được. Tiền lúc ấy như vậy là to lắm. Peter dạy một lớp từ 30 đến 40 em học. Hồi đó con em nhà ai có điều kiện mới đăng ký học được. Ai biết giao dịch được bằng tiếng Anh là quý hóa lắm. Cô Hoàng Yến nhanh nhẹn, xinh gái, trắng trẻo, quen biết Peter, giao tiếp thường xuyên và bạn ấy dạy tiếng Anh. Cô Yến nắm bắt tốt, tiếp thu nhanh. Cô nói tiếng Anh lưu loát như mình nói tiếng Việt ấy. Rồi hai người nảy sinh tình cảm. Hai người đều yêu thích nhau. Nếu Yến đồng ý lấy Peter thì bạn ấy sẽ xây khách sạn cho toàn quyền quản lý và thu giữ. Đồng thời bạn ấy đưa rất nhiều khách tour nước ngoài đến khách sạn, ăn nghỉ tham quan du lịch cảng biển Hải Phòng. Còn Peter thì vẫn dạy học. Chỉ tính tiền học của 30 người một quý đã thu 900 triệu. Cách đây 20 năm là to lắm đấy. Chồng cô Yến là cảnh sát giao thông, lương thì to rồi, cũng không phải hèn kém gì. Nhưng so với Peter thì chưa thấm tháp gì. Nhưng cô Yến vẫn phải thật thà, trung thành với chồng, phải kể rõ sự việc đầu đuôi cho chồng biết. Còn không biết Peter có hiểu là Yến có chồng hay chưa. Nhưng người nước ngoài họ không coi trọng vấn đề ấy, mà thích là họ hỏi thẳng một câu: nếu ok là sống với nhau, không thích là thôi.
chứ không ràng buộc hoặc bắt ép. Rồi hai vợ chồng khôn khéo thuận tình bàn nhau, đồng ý cho Yến sống và quan hệ với Peter như vợ chồng. Cốt là để Peter mua đất mặt cảng du lịch, xây khách sạn cho Yến, làm ăn ổn định một thời gian, rồi sẽ tìm lý do ly hôn với Peter, để hai vợ chồng vẫn là của nhau mà lại chiếm được tài sản của Peter. Và cứ yên lặng như vậy, chờ thời cơ. Ba người vẫn sống vui vẻ hòa thuận. Peter thì chắc không biết gì, không biết anh thân cảnh sát là chồng cô Yến, vì Yến nói đấy là anh trai cô ấy công tác ở đây, nên anh vẫn được tự nhiên ra vào khách sạn và ở một phòng. Còn Peter thì sống rất tình nghĩa, vui vẻ, yêu cô Yến lắm. Khách sạn do Peter đầu tư xây dựng và đề tên anh ấy, nhưng cô Yến toàn quyền thu chi và sắp xếp tuyển nhân viên có trình độ ngoại ngữ tốt để làm việc. Khách nước ngoài lúc nào cũng đông nghịt do các tour du lịch của Peter chuyển về. Tiền lương giảng viên cũng đưa hết cho cô Yến. Cô ấy giàu có, sung sướng, tiền nhiều, nhà lầu xe hơi. Cô đi đâu thì tự lái xe riêng màu đen bóng loáng. Thời ấy như vậy là hoàng kim quá rồi, ai cũng phải thèm thuồng ngưỡng mộ. Cô ấy sống chung cùng hai chồng ở khách sạn ấy, ba người ở ba phòng riêng. Yến nói chuyện với Peter thì bằng tiếng Anh, nói chuyện với chồng thì bằng tiếng Việt. Chồng thì không hiểu được, mặc dù là cảnh sát giao thông nhưng ngoại ngữ thì không thể giỏi bằng Peter và vợ mình được. Họ cứ lặng lẽ vui vẻ sống như thế, thật là một chuyện ly kỳ hiếm có. Cuộc hôn nhân hiếm gặp của một người phụ nữ xinh đẹp giỏi giang với hai người chồng. Một chum hai gáo, khéo lửa có xuôi không? Xong việc ở khách sạn cô Yến, tôi đi bộ về qua chỗ tiệm vàng Phát Đạt, thấy mấy người nhốn nháo ngoài cửa, có bạn Tây đang nói gì trong ấy. Tôi ngó vào nghe thấy chị chủ tiệm vàng nói rằng bạn Tây này vào đổi 2 tờ tiền 10 đô, nhưng đây là tiền đô giả, tôi không đổi cho bạn ấy được. Bạn ấy nói nhưng mọi người không hiểu tiếng Anh, bạn Tây thì mới sang Việt Nam du lịch, cũng chưa rành nói tiếng Việt, nên cứ đứng ở đấy mà không có cách nào giải quyết được. Tôi có biết đôi chút về tiếng Anh vì cũng học lỏm được những lúc ra khách sạn thanh toán, và có cháu trai con dì em họ làm lễ tân ở khách sạn Thanh Hoàng. Cháu cài đặt vào phần dịch tiếng Anh, tôi mở điện thoại ra gõ vào phần phiên dịch. Tôi hỏi bạn Tây kia, tại sao bạn lại mang tiền đô giả để giao dịch? Bạn ấy cũng mở điện thoại ra và chat phiên dịch nói rằng tôi đi xe ôm lên tham quan di tích pháo đài Thần Công. Tôi đưa tiền đô của tôi trả tiền xe, và bạn xe ôm đã trả lại cho tôi 2 đồng này. Vậy là đã rõ. Tôi nói lại cho mọi người biết và cũng phân tích cho bạn ấy biết. Bạn xe ôm kia không thật thà, đã lừa và trả lại tiền giả cho bạn. Đây là tiền âm phủ, không thể tiêu được, chỉ để cúng rồi đốt cho người đã mất, theo tâm linh của người Việt Nam bạn ạ. Nói rồi tôi bảo cô chủ tiệm vàng đưa cho tôi tập tiền đô âm phủ ở ban thần tài cho bạn Tây xem. Tôi chắp tay cúi đầu, vái mấy cái làm hiệu cho bạn ấy hiểu. Ý là để thắp hương cho người đã mất rồi đốt đi, chứ không phải tiền đô thật. Bạn Tây gật đầu tỏ ý hiểu và bấm vào máy phiên dịch. Ồ, thank you bạn. Tôi lại chat tiếp bảo, nếu bạn nhớ biển số của người xe ôm đó thì ghi ra đây. Tôi dẫn bạn vào công an gần đây để báo cáo. Tìm ra người lừa dối này, bạn ấy sẽ phải trả tiền thật cho bạn. Nhưng bạn ấy lắc đầu bấm vào máy rằng, thank you bạn, nhưng tôi không để ý và không nhớ biển số xe. Vậy là bạn Tây chịu mất 20 đô. Sau đó mọi người tản đi. Tôi về nhà đã hơn 10 giờ đêm. Sau nhà tối om, cháu trai tôi làm lễ tân cho khách sạn Thanh Hoàng. Hết ngày tầm 9 giờ tối là cháu ra đồn công an trình số, báo cáo những khách lưu trú qua đêm của khách sạn. Xong là về. Cháu ngoan ngoãn làm việc đến nơi đến chốn, đúng giờ giấc. 9 giờ nó đã có mặt ở nhà rồi mà, sao hôm nay lại không thấy về, nhà cửa tối om thế này? Trong lòng tôi lo nghĩ, hay là có điều gì không ổn. Chờ cháu mãi, sốt ruột quá. Đến gần 12 giờ đêm rồi, tôi quyết định đóng cửa, phải ra khách sạn chỗ cháu mình xem sao. Tôi chạy vội vàng, vừa đến đầu ngõ thì cháu trai lù lù về. Thấy tay nó vẫn ôm quyển sổ của khách sạn lưu trú, tôi mừng quá. Suýt nữa hai bác cháu va vào nhau. Ơ, sao hôm nay cháu về muộn thế? Bác ơi, hôm nay khách sạn cô ấy xảy ra chuyện, công an phải đến giải quyết, mãi mới xong nên cháu về muộn. Tôi vội vã. Thế chuyện gì vậy? Có liên quan đến cháu không? Không, mà là một chuyện bạn khách Việt, thanh niên nam ở phòng 303. Lúc vào ngủ bạn ấy gõ cửa phòng 302, là một bạn khách Tây là nữ giới quốc tịch Anh.
Theo phép lịch sự, bạn khách nữ ra mở cửa và cúi chào thân thiện hello. Vậy là anh khách Việt nhào vào ôm chặt bạn khách nữ kia và giở trò sàm sỡ. Liền bị bạn khách Tây tát vào mặt cho và kêu ầm gọi lễ tân. Cháu chạy ra và bạn khách Tây kia liền cầm chìa khóa phòng ra trả, yêu cầu gọi chủ khách sạn đến ngay rồi làm thủ tục trả phòng, không muốn thuê phòng nữa. Đồng thời yêu cầu báo cảnh sát. Cháu gọi điện cho cô Thanh Hoàng đến, cô ấy phải đứng ra xin lỗi bạn khách Tây và mắng anh thanh niên khách Việt, yêu cầu anh phải xin lỗi ngay. Nhưng cô bạn khách Tây cương quyết đòi trả phòng và yêu cầu gọi cảnh sát đến giải quyết. Cô Thanh Hoàng phải đứng tại đấy và giục cháu chạy ra đồn công an trình báo sự việc. Hai chú công an đi ngay cùng cháu về khách sạn cô Hoàng. Các chú công an ấy lập biên bản anh khách Việt phạm tội sàm sỡ, quấy rối tình dục, xâm phạm nhân phẩm người nước ngoài, phải xử lý theo quy định của pháp luật. Thế rồi sao hả cháu? Dạ, rồi anh khách Việt sợ quá quỳ xuống chân cô gái ấy van xin tha thứ, vì là tình cảm bột phát không thể kiềm chế được, xin lỗi để rút kinh nghiệm. Cô Thanh Hoàng cũng nói đỡ xin hộ, bạn khách Tây mới hơi dịu nhẹ đi. Công an phân tích cho anh khách Việt một lát, bắt anh làm biên bản tường trình, ký vào cam kết, rồi xử phạt 3 triệu đồng. Hồi đó 3 triệu đồng thì có giá bằng 15 triệu đồng bây giờ. Xong việc mọi người yên ổn đi ngủ. Cháu qua đồn công an trình sổ xong là về nhà ngay đấy chứ. Chứ cháu có chơi bời la cà gì đâu. Mà hơn 12 giờ đã xong là giải quyết nhanh rồi đấy bác ạ. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Hai bác cháu ăn vội mỗi người bát mì tôm rồi đi ngủ. Sáng hôm sau tôi đang bán hàng, thấy cô Hoàng Yến lái xe đen bóng loáng đỗ ở đầu đường, chỗ cổng chợ phụ, đi vào chỗ tôi vội giục giã. Chị cân cho em cam sành, xoài cát, ổi bo, cam bổ, thanh long, cam bóc, hồng xiêm, mỗi loại 10 cân, mang ra xe cho em để em đi lễ, nhanh lên nhé. Tôi mừng quá. Được rồi, cảm ơn cô, tôi sẽ chuyển ra ngay cho. Hoàng Yến mua tiền vàng, trầu cau, hương hoa và nhiều loại nữa. Cô ấy có tính đồng bóng và chuyên đi lễ bái các nơi. Mỗi lần đi lễ là mua chất đầy hầm xe chỗ sau của ô tô. Tôi chuyển hết ra xe rồi chạy về bán hàng tiếp. Tôi lại gặp phải một đám đông đang xúm vào lôi kéo anh Dậu làm xe ôm. Có lúc ai mời thì làm thầy cúng, chỉ có lừa nhà ai mê tín dị đoan, không hiểu gì thì họ mới nhờ thôi. Anh ta cũng đang bị lôi kéo ra đồn công an và cùng hai cô nữ khách Tây, chân một cô đi khập khiễng có vẻ đau lắm. Mọi người phải dìu không hiểu lý do gì. Hai bạn nữ khách Tây mặc dù chưa thông thạo tiếng Việt nhưng có hơi biết một chút để đủ nói những câu chào hỏi xã giao. Bạn ấy đã gọi anh Dậu xe ôm trở lên tham quan pháo đài Thần Công. Đó là di tích lịch sử thời chiến tranh. Đường lên đó xoài rất dài và dốc. Nếu leo lên trên đỉnh nhìn xuống dưới biển sẽ cảm thấy như mình đang đứng ở thiên đường nhìn xuống trần gian. Phong cảnh rừng và biển thơ mộng, sơn thủy hữu tình, tuyệt đẹp. Ai đặt chân đến là không bao giờ quên được. Đặc biệt là du khách nước ngoài, họ rất thích, càng thích đi bộ leo núi trên ấy. Các bạn Tây sống vui vẻ, hài hòa. Với người Việt cũng vậy, họ chào hỏi, bắt tay ôm hôn. Ta phải biết tôn trọng và lịch sự. Nếp sống của họ văn minh, tự nhiên và thoáng đãng. Nhưng không đồng nghĩa với việc lạm dụng tình dục, sờ soạng sàm sỡ. Đó là hai việc hoàn toàn khác nhau. Một số các bạn Việt Nam không nắm bắt đúng và tôn trọng nếp sống văn minh ấy, cứ ngộ nhận tưởng họ như vậy là dễ dãi. Anh Dậu xe ôm chở hai cô gái đến chân núi. Trên đường đi thấy bạn ấy ôm vào người, vì đường dốc cho đỡ ngã ra sau ấy mà. Với lại đi xe ôm thì bắt buộc ai cũng phải ôm để đỡ bị ngã chứ. Anh ta tưởng của bở dễ sàm sỡ, liền lái một tay, còn một tay trái anh ta quặt ra sau, sờ vào đùi rồi lần mò mò, cứ dần dần áp tay vào đúng háng chỗ phần kín nhạy cảm của bạn nữ khách Tây ngồi sau. Lập tức bạn ấy giật mình ngạc nhiên, hất tay anh ra, đồng thời bạn ấy đẩy anh ta chúi về phía trước. Rồi bạn lao xuống đường, trong khi xe đang chạy như thế. Bạn Tây nữ bị trẹo chân, chiếc xe loạng choạng và ngã lăn quay ra đường. Ôi trời, chuyện gì vậy? Mọi người xúm lại nâng hai cô dậy. Cô giận dữ chỉ vào anh xe ôm. Mọi người túm anh ta lại, đồng thời lôi cổ anh xe ôm vô ý thức mất lịch sự kia về đồn công an thị trấn. Cả ba người đều bị đau điếng. Chân cô khách Tây khập khiễng khó đi, mọi người lôi anh ta và dìu hai cô gái vào trụ sở công an giải quyết. Cô gái trình bày đầu đuôi sự việc và yêu cầu cảnh sát phải có trách nhiệm áp dụng quyền phụ nữ và trẻ em là hàng đầu.
yêu cầu truy cứu anh kia theo đúng quy định của pháp luật. Các đồng chí công an lập biên bản, họ lập luận buộc tội. Tội của anh còn nghiêm trọng và thêm cả nguy hiểm đến tính mạng của 3 người. Nếu bị tai nạn giao thông nặng nề xảy ra, may là một cô bị nhẹ, còn một cô nhảy ra thì bị nặng hơn, phải trở vào bệnh viện huyện băng bó. Cộng với việc sàm sỡ quấy rối tình dục, anh sẽ bị kết tội tù nếu như bạn kia tố cáo đến cùng. Anh Dậu sợ xanh mắt cáo, nói lắp bắp không thành tiếng. Anh ta quỳ lạy van xin cô gái và công an: xin các anh tha cho, giảm nhẹ tội cho tôi, để tôi rút kinh nghiệm và sửa chữa. Các đồng chí công an, nói cho anh mở mang đầu óc ra một chút mà hiểu. Đây là khu du lịch, được nhà nước công nhận khu dự trữ sinh quyền quốc gia, bộ mặt của đất nước, thu hút rất nhiều khách quốc tế đến du lịch Việt Nam tham quan. Anh quá thiển cận hèn mọn. Anh nên nhớ, quyền và lợi ích hợp pháp bảo hiểm của người nước ngoài rất cao, có thể gấp 5-6 lần người Việt mình. Quyền phụ nữ và trẻ em được bảo vệ số 1, thú cưng và động vật được bảo vệ thứ 2, người già cả thứ 3, rồi mới đến thanh niên đứng thứ 4. Văn hóa giao tiếp và ứng xử của người ta lịch sự, thông thoáng, nhưng không phải dễ dàng để anh sàm sỡ vớ vẩn đâu. Các anh nên hiểu điều đó mà nhận thức, đừng có làm càn. Anh Dậu sợ run bần bật, vẫn quỳ lại xin tha thứ, chấp nhận hình phạt. Cuối cùng công an lập biên bản, cấm đi khỏi nơi cư trú và nộp phạt 7 triệu đồng, đồng thời chi trả toàn bộ tiền thuốc và chi phí thuốc men băng bó ở bệnh viện. Các đồng chí công an nói tiếp trước khi tạm tha: mong rằng đây là lần đầu tiên và lần cuối cùng. Nếu anh còn tái phạm, chúng tôi quyết không tha đâu, anh nhớ kỹ lấy. Đừng để con sâu bỏ dầu nồi canh, một người đi đĩ xấu danh cả làng. Quay lại chuyện tình tay ba của vợ chồng cô Hoàng Yến. Mặc dù cô tài giỏi, thông minh, giàu có, không thiếu thứ gì, nhưng đi đến đâu cũng rất nhiều ánh mắt ngưỡng mộ cũng có, mà kỳ thị cũng nhiều, kèm theo là những lời xì xào bàn tán. Việc cô ấy 2 chồng một lúc và vẫn ở cùng khách sạn ấy, chuyện tế nhị dù không kể ra, nhưng cả huyện, cả thị trấn ai mà chẳng biết. Không hiểu là do nhân quả hay chăng mà thấy nhiều lúc thần kinh của cô ấy không ổn định. Mua hàng thì không bao giờ muốn đặt bút cộng số. Hồi đó các hóa đơn bán hàng tôi toàn tự cộng bằng giấy bút sổ sách. Tôi cộng nhẩm rất nhanh và ra kết quả chính xác, rồi đưa cô Yến kiểm tra lại. Nhưng cô Yến cứ giục sồn sồn: chị nhanh lên, em không cần kiểm tra đâu, em không biết cộng đâu, đau đầu lắm. Máy tính đâu, chị bấm máy tính cho nhanh. Thôi chị không cần máy tính, chị cộng xong rồi. Tôi đưa cái máy tính cộng bằng 2 bàn tay cho cô ấy và bảo: đây máy tính đây, cô bấm lại kiểm tra xem kết quả có đúng như tớ cộng không. Nhưng lúc nào cô ấy cũng vội vàng bảo: em tin tưởng chị, em không cần cộng lại. Một số người ở chợ nhìn vào hai chúng tôi nói chuyện như thế, họ kỳ thị bảo cô là đồ đồng bóng, vì cô ấy hay mặc quần áo sa tanh màu đỏ và lúc nào cô cũng chỉ vội vàng sắm đồ đi lễ chùa mà. Nếu phải người không thật thà mà bán hàng thì họ sẽ lợi dụng đẩy ra. Cô không kiểm soát được vì đầu óc cô chứa đựng quá nhiều việc. Cô chỉ lấy lòng tin tưởng của tôi để mua bán vận hành. Nhiều lần cô trả nhầm đưa thừa, lần thì 500.000, lần thì 1 triệu, có lần cả 5 triệu tiền hàng cho tôi. Nhưng tôi chỉ cộng đủ đúng số tiền hàng của mình, còn thừa tôi mang ra khách sạn đưa trả cho kế toán cùng những hóa đơn hàng. Tôi bảo các cháu kiểm soát, chứng kiến hộ. Mấy bạn cùng bán hàng ở chợ cứ nhao nhao lên mắng tôi: ui giời, sao mày thật thà thế, mày ngu thế. Nó giàu có bao nhiêu tiền của lấy của thằng Peter như vậy, nó chả nhầm là lộc trời cho mày, cứ giữ lấy mà dùng chứ. Ngu mà đem giả, vào tay tao thì đừng có mà hỏng. Nhưng tôi bảo thôi, những gì không phải mồ hôi nước mắt của mình thì không nên tham. Tiền thừa thì phải trả cho người ta. Mình làm việc thật thà nên cô ấy tin tưởng và mua hàng cho mình đấy chứ. Nếu vào tay người khác bán thì phải ra khách sạn chờ kế toán làm việc, theo dõi cộng sổ, mất công đi lại chờ đợi. Chứ cô ấy đã không chủ động đưa tiền cho tớ. Trên đời này cái gì cũng có giá của nó. Thế là các bạn chợ im re. Còn nói về tính đồng bóng như mọi người bảo thế, có thể cô cũng đồng bóng và thật thà hay sao ấy. Vì tôi thấy mỗi lần cô ấy đi lễ là mua chất đầy xe con, các loại tiền vàng hoa quả, rồi cứ đi nghe mấy thằng thầy dởm nó phán, nó xem bói, bảo gì cũng nghe. Các cụ có câu có tật giật mình. Nó bắt được thóp của mọi việc nhà cô rồi, là cứ dựa vào phán đúng tim đen, cốt moi tiền của cô đã. Rồi cô tự mở riêng cho mình một đền một phủ, xây dựng khang trang trên núi suốt ngày lễ bái,
Mấy thằng thầy dởm cứ dựa đà, đục nước thả câu, cứ phán phép, sống chết mặc bay, tiền thầy đút túi. Bao nhiêu tiền của Peter và tiền thu được ở khách sạn cũng vào lễ bái hết, bói toán, các thầy dởm hết. Có câu phú quý sinh lễ nghĩa mà, thành ra của thiên trả địa. Ngẫm ra trên đời này, ông trời không cho ai hưởng hết và cũng không triệt đường sống của ai hết. Phải chăng đó là quy luật sinh tồn của thiên nhiên và vũ trụ? Có được thì có mất, có sừng thì đừng có răng. Cuộc sống của vợ chồng cô Yến không còn hạnh phúc. Anh và cô muốn được cả tình lẫn tiền thì thánh thần nào cho, Phật tại tâm chứ đâu có xa. Tình yêu, tiền tài và lòng ích kỷ luôn song hành, cho nên anh Thân, chồng của Hoàng Yến rất bực tức khó chịu, thậm chí điên cuồng. Vì chẳng ai muốn san sẻ tình cảm, chẳng ai muốn chung chồng chung vợ. Chàng cảnh sát giao thông muốn bắt cô ấy phải bỏ, phải chấm dứt với Peter lắm rồi. Nhưng Peter là người có học, giỏi giang, không hề đơn giản và ngu ngốc như vợ chồng anh Thân tưởng tượng. Bạn ấy chỉ cho cô Hoàng Yến toàn quyền quản lý và thu tiền khách sạn, kể cả tiền lương. Bạn ấy cũng không tiếc gì, bạn vô tư không so đo, không biết ma danh như người Việt. Nhưng bạn ấy không ủy quyền bàn giao giấy tờ, khế ước nhà đất gì cho Hoàng Yến. Khách sạn cũng đề tên nước ngoài của bạn ấy, dù có ly hôn cũng toàn bộ tài sản là tên riêng của bạn ấy hết. Ly hôn cô Yến cũng chỉ ra tay không, chứ không có quyền chia tài sản. Đó là một nhận thức sáng suốt của Peter, vì bạn ấy hiểu quyền và lợi ích hợp pháp của người nước ngoài. Đầu tư mua nhà đất xây dựng tại Việt Nam, bạn ấy có đứng tên và điều khiển từ xa, bạn ấy có đạo đức và tài năng, thì mọi công việc làm ăn, giao dịch mới suôn sẻ và thành công. Bạn ấy cũng hiểu và nắm vững pháp luật Việt Nam chứ. Còn về phía anh cảnh sát giao thông, anh cũng được đào tạo, ăn học, nắm vững luật pháp trong tay. Anh có ích kỷ bằng trời, có ma danh bằng trời, thì cũng không làm gì được Peter. Còn về tình cảm thì cây ngay không sợ chết đứng. Còn anh Thân mà giãy thì càng như thòng lọng siết vào cổ anh càng mất hết, chẳng có cái gì cả. Nếu vợ anh bỏ Peter thì đồng nghĩa vợ chồng anh phải ra khỏi khách sạn, bởi vì hai người giấu và bảo với Peter rằng anh Thân là anh trai, công tác ở đây rồi về khách sạn em gái ở cơ mà. Còn nữa, nếu sự việc vỡ lở Peter kiện cáo thì anh sẽ mất hết danh dự và bị cách chức, đuổi việc ngay. Có câu tiếng lành đồn gần, tiếng dữ đồn xa. Anh thừa hiểu điều đó chứ. Vì vậy anh đang trong tình trạng tiến thoái lưỡng nan, nghĩa là tiến không được mà buông bỏ cũng không xong. Vì vậy họ vẫn phải tiếp tục duy trì cuộc sống như thế, lặng lẽ sống tình tay ba như thế, chinh phụ hai chồng như thế. Năm ấy, năm 2008 và 2010, tôi còn bán hàng ở đấy. Con trai thứ nhất của cô Yến và anh cảnh sát giao thông kia trên 10 tuổi. Còn bé gái thứ hai của cô Yến với chàng Peter khoảng 5 tuổi. Không cần phải thử ADN, ai cũng biết, vì cháu trai giống y chang chồng cảnh sát, còn cháu gái giống y như chàng Peter. Hai mắt nó xanh như mắt mèo, lông mi cong vút, tóc nó màu hung hung và quăn tít. Chuyện tình đặc biệt này, các bạn ấy vẫn sống yên ổn như thế đến nay. Các cháu đến nay, một đứa cũng phải 25 và đứa kia cũng trên 30 tuổi rồi. Còn về khách sạn, đất đai, giấy tờ vẫn đứng tên của Peter. Hai đứa con ấy thì sau này tùy lòng Peter cho các cháu thế nào, chỉ bạn ấy có quyền và chỉ bạn ấy hiểu. Các cụ có câu, hai bàn tay không thể che kín mặt trời, núi cao còn có núi khác cao hơn. Tất cả mọi vật, vạn vật trên trái đất này đều phải sống và làm việc theo hiến pháp và pháp luật. Đừng quá tham lam, lợi mình để tổn thương đến người khác. Cả gan cầm đuốc đốt trời, trời cao không cháy, lửa rơi cháy mình. Ở đời cái gì cũng có cái giá của nó, đừng quá tham lam. Tiền khách sạn tha hổ thu, tiền lương giảng viên Peter đưa cho, nếu cô cứ tích cóp thì cũng hàng núi tiền rồi còn gì. Cô cứ đi lễ bái bói toán biếu chúng nó hết. Có câu khôn ngoan chẳng lại thật thà, khôn ma danh lắm thì oan trái nhiều. Sống trên đời ai cũng có lòng tham, không ai là hoàn hảo cả. Nhưng tham lam bằng sức lực trí óc của mình làm ra thì vinh dự. Chúng ta cứ sống hài hòa, không tham lam chiếm đoạt, đừng cố níu kéo những thứ không thuộc về mình. Hãy cứ sống tốt, làm gương cho con cái noi theo, tạo phước cho mình và con cháu mới là đáng quý.
chứ tiền bạc tài sản chỉ là vật ngoại thân, sinh ra không đem theo đến, chết không mang theo đi. Ấy là tôi cứ nghĩ thế. Một thời gian sau, mọi lần anh Hòa hàng cơm trong thị trấn vẫn ra chỗ tôi mua rau củ. Hôm ấy gió mùa đông bắc, tàu bè đậu bến rất đông, các thứ ở chợ đều đắt hàng. Anh ra muộn không còn cần tây để mua về xào thịt bò. Tính anh hiền lành, thật thà. Có cái cô tên Tuất, người lùn một mẩu, nhưng nó nhanh nhẹn và hay trêu anh ấy. Hôm ấy anh mua cần tây mà không ai còn. Cô Tuất lùn bảo: giờ anh chỉ vào quán phở cô Hoa kia kìa, cô ấy còn rất nhiều cần tây, vào bảo cô ấy bán bớt cho một ít. Anh thật thà cứ vào đấy vật nài bảo: các cô ấy bảo chỉ mỗi em là còn nhiều cần tây, em bớt cho anh một lạng cũng được. Cô ấy tuổi dần đã nóng tính thì chớ. Cô trả lời: em có mua đâu mà còn. Nhưng anh cứ đứng lì đấy rất lâu, hàng nửa tiếng đồng hồ, và bảo: ai cũng bảo chỉ mỗi nhà em mua rất nhiều cần để dành trong nhà ấy, bớt cho anh mua một ít đi. Chợt cô ấy hiểu ra cô Tuất ở chợ hay trêu nói sóc mà anh không biết. Cô Hoa ấy đỏ mặt tía tai chửi cô Tuất lên, vì mẹ đẻ ra cô ấy là bà Cần. Cả chợ được phen cười nghiêng ngả. Lúc này anh Hòa mới hiểu ra. Anh vừa đỏ mặt vừa tủm tỉm cười đi thật nhanh. Không ngờ con Tuất đẻo nó lại xui dại mình. Hôm sau không thấy anh đi chợ nữa, mà chị Sửu cùng quê Thái Bình ra chợ lấy hàng. Lúc này nghe mọi người kể chuyện tôi mới biết vợ anh Hòa đi sông buôn cá của các anh tàu thuyền Quảng Ngãi, Bình Định, rồi chị cặp bồ với các anh, được nhiều tiền mà lại nhàn. Chị bỏ bê việc nhà, không làm vất vả thức khuya, dậy sớm dọn dẹp, rửa bát phục vụ hàng cơm nữa. Rồi chị và anh Hòa ra tòa ly dị. Anh chị được một người con gái lấy chồng ở riêng rồi. Cháu ấy chỉ thương bố, chứ ghét mẹ vừa lười biếng lại vừa lăng nhăng. Anh Hòa lấy luôn chị Hậm rửa bát và phụ giúp quán cho anh. Hai anh chị đều cùng quê Thái Bình. Chị Hai vừa trẻ vừa đẹp gái trắng trẻo, lại chịu khó chăm chỉ hơn chị Mùi, vợ cũ của anh Hòa, rất nhiều. Từ đó quán ăn của anh chị ngày càng đông khách. Anh chị có thu nhập tốt, một thời gian đã góp tiền mua được nhà mặt đất, không phải thuê cửa hàng nữa. Hồi ấy nhà đất cũng không đắt lắm. Nói chuyện về nhà ông Đăng ở thị trấn. Ông ấy nhà nghèo đông con. Người dân kể rằng cách đây khoảng 10 năm trước, mấy bố con ông đi đánh cá biển, vô tình vớt được một vali vàng, là do kinh phí của 20 người góp vào, đưa cho chủ tàu để vượt biên trốn đi Hồng Kông, nhưng bị lộ. Họ bị lực lượng tuần tra trên biển truy nã và bắt sống. Họ sợ quá quăng cái vali xuống biển và nhảy ra khỏi tàu để trốn, nhưng bị tóm gọn hết. Hồi đó không được mở cửa thông thương đi nước ngoài như bây giờ đâu. Ai vượt biên trốn đi nước ngoài làm ăn là bị cấm, bị vi phạm, là phản bội tổ quốc, không được đi. Số vàng họ quăng xuống biển, bố con nhà ông Đăng đánh cá vớt được. Từ đó nhà ông ấy giàu sụ lên, không phải đi biển đánh cá nữa. Ông đầu tư cho con trai cửa hàng mua bán vật liệu xây dựng và chất đốt, cộng với nhà máy sản xuất đá lạnh để phục vụ các tàu đi cá biển dài ngày. Con gái của ông quản lý chuỗi nhà hàng khách sạn. Ông quản lý 3 tàu đánh bắt thủy hải sản vươn khơi dài ngày. Nhà ông phải thuê rất nhiều nhân viên khác để làm việc. Ông giàu có, nổi tiếng nhất vùng. Cửa hàng cơ nghiệp mở mang, nhưng lại kẹt xỉn, chỉ mua rau chống ế cho nó rẻ và mua cá tẹp nhẹp loại rẻ tiền và mì tôm loại nào rẻ nhất cho nhân viên ăn. Hôm ấy lại cũng đắt hàng, tôi không còn hàng tồn, đang chờ chuyến tàu cao tốc khách cập bến lúc 3 giờ chiều sẽ có rau gia vị chuyển ở Hải Phòng ra. Rau muống Hà Lũng, bó to và non lắm. Một bó nhà 5-7 người dùng mới hết một bữa. Nhà nào 2-3 người thì chỉ cần dùng nửa bó là đủ. Hôm ấy ông đang thậm thọt ra chỗ tôi mua rau chống ế cho nhân viên ăn. Tôi bảo: bác ơi, hôm nay đắt chợ, cháu không còn rau củ ế. Bác mua cho cháu rau muống Hà Lũng Hải Phòng vừa về đây, bó to và non lắm. Cháu chỉ lấy bằng vốn 8 đồng một bó thôi. Chứ bác mua rau giả, cá ươn, mì tôm làm bằng sắn cho nhân viên ăn như thế không đảm bảo sức khỏe đâu. Người ta đi làm cũng vất vả, trong khi nhà bác được lộc trời cho, giàu như thế mà còn kiệt xỉn, bóp mồm bóp miệng và sức lực của người lao động thế. Thế mà bác không tự ái không giận, lại còn cười, nhìn ngớp nhìn trộm tôi và bảo: nếu gọi bằng anh xưng em thì ngày nào anh cũng mua nhiều hàng cho. Tôi cũng nóng mắt, cũng ghét cái ông kẹt xỉn mà lại đĩ mồm này. Ông ấy năm nay ngoài 70 rồi, còn tôi năm ấy mới 38. Kể ra ông cũng ngang hàng thầy bu tôi ở quê, nhưng tôi nghĩ
Lời nói chẳng mất tiền mua. Đã thế mình cứ gọi như thế để cốt lão mua hàng cho mình. Rồi mình sẽ lựa cách nịnh cho lão bớt cái tính kẹt xỉn và bóp mồm người lao động. Tôi ngẩng lên vui vẻ một cách tự nhiên. Được rồi, ok con gà đen. Vậy bây giờ anh mua cho em hết bọc rau muống 50 bó này đi. Rau non vừa về đây, không vứt đi tí nào. Chứ anh mua rau muống già và ế, cấu nhặt vứt đi thì cũng gần hết, rẻ mà lại hóa đắt đấy. Lão kẹt xỉn thấy tôi vui vẻ xưng hô anh em như vậy thích quá, cười hiếp cả mắt, mua hết rau và bao nhiêu thứ cho tôi, giả bằng lãi như mọi người. Tôi nịnh thêm. Đấy, anh tốt tính và thoáng thế, từ lần sau cứ mua đồ tươi và ngon anh nhé. Mình là người giàu có, lịch sự, phải đàng hoàng chứ anh nhỉ. Thế là từ đó, ông kẹt xỉn ăn mặc cũng gọn gàng, tươm tất, mua toàn cá ngon, rau tươi và mì tôm hảo hảo về cho nhân viên ăn, chứ không mua mì tôm làm bằng sắn nữa. Tôi mỉm cười khoái chí vì lại làm được điều tốt, giúp người lao động vất vả. Mình lại bán được đắt hàng, cảm hóa được lão già ki bo kẹt xỉn. Đúng là lời nói gói vàng, các cụ vẫn dạy bảo, lời nói quan tiền thúng thóc, lời nói rồi đục cẳng chân. Một thời gian sau, đã lâu rồi tôi mãi bán hàng phục vụ nhiều cho 2 khách sạn và 2 quán cơm, lại thêm nhà ông Đăng, lại bà con mua cho tôi rất đắt hàng nên cứ phải đi sớm về muộn. Hôm ấy tôi hết hàng lại được về sớm, tôi mới nhìn thấy gã Dần chồng chị Thân ở ngay cạnh nhà. Từ hồi 2 chị gái đi nước ngoài và bàn giao nhà cho mẹ con chị ấy và gia đình đoàn tụ, tôi thấy rất vui và phấn khởi lây. Hôm nay giật mình nhìn thấy gã Dần nó gầy da bọc còn bộ xương, mặt loang lổ bạch tạng, lại toàn mụn nổi lên như mặt bọn nghiện, chân tay gầy gò, đầu gối dài quá tai. Tôi để ý, tối chị đi chợ đò về tôi phải hỏi xem. Chị đứng chỗ vòi nước rửa chân tay như hồi trước, gặp chị tôi hỏi. Này chị ơi, làm sao mà dạo này anh Dần kia gầy gò, còn mỗi bộ xương bọc da, lại còn mụn li ti đầy mặt, nhìn kinh thế hả chị? Vợ chồng chị và các cháu có ổn không? Thời gian vừa rồi em bận quá, toàn đi chợ từ 4 giờ sáng đến 8 giờ đêm mới về, chẳng gặp mặt anh chị và các cháu. Dạo này khác trước nhiều quá, anh ta có ốm đau gì không chị? Chị Thân trả lời. Ui giời, cho nó chết cụ đi. Từ hồi 2 chị gái lại đi sang nước ngoài làm, ở nhà mẹ con chị hầu hạ cơm nước đến tận mồm chế việc ăn. Nó no cơm nứng cật, dậm dặt mọi nơi, lại ngựa quen đường cũ, vẫn cờ bạc và đi ca ve. Nó chê chị già, chị vẫn phải nuôi hống nó, chị ức chế chị đã trả thù. Thế chị trả thù anh ấy như thế nào mà giờ nhìn kinh thế? Chị được một ông thầy mách cho cách đánh phản bằng cách gai cá đuối. Nó độc lắm nên chị đi sông dặn các anh tàu bè lấy lại cho. Chứ nếu đánh được cá đuối thì phải bẻ gai ở đuôi của nó vứt đi ngay. Xong về cầm vía giấu không cho ai biết, để ý xem nó đái ở chỗ nào thì cắm gai cá đuối xuống chỗ đấy. Bất cứ đàn ông hay đàn bà sẽ bị sưng bộ phận kín đây lên và rất đau, để nó không đi gái được nữa. Eo, sao chị lại ác thế? Tôi phản đối. Chưa hết đâu, chị ức chế lắm. Chị phải trả thù đến cùng, cho nó ngồi bệt một chỗ, xem nó còn đi được nữa hay không. Chị mua thật nhiều rau răm nữa, ép ra lấy nước, pha và rượu, ngâm thật ngon cho nó uống. Ngày nào cũng ép cho nó một bó to dần dần. Nó tèo nó đi, không còn ham hố gì được nữa. Nó chẳng ăn cơm, chỉ có nhậu. Uống rượu pha nước ép rau răm, nó hại máu. Nó tèo tóp, hết đường đi chơi cà phê cho nó biết mặt. Ui giời, thế thì em chịu chị rồi. Làm thế mất phúc đức. Thôi, chị dừng lại đi, đừng pha nước rau răm như thế nữa. Tôi chỉ biết khuyên chị như vậy, chứ đàn bà lại hay thù dai. Tùy lương tâm chị thôi, chứ biết làm sao được. Tôi ở Hải Phòng vẫn bán hàng đến hết năm 2017. Cuối năm 2018 tôi lên Hà Nội, chỗ nhà em trai, và định nghỉ ngơi ở đấy 1 tuần. Từ hồi lên Hà Nội, mọi người hỏi tên là gì, tôi cũng trả lời tên là Thanh Vân, nhưng mọi người chỉ gọi một chữ là Thanh. Từ đó năm 2018 đến nay, ai cũng gọi theo nhau gọi tôi là Thanh. Tôi nghĩ Thanh cũng được, gọi là Thanh Vân cũng được, hoặc gọi mỗi chữ Thanh cho dễ nhớ, ngắn gọn cũng là tôi. Từ đó tôi trả nhà thuê ở gần nhà chị Thân, rời xa bến cảng Hải Phòng. Tôi chào và chia tay mẹ con chị Thân. Tôi về quê lo cưới chồng cho con gái tôi đã 22 tuổi, còn tôi đã gần 50 tuổi rồi. Sau khi về quê lo đám cưới của con gái lấy chồng xong, tôi thấy tâm hồn nhẹ nhàng và thanh thản.
Đến cuối năm 2018 ấy tôi lên Hà Nội, định bụng là đến nhà vợ chồng em trai chơi vài hôm. Chưa rõ đường lối thế nào, chị xuống xe rồi gọi điện, sau đó bắt xe ôm. Nhưng vừa mới đặt chân đến bến xe Mỹ Đình, cánh xe ôm đã lao vào mời đi xe. Đông quá, chẳng biết đi xe ai được, mà người thì đang say xe mệt rũ rượi, miệng thì đắng ngắt, chưa quen ai lại sợ bị lừa, nên chỉ cứ lắc đầu không dám đi. Có mấy anh cứ xông vào cầm túi tranh nhau xách đồ để mời lên xe ôm. Thấy có hai cháu gái có vẻ nhanh nhẹn ôn hòa hỏi: "Cô đi đâu? Hay là tìm việc làm hả? Đi vào văn phòng công ty của chúng cháu đã, vào nghỉ cho đỡ say, rồi cần gì chúng cháu tư vấn cho." Đang mệt mà gặp các cháu ấy nói vậy nên cũng mừng. Cô cảm ơn các cháu, cho cô vào ngồi nhờ văn phòng cháu một tí. Thế có xa không? Đây cô ơi, ngay ở tòa nhà FLC trước mặt đây này. Chị nhìn theo tay cháu chỉ và xách đồ đi theo ngay. Các cháu dẫn vào văn phòng cho uống nước nghỉ ngơi rồi hỏi: "Thế cô quê ở đâu? Có lên đây làm việc hay không? Cô cho chúng cháu tên tuổi và địa chỉ, công ty cháu nhiều việc lắm." Cô ở Hải Phòng, cô tên là Thanh Vân, lên đây chơi nhà em trai, nhưng chưa kịp đến, mệt quá theo chân các cháu vào đây nghỉ tí cho đỡ say xe. Cô không đi xin việc, cô kinh doanh bán hàng cho nhà nghỉ khách sạn, vừa hết hợp đồng nên cô đi chơi một thời gian. Vậy à, vậy cô làm và tiếp xúc khách sạn nhà nghỉ quen rồi, thì cô hợp tác làm cùng với chị gái cháu đi. Khách sạn đang thiếu người, cô đã quen việc rồi thì rất tốt. Khi nào rỗi đến nhà em cô chơi sau. Nghe các cháu nói cũng hợp lý hợp tình. Mình là người chăm làm cũng muốn thử làm cho khách sạn trên Hà Nội xem sao. Các cháu gọi điện, có người đến tư vấn, thấy chị trả lời mọi việc được, rất nhanh nhẹn và lưu loát. Bọn nó bảo: "Cô lên xe đi, cháu chở cô về quận Tây Hồ luôn. Khách sạn có 12 phòng, quy mô nhỏ thôi, nhưng 5 cơ sở như thế, hoạt động theo chuỗi rất quy củ." Cậu giám đốc khách sạn cũng còn trẻ, chưa đến 40 tuổi, nên cậu gọi Thanh bằng chị. Trong hợp đồng cậu ấy ghi là Nguyễn Thị Thanh, bỏ bớt chữ Vân. Thế là từ đó mọi người đều theo nhau gọi là Thanh. 1 tháng đầu Thanh tưới cây, quét dọn, từ tầng 1 lên tầng thượng, dọn phòng, gấp chăn ga gối phẳng phiu đâu ra đấy, sạch sẽ, khách rất hài lòng. Khi quét dọn mặt tiền khách sạn, gặp các bạn Tây đi qua, Thanh lại chào mời, bắt được thêm khách vãng lai. Quần áo của khách Thanh tự động giặt giúp không lấy tiền, phòng ốc dọn sạch sẽ, chu đáo. Chị nhanh nhẹn và siêng năng, khách đi sân bay chị gọi giúp xe Grab giá rẻ. Chị giao lưu học hỏi cùng các bạn khách Tây, văn hóa giao tiếp ứng xử của họ rất lịch sự. Họ quý mến, phòng nào cũng để lại tiền bó cho chị. Còn lại khoảng 30% lượng khách Việt thì cũng toàn khách công tác từ Sài Gòn ra Hà Nội và ngược lại. Toàn khách tử tế và lịch sự. Các bạn chấm điểm đánh giá cao nên càng ngày càng đông khách. Họ theo dõi chị Thanh thường xuyên rồi. Giám đốc thấy vậy, 1 tháng sau chuyển Thanh làm quản lý luôn cơ sở ấy. Chị cùng làm với 2 lễ tân, mỗi đứa trực 1 ca. Chủ kinh doanh còn phải chia nhau giám sát 5 cơ sở khác và 2 cửa hàng cà phê nữa. Từ đó khách cứ thứ Bảy Chủ nhật cuối tuần là thiếu phòng. Thứ Bảy tuần đó do nhỡ chuyến bay nên khách Sài Gòn hủy, để lùi lại tuần sau mới ra. Vậy là 2 phòng khách đặt cọc rồi còn trống. Đến gần 3 giờ đêm, quản lý gọi: "Chị Thanh ơi, ra đón 5 khách Việt vào 2 phòng trống ấy, đỡ phí phạm. Lấy 2 phòng bằng 2 triệu chị nhé." Vừa dứt lời, 2 xe máy và 4 thằng xăm trổ gớm ghiếc, tay bét nhè và một đứa con gái mặt xanh như tàu lá, toàn mụn, gầy quắt queo, môi thâm sỉ. Tất cả là 5 đứa, chúng lao vào đập cửa ầm ầm. Chưa kịp định thần và không kịp gọi lại cho giám đốc, lũ nó đã xông vào. Một thằng xông vào ôm chị, mồm sặc sịu mùi rượu bia và mùi thuốc, ngửi là lợm giọng buồn nôn. Một thằng sán vào quần lễ tân, định vòng tay ôm đằng sau chị tiếp nữa. Chị hoàng hồn lạnh toát từ gáy xuống sống lưng. Thằng đằng sau giọng lè nhè: Cô em, cho 2 phòng VIP, có em út nào nữa không?" Một mình là phụ nữ, lại giữa nửa đêm, 2 lễ tân hết ca về hết rồi. Đêm hôm thế này chị sợ vã mồ hôi nghĩ bụng: Ôi dồi, thế này thì chết chắc rồi. Sao hôm nay quản lý lại nhận khách này? Giờ mà không nhanh chóng cho nó vào phòng đi thì đối phó sao nổi với nó. 1 phút trấn tĩnh, chị lấy lại tự nhiên hài hòa, khẽ đẩy nhẹ nhàng thằng ấy ra và vui vẻ: "Ôi cậu ơi,
Cậu hơi bị say rồi. Các cậu là khách VIP mà. Ngồi xuống ghế phòng khách rồi chị thu xếp phòng nghỉ ngơi. Chứ chị lớn tuổi rồi. Các cậu là người đàng hoàng, đứng sát chị thế này. Giám đốc nhìn camera trông thấy rồi. Lúc nào cũng có người vẫn ngồi phòng camera nhìn rõ hết kia kìa. Mất danh dự của cậu đi, mà chị thì mất việc. Một thằng cố tình lè nhẹ. Ôi da, lơn gì mà lơn. Cô em vẫn còn ngon lành hành phả lắm. Rồi chị nhanh trí đứng sát ra cầm tay đứa con gái. Em ơi, em vừa đăng ký 2 phòng. Em đưa tiền cho chị rồi dẫn các bạn lên phòng nhé. May quá nó ra oai rút tiền trả và bảo: bọn này vơ vẩn, đi lên phòng nghỉ đi. Chị trút được gánh nặng thoát nạn rồi. Bọn nó vào phòng xong chị khóa lại và chạy ra cửa nấp chỗ khuất, gọi điện ngay cho giám đốc và báo cáo tình hình. Ôi dồi em ơi, sao hôm nay lại nhận khách xăm trổ gớm ghiếc và nghiện hút. Chị phải chấp nhận và nịnh nó cho nó lên phòng rồi. Chị sợ vãi linh hồn mất rồi. Thì ai biết đâu nó vừa đặt trên booking, tưởng nó là khách đàng hoàng. Thôi được rồi, chị xử lý tình huống rất khá, cứ bình tĩnh. Không sợ, đứng nấp nguyên đấy. Em gọi công an và bảo vệ đến ngay. Thế là chị thoát nạn được mẻ ấy toát mồ hôi hột, chột cả người vào. Đáng lẽ chị chỉ phải đón khách, trả khách và thu xếp phòng, hướng dẫn khách. Đến 2 giờ chiều là hoàn thành nhiệm vụ là được nghỉ. Nhưng chị vẫn làm tiếp, trực cả đến 12 giờ đêm. Như vậy là bằng 2 ca người làm rồi. Ban giám đốc rất thích, không ngờ chị lớn tuổi mà làm việc được tốt quá. Các cháu bơ ra được một nhân viên, chuyển sang phụ cửa hàng cà phê. Công việc đang tiến triển tốt thì cuối năm 2019, đầu năm 20, dịch bệnh bùng phát tràn lan. Khách quốc tế về hết, khách sạn phải đóng cửa. Hôm chia tay bọn nó ôm chị Thanh và khóc, mong ngày được ổn định trở lại. Chị liền bắt xe đến nhà em ở quận Hoàng Mai, nhưng bọn nó đang làm việc ở công ty ở quận Tây Hồ, đêm muộn mới về, không có nhà. Nó nhờ người bạn đón chị Thanh về nhà bạn người quen ở Hoàng Mai nghỉ tạm. Đó là một ngày đầu tháng 4, thời tiết rất nóng bức. Người quen của em dâu là một nữ giám đốc công ty đầu tư bất động sản, có cơ sở chính ở Hà Nội và các chi nhánh trong Sài Gòn. Cô ấy là người thành đạt, giỏi giang. Cô mới mua thêm nhà riêng ở quận Thanh Xuân. Còn cái nhà 3 tầng ở Hoàng Mai này để không có ai ở. 2 đứa con, một trai một gái, cao ráo xinh đẹp như người mẫu, hiện đang du học tại Đức. Còn chồng cô thì không thấy đâu cả, nhưng chị không dám hỏi. Cô ấy đỗ ô tô ở ngoài đầu đường, đưa cho chị chùm chìa khóa, cổng, cửa phòng, rồi dẫn chị vào trong nhà. Chị để tất cả đồ đạc và điện thoại chìa khóa ở bàn. Cô ấy bảo: chị xách cho em mấy chuyến đồ đạc quần áo ra xe. Hôm nay em về nhà mới, một mình chị ngủ tạm ở đây và trông nhà hộ em. 2 chị em xách mấy chuyến, đến chuyến cuối cùng thì chị ra trước, cô ấy ra sau. Cô tưởng chị giữ chìa khóa ở người rồi, nên cô ấy khóa cổng lại. Chị Thanh thu dọn gọn gàng, lên xe cho cô ấy. Cô đánh ô tô đi lên nhà ở quận Thanh Xuân. Chị Thanh lững thững đi bộ về, người mệt toát mồ hôi, phải tắm và thay quần áo, chứ suốt ngày bức bối. Đường Hà Nội chật như nêm cối, ngột ngạt khó chịu lắm rồi. Nhưng về đến ngõ thì ôi thôi, cô ấy khóa cổng rồi, chìa khóa và điện thoại đồ của chị để hết trong nhà rồi còn đâu. Nhà thì kín cổng cao tường, đêm hôm lạ lẫm biết nhờ hỏi ai. Trời ơi, chết con rồi. Muốn gọi cho em mình cũng đâu có điện thoại mà gọi. Chị chạy ra ngoài đường định bắt xe ôm để đuổi theo cô ấy, nhưng chẳng xe nào dừng. Chị cứ đứng ở đấy nhìn thấy xe Grab nào cũng vẫy, nhưng chỉ nhận được sự im lặng lắc đầu. Có người nào tử tế thì họ bảo: muộn rồi, em nghỉ, em không chạy nữa. Trời ơi, 11 giờ đêm rồi, người thì vừa mệt vừa đói vừa bức. Đêm nay cứ vạ vật ở đường, gặp phải 2 kẻ xấu nó bắt nó hãm hiếp thì sao? Hoặc nó bắt cóc đem đi bán nội tạng thì sao? Nghĩ đến đây chị rùng mình bật khóc. Thôi, giờ đành phải liều về quanh khu nhà cô ấy xem có ai cho mượn cái ghế cao hoặc cái thang. Mình sẽ leo qua cổng tụt xuống sân, sẽ lấy được đồ và điện thoại chìa khóa. May là cửa nhà vẫn mở chứ không khóa. Một hy vọng mong manh. Có mấy nhà quanh đấy và mấy quán chưa đóng cửa. Chị vào nhà đối diện, một thanh niên to béo và một ông già khoảng ngoài 80 cũng béo. Chị run run. Dạ, chào bác và em. Cháu ở quê vừa lên đây. Cháu để quên chìa khóa và điện thoại trong nhà, mà cổng đã bị khóa rồi. Nhà cô Hải đối diện ngay cửa nhà bác đấy ạ. Bác cho cháu mượn cái ghế cao kia một tí, cháu đứng lên để trèo qua cổng, xong cháu lại đưa lại ngay.
Không thì đêm nay cháu bơ vơ ngoài đường, bác giúp cháu với. Thanh nhìn thấy có ghế đứng để thắp hương bàn thờ cao tới 2 mét. Nếu có ghế kia mà đứng lên là trèo qua cổng vào sân được tốt. Ông ấy nhìn chằm chằm tưởng ông cho mượn. Ai ngờ ông giục thằng con trai béo bự: "Này, con cất cái ghế kia vào đi." Thằng con trai mê ra, giấu ghế vào gian trong khép cửa lại. Đồng thời ông xua đuổi: Thôi, đi đi, vớ vẩn mượn mõ gì, nhà tôi không có đâu." Chị buồn bã, lại liều quay sang nhà bên cạnh. Nhà mới xây cao 5 tầng đẹp đẽ, chắc là quan chức, có ghế cao, có thang, nhưng họ khinh khỉnh cũng không cho mượn. Chị lại liều đi sâu vào ngõ trước mặt, thấy nhà đang xây dựng, đồ đạc đầy, có ghế cao, có thang. Chị cũng mở lời nhờ như hai nhà kia, nhưng mấy thợ làm ấy cũng nhìn chị như người hành tinh khác, rồi lắc đầu xua tay. Lúc này đã gần 12 giờ đêm, đường ngõ đã tắt điện, mọi nhà đều tắt điện, khu vực ấy tối om rồi. Thành sợ quá, vừa đi vừa khóc. Ra đến đầu ngõ lối rẽ ra đường to, có cháu thanh niên nhà bán hàng và sửa chữa đồ dân dụng. Cháu đang dọn hàng và vẫn sáng điện. Chị nói như sắp khóc: "Cháu ơi, cháu làm ơn cứu cô, làm phúc giúp cô với. Cho mượn cái ghế hoặc cái thang kia, cô đứng lên trèo tường lấy chìa khóa, rồi cô trả ngay." Nó nhìn chằm chằm từ đầu đến chân, nghe vẻ có chút thông cảm. Cháu ấy cho mượn, nhưng cái ghế thấp không thể trèo tới, nhờ đứng lên trèo vào lấy hộ. Thì cháu bảo: "Thôi cô thông cảm, cháu chỉ giúp cho mượn ghế là tốt lắm rồi, chứ cháu trèo vào, mai nó đổi cho cháu là ăn trộm thì rách việc lắm." Chị lại gạt nước mắt bước ra đường to, lòng nghĩ thầm: sao mấy nhà họ ác thế? Ở đây họ không thân thiện và tình cảm như người ở quê. Cùng là người với nhau, ai chả có khi cơ nhỡ. Nếu như ở quê mình thì mọi người xúm vào hộ nhau lâu rồi. Chị vừa cực vừa khóc, thấy trước mặt có quán phở bò Nam Định, hai vợ chồng cũng đang dọn hàng. Lại một tia hy vọng lóe lên. Hay mình ra nhờ vợ chồng nhà này, nó người quê lên đây thuê cửa hàng làm ăn, cùng cảnh xa nhà, may ra nó giúp. Nghĩ vậy chị đến nơi và cũng nói tình đầu đuôi như đã nói với 4 nhà kia. Vợ chồng nhà cậu ấy dừng tay dọn hàng: "Chúng em quê ở Nam Định, lên đây thuê quán làm ăn. Người ở quanh đây họ không có tình cảm như ở quê, không giúp đỡ nhau đâu. Nhà nào biết nhà đấy. Chúng em ở đây mấy năm rồi mà cũng chẳng dám hỏi ai. Nhưng em cũng không thể trèo tường vào lấy chìa khóa cho chị được, rồi mai họ vu vạ cho em trèo tường trộm cắp tài sản thì chết dở. Ở đây đa số họ khinh người nhà quê lắm." Chị van nài: "Em ơi, đây là người quen, chị sẽ làm chứng. Chị em mình thật thà, có ăn cắp gì đâu mà sợ. Em cố gắng giúp chị với." Cậu có vẻ không hài lòng: "Em đã nói thế mà chị vẫn không nghe ra. Bây giờ em mách chị một cách này nhá. Chị đi nhanh ra đường to, qua ngã tư, quặt sang phải rồi hỏi thăm đồn công an, nhờ người ta trèo vào nhà thì còn được. Chứ mình dân thường lại người nhà quê, họ khinh lắm. Giờ đêm khuya rồi không ai giúp đâu." Chị đành bước đi, nhưng đường to xe ô tô vẫn chạy rầm rầm. Chị không thuộc đường và không dám đi tiếp. Chị lại quay về vừa đi vừa khóc. Trời ơi! Lòng không kìm lòng được, chị khóc nấc lên và buột miệng đọc: "Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát ở đâu, chứng giám lòng thành, cứu giúp con qua cơn bĩ cực này. Quan Thế Âm Bồ Tát ơi cứu con với, trời Phật ơi, sơ ý một tí mà khổ con thế này." Nhưng chị nghĩ có kẻ xấu rình mỏ nghe thấy, nó bắt thì sao? Nên chị chỉ dám khóc thầm và nấp vào xó tối cạnh cột điện ở đầu ngõ và niệm Bồ Tát. Lúc ấy khoảng gần 1 giờ đêm. Chị ngồi gục đầu xuống, vừa khóc vừa lẩm nhẩm cầu Quan Thế Âm Bồ Tát cứu giúp. Chị nép sát người vào tường của nhà hàng xóm ở đầu ngõ 180 Giáp Bát, định bụng sẽ âm thầm lặng lẽ ngồi đây chờ qua đêm, mai sẽ hỏi thăm ra đồn công an để nhờ họ. Chỉ còn cách duy nhất như thế để chị hy vọng, cầu mong đừng có hoạn nạn gì xảy ra trong lúc này. Một lúc sau, quá 1 giờ đêm, có tiếng xe máy và ánh đèn pha của xe dừng lại đúng chỗ chị ngồi. Chị sợ quá, nép sát vào tường và lùi dần về sau. Nhưng người ấy cất tiếng hỏi tử tế: "Cô ơi, cho cháu hỏi, đây có phải là ngõ 180 đường Giáp Bát không ạ?" Trông thấy người còn trẻ, tướng học trò, chắc cháu chỉ khoảng 20 tuổi, da trắng cao ráo, mặc quần bò xanh và áo sơ mi lỡ, đi giày vò ta. Thấy dáng dấp xinh xắn, nhanh nhẹn và nói năng ôn hòa,
Chị thấy yên lòng và trả lời: Đúng rồi cháu ơi, đây là ngõ 180 Giáp Bát, cháu có thể giúp cô đi xe ôm trở ra chỗ đồn công an được không? Cô ơi, xa lắm, mà giờ thì muộn lắm rồi, cháu chỉ cố làm nốt cuốc xe này là nghỉ. Thế cháu chở ai? Có người vừa giờ bảo cháu đến đây ngõ 180 Giáp Bát, có người phụ nữ đang chờ ship hàng. Cháu vừa trả lời vừa đi thẳng vào trong ngõ. Được một đoạn, cháu ấy quay ra. Quay lạ, đường vắng không một bóng người. Cô có thấy người phụ nữ nào ngồi chờ ở đây không? Chị thoáng ngạc nhiên. Hay là có ai đó nhìn thấy mình, rồi họ tốt, họ nói với xe ôm giúp. Cháu ơi, hay là có một cô nào cao ráo xinh đẹp ở gần khu chung cư cao cấp Thanh Xuân gửi chìa khóa cho cháu mang xuống cho cô phải không? Cái ngõ này chỉ có một mình cô ngồi nấp ở đây từ lâu, không có ai đâu. Cô để chìa khóa điện thoại trong nhà mà cổng đã bị khóa lại, cháu giúp cô với. Cháu đứng lại nói chuyện thân thiện. Cháu là sinh viên thuê học trọ ở đây, quê ở Thanh Hóa. Ngoài giờ học cháu tranh thủ chạy thêm xe ôm để bù vào tiền ăn học. Cháu định nghỉ muộn rồi thì thấy máy trong túi rung báo khách và có tiếng người nói rõ vào tai cháu. Đến ngay ngõ 180 Giáp Bát, có người phụ nữ đang cần ship hàng. Như thường lệ, cháu mở điện thoại và gọi lại hỏi khách đang ở đâu để đến đón. Nhưng lần này đang vội và rõ có tiếng người giục vang bên tai là ở ngõ 180. Đang tiện đường nên cháu đến luôn. Cháu ơi, thế chỉ có mỗi mình cô ở đây từ lúc 11 giờ đêm đến giờ. Và lòng thầm cầu mong gặp được người xe ôm tử tế để nhờ, chứ không có người phụ nữ nào khác nữa. Vậy cháu hãy giúp cô nhé. Thế giờ cô lên Thanh Xuân lấy chìa khóa hay là ra đồn công an? Cháu lấy 40.000, xong là cháu nghỉ muộn lắm rồi. Nhưng cháu nghèo nên phải cố làm muộn thôi. Chị nghĩ thầm 1 phút rồi bảo: Cháu ơi, bây giờ cháu mà tin tưởng và không sợ, cô cháu mình thật lòng, không phải loại gian manh ăn cắp. Cháu trèo qua cổng này, cửa nhà chỉ khép lại chứ không khóa. Cháu vào cái bàn cạnh tivi to cô để chùm chìa khóa và túi xách trong đó có điện thoại và tiền. Cháu cầm hết ra đây, cô gửi tiền công cháu gấp đôi số tiền chạy xe. Cô cháu mình vừa nhàn vừa nhanh, không mất nhiều thời gian. Cháu được về đỡ vất vả mà vẫn giúp được cô. Cô rất biết ơn cháu. Cháu còn trẻ, đời còn dài, mong trời Phật sẽ độ trì cho cháu may mắn thành công trong cuộc sống. Vâng, cũng được. Cô ơi, mẹ cháu mất sớm vì ung thư. Một mình bố cháu nuôi 3 anh em cháu ăn học. Nhà cháu nghèo lắm nên cố gắng vừa học vừa làm để giúp đỡ thêm bố cháu. Cô nói chuyện và hiền lành giống mẹ cháu lắm. Cháu sẽ trèo giúp cô vào lấy nhá. Mình không ăn cắp thì không sợ gì. Cô đứng ngoài trông xe cho cháu. Nói xong cháu nhảy phốc đứng lên xe, chân kia đạp vào cổng bật mạnh, quăng 2 nhát nhanh nhẹn như con mèo. Vào trong sân chỉ có nửa phút. Chị đứng ngoài canh xe máy của cháu. Lại có tiếng xe taxi và ánh đèn sáng chói đang tiến vào đầu ngõ. Cậu lái xe mở cửa bước ra và từ tốn hỏi: Chị ơi, đây có phải ngõ 180 Giáp Bát không? Phải rồi cậu ạ. Cậu lái xe nhìn thấy rõ mặt chị, cậu ngỡ ngàng thốt lên: Ô kìa, chị Thanh đấy à? Sao đêm muộn thế này một mình chị còn đứng đây? Xe máy của chị đấy hả? Có gì mà chị có vẻ buồn thế? Từ hồi khách sạn nghỉ đóng cửa, em muốn gặp chị mà không biết hỏi ai, không biết chị làm gì, về quê rồi hay làm đâu nữa. Lúc nào em cũng nghĩ đến chị. Cậu nói một hơi dài bao nhiêu điều bao nhiêu ý. Chị nhận ra cái cậu taxi chuyên môn đỗ xe ở đầu đường đón và trả khách, chăm chỉ từ sáng sớm đến tối đêm gần khách sạn chị làm, để đưa đón khách ra sân bay Nội Bài và ngược lại. Nhưng khi có khách là chị thường gọi cho cậu chở. Thường lệ mỗi chuyến taxi đưa lại cho người dẫn khách là 100.000. Nhưng chị không bao giờ lấy tiền hoa hồng của cậu ấy. Chị cũng hỏi thăm lại. Chị cũng đến nhà người quen như sơ ý để các thứ và điện thoại trong nhà, nên có sự trục trặc. May quá đang nhờ được cháu xe ôm trèo vào tường lấy điện thoại và chìa khóa bên trong đây này. Thế còn cậu, khuya rồi vào đây đón khách hả? Đâu, em chở khách qua đây đang định về thì máy có tiếng rung tin nhắn báo khách và nghe tiếng nói văng vẳng bên tai. Đến ngay ngõ 180 Giáp Bát, có người phụ nữ đang cần giúp đỡ. Thế là em tiện đường lái xe vào đây ngay, chứ cũng không cầm điện thoại hỏi xem khách nào nữa. Trời Phật xui khiến lại gặp được chị ở đây. Chị Thanh nghĩ thầm. Sao lại có nhiều điều trùng hợp đến kỳ lạ như thế? Cả hai người đều nghe tiếng bảo như vậy bên tai và họ đến tìm giúp mình. Và hai người đều không gọi tên, cứ theo linh cảm và đến đúng chỗ. Sao lại có chuyện giống như trong phim thần thoại mà mình vẫn xem ngày còn nhỏ nhỉ? Chả nhẽ lời khẩn cầu của mình linh ứng đến thần Phật? Đúng là thật khó lý giải, giống như trong chuyện cổ tích. Nếu kể chuyện này chắc chẳng ai tin.
Bản thân mình còn thấy như trong mơ ấy. Thấy chị im lặng suy tư, cậu taxi nói tiếp. Từ hôm chị dẫn 2 người khách Ấn Độ, em trở ra sân bay, định bụng sẽ gặp chị để cắt cho chị một ít tiền hoa hồng, chị uống nước. Vì từ đầu bao nhiêu chuyến chị không lấy tiền. Chị là người tử tế nhất trong tất cả những người khách mà em từng gặp. Em chở chị nhiều lần lắm mà không thấy chị ra ngoài. Tiện đây em gửi chị 1 triệu, chị cầm lấy cho em đỡ áy náy. Chị từ chối. Cảm ơn cậu chu đáo, biết điều quá. Chị được khách họ bo cho rồi, họ còn cảm ơn, bảo là em lấy giá rẻ. Chứ mọi người khách họ lấy 400.000, cậu lấy có 300 một lượt ra sân bay, bảo sao cậu đông khách đi hơn. Thôi thì xã hội mỗi người một nghề, người nọ dựa vào người kia, người bắt cơm, người bắt cháo. Chứ mà danh và chặt chém, không biết điều thì mất lòng làm ăn và ít khách đi. Cậu cất tiền đi, chị không lấy đâu. Vừa nói chuyện đến đây thì cháu sinh viên đã trèo tường bật ra ngoài, đứng lên xe máy và tụt xuống, thao thức như lúc cháu trèo vào. Cháu bảo, cô ơi, túi đây, điện thoại của cô đây, cô kiểm tra tiền nong bên trong, cháu cầm nguyên si đeo vào người, để trèo tường chứ không hề động vào trong túi đâu, cô kiểm tra lại đi. Được rồi, cô cảm ơn cháu lắm, cô gửi tiền xe cháu đây, chị đưa cho cháu 100.000, cháu lấy cả đi, lấy tiền đi đổ xăng không phải trả lại. Cháu cảm ơn cô. Xong cháu móc tiền trả lại 60.000. Thôi, cháu chỉ lấy bằng cuốc xe ôm thôi. Chị Thanh vội vã, trời ơi, cháu cứ cầm đi, cô không lấy, cháu rất tốt, siêng năng chăm chỉ, cô muốn trả cháu như vậy, cháu cầm đi để cô đỡ áy náy mà. Cháu nhất định không nghe, giằng co mãi. Cháu chỉ lấy thêm 20.000 nữa là bằng 60.000 thôi. Xong cháu chào cô và vội vàng phóng xe về, còn dặn cô mở cổng rồi vào nhà nghỉ nhá, cháu về đây. Thế là cháu vội vã đi ngay. Chị định hỏi lưu số điện thoại của cháu để thỉnh thoảng gọi hỏi thăm động viên cháu cố gắng học hành. Nhưng không kịp, cháu đi mất rồi. Không kịp nữa, chị buồn quá, nghĩ cháu mất mẹ thiếu thốn tỉnh mẫu tử, bôn ba kiếm tiền ăn học và giúp đỡ các em. Chị lặng người, nghĩ thương nó như con mình. Quay ra cho cậu taxi, chị bảo, cảm ơn cậu, nếu không gặp được cháu ấy thì cũng gặp được cậu, chắc cậu cũng giúp được chị. Giả sử trèo qua cổng cao thế này, cậu có trèo được không? Cậu ấy ngẩng lên nhìn và cười, cũng tương đối là cao, nhưng được cái là không có dây thép gai và sắt nhọn, em cũng trèo được. Mà trước em cũng từng nhận công trình thợ xây đấy. Giả sử không trèo được gặp chị ở đây, cơ nhỡ thế này em chở chị về chỗ nhà em nghỉ tạm, mai em lại trở sang đây lo gì. Nhà em cũng còn phòng, những khi bố mẹ em ở quê lên chơi vẫn ngủ mà. Giờ chị mới kịp hỏi thăm, thế cậu ở quê đâu đấy? Dạ em ở Hải Dương, lên Hà Nội cũng gần chị ạ. Bố mẹ em ở nhà, em mua được nhà 3 tầng bình thường ở gần chỗ Long Biên. Em làm xe chở khách khắp Hà Nội, cũng quen rồi. Thế à, vậy cậu cũng là người có tu chí làm ăn chịu khó đấy chứ. Thôi muộn rồi, gần 2 giờ rồi, cậu về đi, chị vào nhà nghỉ ngơi tí đây. Cậu vội vàng rút ra cái card điện thoại đưa cho tôi. Đây là số điện thoại của em, khi nào cần đi đâu hoặc chị bị gặp ai phải chuyện gì thì gọi cho em. Sau 20-30 phút là em đến được, cứ chờ em nhé. Trong nội thành, ngoại thành Hà Nội hoặc các tỉnh lân cận, Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, chị muốn đi đâu cũng được. Nhưng nhớ rút kinh nghiệm, dạo này bất cứ lúc nào chị cũng phải giữ điện thoại bên người để ngộ nhỡ không may có chuyện gì còn liên lạc cho mọi người biết. Thời đại công nghệ thông tin, điện thoại là vật bất ly thân, ai cũng phải có và luôn giữ bên mình chị nhé. Cậu ấy cầm điện thoại của tôi và nháy sang số của cậu ấy để lấy số của chị Thanh, rồi nói tiếp. Chị nhớ lời em dặn đấy. Chị cầm điện thoại và cảm ơn. Vâng, cảm ơn cậu. Nhưng ngộ nhỡ gọi điện, vợ cậu không biết lại ghen hiểu lầm thì chết. Cậu ấy cười tiếp. Ôi giời chị ơi, em đi làm taxi, phải cho khách số điện thoại chứ. Chị ý tứ quá. Với lại em nào đã có vợ đâu mà ghen. Chị hơn em có mấy tuổi, mà lúc nào cũng nói chuyện với em cứ nghiêm nghị như chị cả. Còn em là em út vậy ấy. Các cụ có câu, sinh ra cái kiếp đàn bà, hơn dăm 3 tuổi vẫn là đàn em mà. Thôi, cậu lại sắp sửa lái sang chuyện khác rồi đấy. Thôi cậu về nghỉ đi nhá, muộn lắm rồi. Cậu ấy muốn nói chuyện nhiều nữa nhưng khuya rồi, chị giục nên cậu đành miễn cưỡng bảo. Thôi em về đây, chị nhớ giữ gìn sức khỏe nhá. Rất mong chúng ta lại gặp nhau nhiều hơn chị nhá. Chị mở cổng vào nhà và mở tủ, thấy có đồ ăn,
rau củ, mì tôm. Chị nấu tạm gói mì ăn rồi tắm rửa đi nằm. Lúc ấy đã là 3 giờ đêm rồi, chị vẫn chưa chợp được mắt. Chị vắt tay lên trán suy ngẫm những điều đã trải qua. Đúng là như một cơn mơ, như trong truyện cổ tích. Nghĩ tới lời cậu taxi nhắc đến 2 người khách Ấn Độ, chị mới nhớ lại. Hồi tháng 2 năm 2020, lần cuối cùng ở khách sạn, chị giặt quần áo cho 2 anh bạn người khách Ấn Độ ấy. Chị sấy khô xong gấp lại cẩn thận. Các bạn thích quá, bo cho chị 20 đô và tặng chị một cái vòng. Cái vòng tay bằng dây chỉ tươi, đỏ đẹp, bện rất xoắn chắc. Các bạn ấy ngồi niệm Phật, lầm nhầm tiếng Ấn Độ, chị không hiểu được. Sau đó các bạn nói với chị bằng tiếng Anh, viết ra điện thoại dịch sang tiếng Việt là: bạn là người phụ nữ rất tốt bụng và lương thiện. Tôi rất thích bạn, nhưng vì dịch bệnh bùng phát tôi không thể ở Việt Nam được nữa. Chúng tôi phải chia tay bạn. Tôi rất nhớ bạn. Tôi tặng bạn vòng tay này, bạn hãy luôn đeo ở tay, không rời 1 phút. Đúng 30 ngày, bạn tháo ra buộc vào cành cây ở cửa khách sạn kia, quay mặt về hướng đông, phía mặt trời mọc, bạn sẽ được một điều ước linh nghiệm. Nhớ là chỉ được nguyện ước một điều thôi và không nói cho ai biết. Sau đó bạn ấy cầm buộc vào cổ tay bên phải cho tôi và dặn tôi cẩn thận: bạn đừng để tuột mất nhé. Chị làm theo đúng lời các bạn ấy. Đúng 1 tháng đó là ngày 14 tháng 3 năm 2020, chị tháo vòng tay và buộc lên cành cây, quay mặt về hướng đông. Chị ước nguyện: con tên là, tuổi, quê quán. Nếu trời Phật linh ứng thì cho con xin ước: cho con được mạnh khỏe, bình an, trí tuệ sáng suốt, và tất cả mọi người trên thế gian này đều được bình an. Nhân loại được thoát khỏi nạn đại dịch, mọi việc, vạn vật được trở lại cuộc sống như xưa. Cho các cháu học sinh được an vui cắp sách tới trường. Chị nhớ là mình đã cầu điều ước như thế, và điều đó đã linh ứng cứu giúp chị. Ngay hôm nay mọi hoạn nạn đều được qua một cách nhẹ nhàng ngoạn mục. Chị cảm thấy như mình vừa trải qua một cơn mơ, chứ không phải là sự thật. Và nếu đúng như vậy thì nhân loại sẽ thoát được đại dịch bệnh này. Chị thấy tâm hồn thanh thản và từ từ chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, chị Thanh thức dậy lúc 6 giờ như thường lệ, đánh răng rửa mặt, lại pha gói mì tôm ăn. Vừa lúc ấy có một bác dáng cao ráo, ăn mặc gọn gàng, lịch sự đến. Chị nhanh nhẹn đứng dậy chào, định giới thiệu về mình thì bác đã vui vẻ nói: bà biết rồi, chị quê Hải Phòng hả? Con Hải nó gọi điện bảo rồi, chị cứ ở đây chơi vài ngày rồi làm gì thì tính. Vâng, vậy bà ngồi nghỉ đi, con tranh thủ quét dọn hộ cô ấy một lượt. Chắc lâu rồi không ai lau dọn nhà cửa, con thấy bụi bặm lắm. Ôi, chị tốt bụng và chăm chỉ thế. Vậy chị giúp em nó nhá. Thế chị sinh năm bao nhiêu? Dạ con gọi là bà thay cháu con thôi, chứ thực tế bác còn rất trẻ. Thầy bố con già rồi, các cụ mất hết. Thầy bố con đều 80 tuổi, con là thứ 3 sinh năm 1970. Năm nay con cũng 50 tuổi rồi. Còn trên là một anh trai và một chị gái, dưới con là 3 em. Thế hả? Tôi năm nay 72, còn ông nhà tôi 75. Vợ chồng tôi được 5 đứa. Cái Hải là lớn, dưới nó có một thằng, vợ chồng nó đang làm ăn bên Đức. Vợ chồng em gái nó cũng làm ăn hết ở đây. Còn ở nhà 2 em gái, chúng nó lấy chồng cũng gần đây cả. Con Hải lớn nhất sinh năm 74, vậy chị hơn nó 4 tuổi. Tôi với ông ấy ở cái căn nhà 5 tầng dãy đằng kia kìa, để lại 2 phòng, 2 ông bà ở. Còn tôi cho thuê 1 tầng 1 tháng cũng 5 triệu. Họ kinh doanh điện tử. Còn 2 tầng trên cùng cho sinh viên thuê ở, mỗi tầng cũng được 2 triệu. Vậy là tổng cũng được 9 triệu. Cũng may lấy tiền ấy 2 ông bà đủ sinh sống. Vâng, vậy ông bà cũng có phúc, các em đều trưởng thành ổn định cả. Vậy lúc nào rỗi con tâm sự sau, bà cứ ngồi đấy xem tivi đi, để con đi dọn nhà đã nhá. Xong chị quét lau dọn các phòng từ tầng 4 trở xuống hết một lượt, gom hết rác gọn vào để tạm gốc cây khế đầu sân. Lúc ấy phải tới 9 giờ 30 rồi. Chị ngồi đầu thềm gọi điện bảo em dâu và em trai. 2 vợ chồng nó đi 2 xe máy sang đón. Nghe chừng bà quý mến chị ngay từ đầu. Bà tiễn chân ra cổng còn dặn: này, chị sang chơi với em vài hôm rồi về đây với tôi cho vui nhá. Ở đây rồi thích làm việc gì thì làm. Chị nhanh nhẹn chịu khó thế này,
Nhiều người người ta cần lắm đấy. Dạ vâng, con sẽ quay lại. Chị Thanh sang nhà em được 2 hôm, mỗi mình ở nhà xem tivi. Chúng nó khóa cửa đi làm cả ngày, nhà thì 2 lần cửa. Sao ở trên Hà Nội này nhà ai cũng khóa 2 lần cửa vậy? Mở được cái cửa cũng mất bao nhiêu thời gian. Bảo sao khi sự cố xảy ra không ai thoát được, mà người ngoài cũng không ai cứu giúp được. Ở một mình không quen ai, không được thò ra ngoài, nhà nào biết nhà đấy. Chị cảm thấy như đi tù giam lỏng. Đang định mai nói chuyện với bọn nó là về quê thôi, thì điện thoại cô Hải gọi mấy lần. Chị ơi, em muốn nói chuyện với chị thế này. Chị không vướng bận việc nhà, con chị lớn lấy chồng rồi. Chị ở đây đừng về Hải Phòng vội, và cũng đừng làm khách sạn nữa. Em muốn chị ở đây làm việc giúp em có được không? Chị ngạc nhiên hỏi. Chị làm được gì cho cô được? Chị đáp vừa có ý hỏi. Chị sang đây, chị vẫn ở cái nhà 3 tầng này. Buổi sáng chị lên văn phòng công ty chỗ em ở quận Hai Bà Trưng, cách đấy hơn 3 cây số thôi. Chị dọn văn phòng, nấu cơm cho 6 nhân viên. Em và chị ăn nữa là 8 người. Ăn xong rửa bát đĩa, chiều chị về nghỉ. Hàng ngày chị ở đấy, buổi chiều quét dọn qua, tưới cây cảnh giúp em. Mỗi tháng em trả chị thêm 6 triệu nhé. Được rồi, để tớ suy nghĩ, rồi có gì mai tớ sang. Tối hôm đó chị suy nghĩ và nói chuyện với em dâu. Em này, thôi chị ở đây với các em thế là được rồi, vì các em cũng bận đi làm suốt ngày. Chị ở chơi trong nhà một mình buồn lắm, chẳng khác gì tù giam lỏng. Mai chị sang làm việc cho cô Hải, cô ấy gọi điện bảo chị rồi. Dạ vâng, tùy chị. Ở trên Hà Nội này không thiếu gì việc, lao động phổ thông lương cũng 5-6-7 triệu. Còn nếu chăm sóc người già ốm nặng, đột quỵ trên xe lăn hoặc nằm liệt giường thì lương cũng 8-9-10 triệu trở lên đấy chị. Tùy theo công việc và năng lực của mỗi người, như chị chịu khó thật thà và không vướng bận gia đình, ít khi nghỉ, thì làm tốt là họ rất thích chị ạ. Chị Thanh bắt xe trở lại nhà cô Hải. Không những cô Hải rất thích mà bố mẹ cô ấy cũng rất mừng. Mấy hôm đầu mẹ cô dẫn chị ra đầu đường to đón xe bíp đến công ty dọn văn phòng và nấu cơm. Được vài hôm chị nhớ đường rồi. Hàng ngày cô ấy chi tiền đi xe buýt thì chị dậy sớm từ 5 giờ giặt đồ, lau dọn hết tầng 1. 6 giờ là chị đi bộ, vừa có ý như thể dục và không mất tiền xe. 7 giờ là chị đến sớm nhất văn phòng rồi. Số tiền đi xe đi ngang đường chị cho 2 người tàn tật hắt xong. Đáng ra việc của chị như vậy rất nhàn, nhưng chị chăm chỉ nên cứ thứ 7 hàng tuần chị bắt xe ôm lên nhà riêng của cô ở Thanh Xuân, tưới cây và lau dọn nhà cô hộ một lượt. Chủ nhật chị sang nhà 5 tầng của bố mẹ cô dọn dẹp hộ một lượt từ tầng 5 trở xuống. Từ hồi chị làm, cả 4 nhà cô đều gọn gàng sạch sẽ. Cô Hải rất thích và quý mến chị. Nhất là ông bà thường sang nhà 3 tầng này nói chuyện, tâm sự và ngủ ở tầng 2. Chị ngủ tầng 3, chứ bà không muốn về ngủ ở nhà với ông. 2 tháng sau, chị Thanh ở đấy cũng quen dần. Tính nết chị thân thiện và chào hỏi, giao tiếp ôn hòa tử tế với mọi người, nên dần dần mọi người cởi mở vui vẻ và hay hỏi thăm trò chuyện với chị, chứ không nhìn chị như người ở ngoài hành tinh khác như hôm mới đến. Hôm ấy chị về sớm hơn thường lệ. Chị vào cửa hàng tạp hóa mua mấy hộp sữa chua. Chị bán tạp hóa ngay ở đầu ngõ bảo: "Này, hôm nay em về sớm nhỉ? Em có vẻ nhanh nhẹn chăm chỉ, chứ mấy người trước làm toàn bị cô Mai chửi mắng và đuổi việc thôi." Ôi trời ơi, mà hôm nay nhà ông kia kìa, tức là cái ông béo nhà ngay đối diện với nhà Hải, mà hôm tối mới đến. Chị hỏi mượn ghế, ông xua đuổi không cho mượn ấy. Chị nói tiếp: "Đúng là ông giời có mắt em ạ." Chị hoảng hốt vội hỏi: "Ô, có việc gì vậy chị ơi?" Em bán tạp hóa nói một hơi: "Thì em đi làm tối mới về đây ngủ. Em không biết đấy, nhà ông béo ấy thằng con trai trèo lên ghế cao hơn 2 mét, người thì nặng, không may trượt chân ngã lộn cổ, gieo mình xuống đất, đầu đập xuống nền gạch ngất xỉu luôn. Mới cho đi bệnh viện cấp cứu nhưng vẫn không tỉnh, chỉ có thở còn nằm im như người thực vật rồi. Còn ông bố béo cũng thường xuyên cao huyết áp, thằng con như vậy được vài hôm, giờ ông lại đột quỵ, cũng đang trong bệnh viện nằm thực vật, khổ sở vô cùng." "Thế vợ ông đấy ở đâu hả chị? Bà ấy còn sống không?" "À, bà ta gậy quắt queo, khó tính khó nết,
suốt ngày chửi chồng mắng con. Cả nhà ở có mỗi 2 gian nhà chật chội ấy. Thằng con trai chỉ ăn như lợn, lười làm, chả đứa nào nó thèm lấy. Cả nhà cùng một ruột khó tính, thất đức. Nghe chị Tạp Hóa tả như vậy, chị cũng buồn. Chị Tạp Hóa vẫn kể tiếp. Lại còn cái nhà trước mặt ngay cạnh đối diện chỗ cô ở kia kìa, nhà 5 tầng ấy, em nhìn thấy không? Chị Thanh nhìn vào và trả lời. Dạ có ạ, nhà xây cao đẹp, vẫn mới. Trước cửa nhà hôm ấy mới đến, em có hỏi mượn ghế hoặc thang để trèo tường, nhưng họ khinh lắm, họ không cho mượn. Chị Tạp Hóa lại nói tiếp. Đấy, chủ nhà là công chức nhà nước, nhưng vênh váo lắm, không được lòng dân. Có vợ ở quê cũng xinh đẹp hiền lành, nhưng anh ta không tu chí mặn mà gì với vợ, mà cặp bồ với một cô ở đây, xây nhà riêng ấy cho cô ta đấy. Đúng hôm hoàn thiện, anh ta đứng trên tầng 4 nhìn xuống, thế là chóng mặt lộn cổ ngã xuống, rồi chết tươi luôn. Ai chứng kiến cũng phải khiếp đảm. Sau đó cô bồ kia sợ quá không dám ở nữa, cho đôi vợ chồng và một đứa con người ở đâu đấy xa lắm đến đây thuê ở. Đêm đêm cứ thấy nhà cửa đồ dùng xáo trộn, bát đĩa loàng xoảng như có người lục lọi, và cảm tưởng như có bóng đen người đàn ông thường xuất hiện, cứ lảng vảng trong nhà. Hai vợ chồng rất kinh tối, sờn gai ốc. Được thời gian ngắn tự nhiên đứa con của người thuê nhà ấy bị ngã từ tầng 4 xuống cũng chết ngay. Vợ chồng nhà ấy tìm hiểu mới rõ ngọn ngành. Họ sợ quá trả nhà ấy không dám thuê nữa. Từ nửa tháng nay đóng cửa im ỉm để không đấy. Chắc giờ chẳng ai dám thuê ở nữa, chẳng ai dám bén mảng đến gần cái nhà ấy. Còn anh chủ nhà ấy đưa xác về quê, cho vợ cả và con cái quê lo ma chay hậu sự. Đấy, đúng là cái sự đời. Lúc sống thì nó nuôi gái, mang tiền làm nhà cho gái. Lúc chết thì vợ con phải lo toan. Đúng là ở đời này nhiều người tệ bạc. Có tí chức tí quyền là tham nhũng, gái gố. Đến khi hết tiền hết quyền, xem gái nó còn theo được nữa hay không. Chị nghe chuyện buồn bã quá. Ôi giời, vâng, thôi chị bán hàng đi nhé. Em về tắm rửa rồi nghỉ ngơi tí đây. Em cứ đi làm từ tối đến tối mới về nghỉ, không thân quen ai và không rảnh mà trò chuyện gì cả, nên cũng không biết gì. Giờ nghe chị tâm sự thế, em lại kinh tối rồi đấy. Lòng nặng trĩu, chị thầm nghĩ. Chẳng lẽ nhân quả lại đến với những người độc ác và ích kỷ nhanh và nặng nề đến thế ư? Chắc là nghiệp chồng nghiệp, chị cảm thấy rùng mình. Mấy hôm sau, bà mẹ cô Hải đi chợ mua cua đồng về nấu riêu và mua bún để mời chị Thanh cùng ăn. Bà nấu ở chỗ chị và bảo: tối nay xem bộ phim Về Nhà Đi Con hay lắm chị ạ. Tối tôi ngủ ở đây với chị cho vui. Vâng, thế có bảo ông sang ăn cùng không ạ? Và bà ở đây thường xuyên thế này, ông có đồng ý không bà? Bà có vẻ tức giận ông, không muốn nói chuyện và không muốn gọi điện. Chị không hiểu vì lý do gì. Bà bảo: chị gọi điện bảo ông ấy hộ tôi, chứ tôi không muốn gọi đâu. Mà có gọi ông ấy cũng không nghe. Có khi ông ấy đang đánh cờ cùng mấy người ở bờ sông cũng nên. Chị lưu số điện thoại mà bà bảo rồi gọi. Nghe máy ông ấy cuống quýt, vội vã vui vẻ lắm, và được mấy phút là có mặt ngay. Suốt bữa ăn ông ấy cứ nhìn chị Thanh trộm bằng ánh mắt thèm thuồng khó tả, có lúc nhìn như thôi miên. Chị là người nhạy bén và thông minh nên chị nhận ra ngay điều đó. Đêm ấy hai bà con xem phim rồi ngủ lại, còn ông ấy về nhà ngoài kia ngủ. Chị vẫn thầm nghĩ trong đầu, không biết chồng cô Hải thế nào mà mọi người úp mở giấu giếm kỹ thế chứ. Chị mạnh dạn hỏi bà: bà ơi, con hỏi thật, bà đừng mắng nhá. Con đang thắc mắc là chồng cô Hải đâu, và một mình cô ấy là phụ nữ mà làm ăn kinh tế giỏi, lãnh đạo 2 trụ sở công ty, mấy chục nhân viên, vừa kế toán vừa phòng kinh doanh. Bà thở dài. Thấy chị thật thà và hiểu biết, tôi coi chị như con gái nên tôi không giấu giếm. Thực ra con Hải và chồng nó đã ra tòa ly hôn 6 năm nay rồi. Ồ, sao lại thế à? Cô ấy rất xinh gái, giỏi giang, dáng đẹp cao ráo như người mẫu. Các cháu cũng ngoan và xinh đẹp, học giỏi. Chồng cô ấy thế nào mà lại bỏ nhau bà ơi? Bà vừa thở dài vừa kể giọng càng buồn. Chồng nó cũng là kỹ sư địa chất. Nó cũng học đại học quê ở miền ngược. Nó xuống đây học và làm việc, là người hiền lành chất phác. Rồi chúng nó lấy nhau,
Con Hải theo tôi buôn bán, rồi dần dần gây dựng lên sự nghiệp. Nó thuê chỗ bán hàng riêng, rồi gặp gỡ gom tiền mở cửa hàng kinh doanh điện thoại di động. Nó nhanh nhẹn, tháo vát. Nó thường đến cửa khẩu buôn hàng điện thoại của Trung Quốc về Việt Nam bán, cũng lãi nhiều lắm. Rồi dần dần gây dựng, thành lập được công ty và giao dịch bất động sản. Nó thì quan hệ ngoại giao rộng, mọi việc do nó sắp xếp. Chồng thì hiền lành, chỉ như thiên lôi, chỉ đâu đánh đấy. Vợ càng thành đạt, nó lại càng mặc cảm tự ti. Nó nghĩ người đàn ông dưới quyền vợ sinh ra chán nản, rồi dần dần nó bỏ bê công việc. Nó không trông coi cửa hàng điện thoại nữa. Nó vứt đấy, về nhà nằm ưỡn ra. Lúc ấy nhà nó bận bao nhiêu việc, nó phải thuê một người giúp việc. Cô ấy 25 tuổi, có một con gái 4 tuổi. Vì chồng rượu chè cờ bạc, nợ nần nhiều nên đã bỏ nhau. Cũng không hiểu sao chồng con Hải phải lỏng đứa giúp việc ấy. Những lúc con Hải đi công tác vào chi nhánh trong Sài Gòn, hai đứa thường ở nhà vụng trộm ăn nằm với nhau, rồi thằng ấy giấm dúi tiền cho nó. Con Hải nó theo dõi và nó cài cái gì bé bé bằng 2 ngón tay ở chân giường ấy, cái định vị theo dõi vào máy nó. Hôm ấy đang ở văn phòng, thấy điện thoại có tín hiệu, nó liền lặng lẽ đi xe máy về nhà. Hai đứa khóa chặt cổng và cửa nhà, ngủ với nhau bên trong. Con Hải chân dài, nó lại trèo giỏi, nó trèo qua cổng vào sân nhà. Bọn kia không biết gì, nó đạp cửa quát ầm lên, bắt hai đứa ra ngay. Nó cảm thấy nhục nhã và tủi cực khi chồng phản bội nó, ngủ với đứa giúp việc. Cơn ghen và tức giận trào dâng, không thể kìm chế được, nó xông vào túm tóc, đấm đạp con kia túi bụi. Chồng cũng không can ngăn được. Vâng, sợ quá, ở đời này bất cứ chuyện gì cũng có thể xảy ra bà ạ. Con nghe các cụ có câu, thứ nhất đau đẻ, thứ nhì ngứa ghẻ đòn ghen. Bà lại thở dài, con bé kia bị đánh đau quá, phát ngất phải đưa vào bệnh viện. Dân làng xúm đen xúm đỏ vào xem. Họ báo công an, mời con Hải lên đồn làm việc. Bị công an truy cứu về tội cố ý đánh người gây thương tích, hành hạ lăng nhục nhân phẩm và danh dự người khác. Nhưng nó lên cơn điên lắm. Nó cãi nhau với công an, rồi nó đưa bằng chứng thu thập được cho công an xem. Cuối cùng cũng không làm được gì con Hải. Nó cứng cổ lắm, hết ngày lại phải thả nó ra, phải cho nó về. Sau đợt ấy, chính thằng chồng nó lại làm đơn ly dị với con Hải. Thế nó mới đau khổ và bức xúc, và mất danh dự ẩm ý hết cả lên. Bà lại thở dài não lòng, và có vẻ còn nhiều uẩn khúc nữa. Nhưng đêm khuya chị động viên bà. Bà cũng từng theo dõi kinh sách, chắc bà hiểu. Theo như lời nhà Phật, Âu đó cũng là duyên số của mỗi người. Cô Hải có nợ nần cậu ấy từ kiếp trước, kiếp này phải trả. Thôi, bà đừng suy nghĩ nữa, bà giữ gìn sức khỏe nhé. Sáng hôm sau, bà dậy trước từ 5 giờ và về sớm đi tập thể dục mấy vòng quanh khu bờ sông cùng mấy bà bạn. 6 giờ bà về. Hôm ấy Chủ nhật là ngày chị thường dang dọn nhà giúp đỡ ông bà. Tầm 7 giờ sáng, chị đến cửa lách ở bếp. Chị đi cầu thang đến tầng 2. Nghe tiếng bà vừa khóc ấm ức vừa chửi, chị lùi lại, đứng nép một bên, chưa dám lên. Nghe tiếng bà: "Quần khốn kiếp Phượng lừa đảo, loài chó đen giữ mực, tôi căm thù ông suốt kiếp này, không bao giờ tha thứ được." Chị nín thở lắng yên. Có ông ấy ngồi đấy nhưng không nói gì. Bà tiếp tục: "Nếu không nghĩ vì các con, vì thông gia thông giáo, người ta cười vào mặt cho, thì tôi đã làm đơn ly dị ông lâu rồi. Sao ông không có liêm sỉ cho con cái nó còn làm ăn? Bao nhiêu công sức mồ hôi nước mắt gần hết quãng đời. Một tuổi thanh xuân tôi phải chịu đau khổ, thiệt thòi. Kiếp trước tôi nợ mẹ con nhà ông, kiếp này hành hạ đời tôi. Như thế là quá đủ, tôi đã trả nợ hết kiếp xong rồi, mà giờ ông vẫn còn cố tình đòi tiền của tôi để mang cho loài đĩ. Đồ dâm dục, đồ đĩ thoá. Sao không chết đi cho nó
cho nó bé mổ bé mả hả? Không thấy tiếng ông ấy, một lúc yên lặng, không thấy bà chửi nữa, chị từ từ bước dần lên cầu thang và bảo: Ông bà ăn sáng chưa ạ? Con sang dọn nhà cho bà đây. Bà vội vã lau mắt, lấy lại vẻ tự nhiên. Thấy chị, bà có vẻ mừng lắm. Chị đây hả? Hôm nay giúp bà tầng thượng trên chỗ giặt phơi đồ và gian niệm Phật trên ấy. Còn 2 tầng của bọn nó thuê, chị không phải dọn. Chị xuống tưới mấy cây và phòng của ông ấy với của tôi thôi. Trưa nay chị ở đây, tôi mua bún đậu và ít cua đồng về ăn ở đây nhá. Vâng ạ, con ăn đơn giản thế nào cũng được. Chị thấy ông lặng lẽ đi ra ngoài. Bà bảo chị lên tầng 5 dọn. Tôi cứ ở đây xong việc rồi hai bà con đi chợ cho vui. Tôi dẫn đường chị đi mấy chỗ mua hàng, để lần sau có muốn mua gì thì biết chỗ mà mua. Dạ vâng ạ. Chị dọn xong, gom hết rác vào túi, xách xuống tầng 2. Thấy bà đang say mê xem tivi, chị lặng lẽ xách rác ra đầu đường. Nhìn sang bên đối diện là quán phở bò Nam Định. Chị nhìn thấy cả hai vợ chồng ngồi cửa. Chị bước sang vui vẻ cất tiếng chào. Chào em, vợ chồng em bán hàng có được hay không? Có đông khách hay không? Vợ chồng cậu ấy quay ra nhìn lộ vẻ ngạc nhiên, như hiểu ý chị bảo. Chắc là em không nhận ra chị đâu. Chính là chị. Hôm tối lâu cách đây 2 tháng, chị nhờ em trèo vào cổng tường nhà Hải để lấy giúp chìa khóa ấy. Nhưng em không dám giúp. Em bảo chị tìm ra đồn công an để nhờ ấy. Cậu ấy mới gật đầu. À, em nhớ ra rồi. Vì hôm ấy trời đêm mới nhác qua nên em không nhận ra được chị. Vậy hôm đấy chị có nhờ được công an không? À, chị không biết đường và đêm muộn ra đường to chị hỏi mấy người mà họ cứ lắc đầu bảo không biết. Chị bèn quay lại, ngồi ở đầu ngõ vừa khóc vừa niệm Phật Bồ Tát. Đến 1 giờ đêm, có một cháu sinh viên làm xe ôm tự dưng tìm đến và giúp chị. À vâng, thế cũng mừng cho chị. Chị thấy nhà cậu bán cơm bình dân, chị hỏi lại. Bây giờ em không bán phở, lại chuyển sang bán cơm bình dân rồi à? Dạ, từ tối hôm gặp chị, được hơn tuần sau tự nhiên vắng hẳn khách ăn phở, rồi dần dần mất hết khách. Mỗi ngày bán được có vài tô, nên bọn em chuyển sang nấu cơm bình dân bán cho xe ôm và sinh viên, hoặc người mua mang về. Mỗi suất có 20.000, khó khăn quá, thu nhập không đủ chi tiền thuê nhà, tiền nước, tiền điện. Có khi em phải trả quán rồi tìm việc khác, hoặc về quê thôi chị ạ. Thế dạo này lại không bán được hàng hả cậu? Thế là khó khăn quá, cái gì cũng phải thuê mướn. Vợ chồng em liệu cân nhắc hãy làm, không đủ chi phí các khoản thì dừng lại, làm việc khác vậy. Trước kia chị cũng buôn bán nhưng giờ hết thời rồi. Chị làm công ăn lương cho nó chắc. Chị làm cho cô Hải ngay đây, nuôi ăn ở rồi mỗi tháng cũng được 6 triệu. Thế thôi chị đi về nhá. Vừa đi chị vừa nghĩ trong đầu, chẳng lẽ Bồ Tát Hiển Linh đã giúp chị thoát nạn một cách nhẹ nhàng ngoạn mục. Còn mấy người ích kỷ, thấy người hoạn nạn không cứu giúp nên bị nhân quả phạt nặng nhẹ, tùy theo mức độ từng người, giống như bao công xử án trong chuyện chứ không phải đời thực. Cậu này muốn giúp chị, nhưng chỉ sợ bị liên lụy mà cũng bị phạt cậu mất lộc làm ăn. Tự nhiên không ai đến ăn phở nữa, thật khó mà có thể tin được. Trong sách Kinh Nhà Phật có câu, cứu giúp người trong cơn hoạn nạn là phúc đẳng hà gia, còn cứu được mạng người xây bằng 7 tọa tháp cơ mà. Hai nhà kia độc ác xua đuổi chị, kẻ thì mất mạng, tiền tham ô xây nhà cho gái cũng không được ở, người thì ngã ghế ngấp ngoài, người thì nằm thực vật. Sao trời Phật lại linh ứng như thế? Nhưng như nhà Phật có nói, nghiệp chồng nghiệp, nghĩa là đã có nhiều nghiệp duyên từ những kiếp trước rồi. Nếu kiếp này mình không tạo phước thì mình sẽ bị chồng thêm nghiệp mà thôi, chứ không phải do không cứu giúp chị mà bị như vậy. Chị cứ nghĩ thế. Mới hôm qua chị ra đầu ngõ biết tin cái cháu bán và sửa chữa đồ dân dụng cũng bị mất hết khách, phải đóng cửa. Bây giờ lại nói chuyện vợ chồng cậu bán phở này nữa thì ai tin? Mà đúng sự thật 4 gia đình đang diễn ra chứ có sai đâu. Sao lại lạ thế chứ? Chắc do phúc phần của người ta thôi. Đêm ấy chị cũng chỉ buồn và cầu trời khấn Phật che chở giúp chị, không xảy ra chuyện gì trong đêm, bị bơ vơ ngoài đường ấy thôi. Chứ họ không giúp thì thôi, chị không dám trách họ nữa. Sao sự việc diễn ra quanh chị như trong chuyện cổ tích thế này?
Chị lại lầm rầm khấn trong đầu: Nam Mô A Di Đà Phật, con cầu xin mong Quan Thế Âm Bồ Tát Đại Xá độ trì cho vợ chồng cậu ấy bán đắt hàng, và vợ chồng cháu ngoài ngõ kia được may mắn trong công việc. Chị vừa lầm nhầm khấn thầm, vừa đi về suy tư, lòng trĩu nặng. Hai bà con ra chợ mua đồ rồi về nấu ăn trưa. Bà vẫn không gọi ông. Chị hỏi ý kiến bà: Thế con có phải gọi điện cho ông về ăn không hả bà? Thôi, chị cứ ăn đi. Hôm nay chủ nhật, chiều về nghỉ mà tắm giặt gội đầu, kệ ông ấy. Qua những lời bà chửi lúc sáng mà vô tình chị nghe được, chị đã lờ mờ hiểu ra tình cảm của ông bà có nhiều điều uẩn khúc, và ông bà đã ly thân từ rất lâu rồi. Chị lại mạnh dạn mở lời: Bà ơi, ông bà có điều gì bất hạnh, không vui, bà có thể tâm sự với con cho nhẹ lòng được không? Thôi, bây giờ ông bà cũng lớn tuổi, con cái đã trưởng thành, có gì tha thứ được thì bà cho qua, chín bỏ làm 10, để tâm hồn thanh thản, hai ông bà vui vẻ đi, để sống nốt quãng đời còn lại. Bà buồn bã: Chị là người tử tế, làm việc tốt mà nói chuyện lại giống như cô giáo giảng văn, chứ không giống như người giúp việc. Làm tôi không thể giấu được chuyện gì, đợi tôi đau khổ ê chề gấp mấy lần con Hải nữa chị ạ. Mắt bà đỏ hoe, nhìn ra xa xăm như đang hồi tưởng. Thời bao cấp nghèo khổ, chiến tranh, khó khăn cơ cực, tôi buôn từng cân cám ngô, cám gạo, củ khoai, củ sắn. Hai bàn tay trắng, con thơ nhếch nhác, lại nuôi mẹ chồng, đa ngôn, đa quái. Tôi hậu hạ, cơm bưng nước rót, làm việc đêm ngày mà vẫn sinh sự. Bà ấy chửi bới, túm tóc, đánh đập tôi. Rồi con trai đánh tôi quẻ cả chân, không lê lết đi nổi. Trong khi bao nhiêu việc đổ lên đầu tôi, bà ấy vô cùng phong kiến và độc ác, cửa quyền chứ không như mẹ chồng nàng dâu thời nay chị ạ. Bà ấy còn bắt con trai đẽo một cái máng gỗ có tay cầm, để mỗi khi đánh tôi thì bà ấy cầm vả vào mặt tôi. Nó giống như cây vợt đánh bóng bạn ấy. Vâng, con cũng từng làm dâu một thời gian, con cũng hiểu mà. Con được anh trai cho 2 mét vải hoa để cắt cái quần mặc đi ngủ, mà cũng bị nhà chồng lườm nguýt. Mẹ chồng như bà cụ ấy đối với bà như vậy là vô cùng phong kiến và tàn ác. Mẹ chồng nàng dâu thời nay bình đẳng, không phong kiến như xưa nữa rồi bà nhỉ. Rồi bà nói tiếp: Tôi được trời Phật phù hộ sức khỏe và buôn bán rất có lộc. Tôi buôn gì cũng đắt hàng, nhưng tôi cân đúng, không chặt chém lấy đắt của ai. Khách trả nhầm tiền thì tôi gửi lại. Đối với chủ hàng, tôi luôn thanh toán sòng phẳng, không bớt xén quanh co. Dần dần tôi càng có uy tín, không đủ vốn lấy hàng, người ta cũng cứ chợ đến cho tôi đầy nhà, rồi thanh toán sau cũng được. Tôi kinh doanh càng ngày càng nhiều mặt hàng, các loại lương thực và hạng khô. Tôi mở mang thêm cửa hàng và thuê thêm người khuân vác, chở hàng giao cho cả các tỉnh miền ngược, cả Mạn, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Tuyên Quang, các huyện ngoại thành Hà Nội, lại còn sang cả Thái Bình, Nam Định nữa. Công việc kinh doanh rất phát đạt, ông ấy chỉ việc trông coi và đi thu tiền hàng. Nói đến đây, chợt cổ họng bà nghẹn nghẹn, bà xúc động. Chị rót cốc nước đưa tay bà. Dạ, bà uống nước đi ạ. Các cụ nói cấm có sai, no cơm nứng cật, dậm dật mọi nơi. Ông sinh ra đổ đốn, hoang tàn, vô độ. Phải lòng con ở Tuyên Quang, no bỏ chồng và có 2 đứa con gái rồi. Ông ấy thời thanh niên cũng cao to, đẹp trai, đi đến đâu cũng có gái theo. Lúc ấy lại cầm bao nhiêu tiền hàng, cạng ra oai với gái. Không những giao hạng cho nó không lấy tiền, lại còn lấy bớt tiền của tôi đem cho nó. Càng ngày tôi càng hao hụt vốn. Rõ ràng là bán được nhiều, không ai nợ chịu, mà tiền không đủ trả cho chủ hàng. Tôi cho người theo dõi, đã biết ra ổ con chuồn chuồn của ông ấy.
Con Hải nó ma danh, nó tìm đến tận nhà, nó nói chuyện và đe dọa với con kia. Tôi biết tính con Hải nó nóng nảy, nên tôi dặn là chỉ đe dọa thôi, chứ không được đánh người ta. Bà thở dài yên lặng, chị tiếp lời. Vâng, nhưng chủ yếu là ở ông bà. Bà phải nói và phân tích cho ông nghe, hoặc bà cử người khác thu tiền hàng, không để cho ông ấy làm vị trí ấy nữa. Không được giữ tiền thì khắc không có tiền chu cấp cho cô kia, hạn chế hột tiền vốn của bà. Chị nói phải, hồi đó tôi không nghĩ ra. Nhưng nếu ông ấy đứng ở vị trí của tôi, cũng không đảm đương được công việc. Loại đầu to nhưng trí khôn bằng quả nho ấy. To xác nhưng không tài giỏi, chỉ ăn uống rượu bia, gái gú là nhất. Đem tiền biếu hết các đĩ. Khi phát hiện tiền vốn của tôi đã thâm hụt quá sâu, những chỗ thu rồi, ông ta toàn kịp nói dối là chưa thu. Cuối cùng mất hết gần vốn. Tôi phải vay mượn tiền con Hải để đập vào. Rồi tôi giải nghệ, không buôn bán được nữa. Tôi căm thù ông ta suốt đời, suốt kiếp. Bây giờ có tiền thuê nhà để hai người sinh sống, đỡ phiền đến con cái. Mà ông ta còn phải tôi đưa cho mỗi tháng 3 triệu cho ông ta tiêu riêng. Còn ăn uống sinh hoạt trong nhà tôi vẫn phải lo hết. Số tiền 3 triệu ấy, ông ta vẫn hàng tháng đến với nó 2-3 lần rồi chu cấp cho nó. Ngựa quen đường cũ, ông ta có chữa đâu. Suốt mấy chục năm nay tôi cắn răng chịu đựng, và tôi chỉ có niệm Phật. Thì chị hiểu xem, tôi có phải chửi, phải băm vằm vào mặt ông ta không? Tôi không bao giờ tha thứ được. Ngừng một tí để nén cơn xúc động, bà kể tiếp. Còn bà mẹ chồng thì mấy năm sau ốm liệt nằm một chỗ, ăn thì ngày mấy bát ô tô, nằm đâu ỉa đái đấy, hôi hám. Con gái đến ngó rồi bịt mũi đi về, chẳng đứa nào quan tâm chăm sóc. Có em dâu động hào với tôi, nó trông vì nó ở cùng, nhưng nó khinh, nó vùng vằng chửi cho. Tôi vẫn đến thăm, tôi không thủ oán gì. Tôi xúc cơm cho, mê tơi ra ăn, không dám hắt vào nhổ bừa bãi. Chồng thấy tôi là bà ấy run rẩy chắp vái. Con lạy cô đừng đánh con sợ lắm rồi. Tôi bảo, bà biết nghĩ lại lúc hành hạ, đánh đập con, thì giờ bà niệm Phật đi. Bà hãy đọc rằng Nam Mô A Di Đà Phật, chú tâm mà niệm. Bà ấy lắp bắp, vâng, con lại cô, Nam Mô A Di Đà Phật. Cứ như thế kéo dài một thời gian. Về sau họp gia đình, lại mời thầy chùa và các bà đi chùa đến cúng sám hối, cầu kinh niệm Phật, mãi mới chết được. Đúng là gieo nhân nào gặp quả ấy. Chửi bới đánh đập tôi, xui con trai đánh tôi quẻ lê quẻ lết, chỉ vì các con nên tôi cắn răng chịu đựng. Chứ thời nay thì chẳng có phụ nữ nào phải chịu như thế, họ bỏ ngay. Đấy, tất cả mọi hậu sự lo toan cho bà cũng không thoát khỏi tay tôi phải lo lắng hết. Con gái còn sợ bẩn, còn không đóng góp gì cả. Bà ơi thôi, mọi bất hạnh và đau khổ đã qua, giờ bà không nghĩ nữa, cố gắng gìn giữ sức khỏe và thỉnh thoảng lên chùa. Lúc rỗi thì niệm Phật ở nhà, tâm thanh thản, có phúc có phần bà. Chiều hôm sau chị Thanh đi làm về qua ngõ bà, rồi mời về nhà chị ở. Giật mình thấy ông ấy đứng ngay chỗ cửa lách ở bếp. Thấy chị, ông ta lộ rõ vẻ vui mừng, ông gọi. Thanh đấy à? Vào đây đã, vào chơi uống nước một lúc đã rồi hãy về, vẫn còn sớm mà. Chị lùi lại. Dạ không ạ, cháu không khát nước và không có thời gian. Bà đi đâu hả ông? À, bà ấy đi siêu thị với 2 đứa con gái mua đồ, từ sáng đến giờ chưa về. Thanh cứ vào đây tí đã. Vốn là người tinh ý, chị đoán được ý đồ của ông ta. Chị nhanh trí đáp. Dạ thế cháu tưởng bà có ở nhà thì gọi bà sang cùng thế bên kia. Cô Hải dặn là 2 bà con về nhà chờ 5 phút nữa là cô về tới. Có việc gì đó cần lắm ông ạ. Ông ta tiêu nghỉu. Ui, đừng gọi tôi là ông xưng cháu như thế. Chị dạo cẳng bước nhanh, vừa đi vừa cười đắc chí một mình, vì chị nghĩ thầm, sao mình cũng nhanh trí nói dối hay thế.
Chị nhớ tới kinh nhà Phật có dạy rằng lời nói dối mà đem lại niềm vui và không ảnh hưởng tổn thương đến người khác thì cũng cần phải nói dối và không có tội. Còn lời nói thật nhưng phũ phàng và ảnh hưởng đau khổ, tổn thương đến uy tín, danh dự người khác cũng không nên nói ra. Còn nếu phải lấy của người giàu mang cho người nghèo cũng không có tội cơ mà. Như vậy mình không có tội. Chị nghĩ bụng. Bà đã kể cho tôi nghe, tôi đã biết hết gia vị tính cách của ông rồi. Đừng có mà tưởng bở lừa tôi đâu. Tôi sẽ đề phòng ông mọi lúc mọi nơi. Sáng hôm sau chị đang chuẩn bị lên công ty, thấy ông ta ăn mặc chỉnh tề đi xe máy sang. Chị thấy ông ta vội vã. Thanh ơi, đã đi làm đấy à? Vẫn còn sớm, vào trong nhà tí đã. Nói xong ông ta tự vào bàn ngồi, nhưng chị lại vọt ra cổng. Được chừng 10 phút chị ngó vào gọi. Ông ơi, ông làm gì trong đấy đấy? Đến giờ đi làm rồi, ông ra ngoài để cháu khóa cổng. Muộn mất 10 phút rồi. Ông ấy để xe ở sân cạnh gốc cây khế, miễn cưỡng đi ra. Chị khóa cổng rồi rảo cẳng bước nhanh, vừa đi vừa nghĩ. Dù ông ta có 3 đầu 6 tay, cũng đừng có hòng săn được tôi đâu. Liệu thần hồn và động vào tôi, có ngày tôi cho ông bài học. Mấy hôm sau, hai con cô Hải được nghỉ hè, về nước chơi thăm mẹ và tiện thể về xem nhà mới cô mua. Hai cháu chắc đã nghe mẹ và bà ngoại kể chuyện là có bác giúp việc ở Hải Phòng làm rất tốt và chịu khó, lại hiền lành tử tế, nên chúng nó rất mừng và quý mến chị. Các cháu chào hỏi lễ phép. Cháu gái 18 tuổi, da trắng, cao 1m73, cháu trai lớn 24 tuổi, cũng cao như thế. Các cháu đều học giỏi và ngoan ngoãn. Cháu gái rất thân thiện, còn nói động viên chị. Bác ơi, bác cứ ở đây với nhà cháu lâu dài nhé. Mẹ cháu có hơi nóng tính một chút, bác đừng tự ái gì. Và đừng có để bụng, bác đừng bỏ chúng cháu. Cháu biết địa chỉ và quê quán của bác rồi. Nếu bác về cháu sẽ đến tận nơi kêu bác trở lại đấy. Chị nói trêu. Các cháu học giỏi, ngoan ngoãn và lễ phép thế này, ai mà bỏ được. Cháu cứ học cho tốt, sau này ra ngành nghề ổn định, rồi hãy yêu đương nhá. Lúc cháu thành đạt, có chồng con tử tế, nếu bác còn khỏe mạnh sẽ sẵn sàng theo các cháu sang Úc, giúp việc gia đình cho cháu. Này, nhưng lương giúp việc ở nước ngoài là mấy chục triệu một tháng, chứ không như ở Việt Nam đâu nha. Cháu cười nắm tay chị. Vâng, cháu cảm ơn bác, chỉ sợ bác không đi thôi. Còn thằng con trai lớn bảo với cô Hải. Mẹ quá nhiều quần áo váy vóc để mộc cả ra, như mậu dịch quốc doanh ấy. Những cái nào không mặc đến mẹ soạn ra cho bác ấy mặc, để chất đống như thế phí cả ra. Cô liếc mắt nhìn hai đứa con và bảo. Thì ai cũng công nhận bác ấy chịu khó và thật thà mà. Sau đó cô lựa một số quần áo và mấy cái váy ngủ, váy đầm, những cái cộc đưa cho chị. Vì cô ấy cũng cao tận 1m72, nên những cái dài chị cũng không mặc được. Phải nói là chị mặc quần áo của cô Hải cho, như người lột xác, trông chị xinh đẹp hơn, quý phái hẳn ra. Đúng là người đẹp vì lụa, lúa tốt vì phân. Chị cao có 1m55, không phải là quá lùn. Chị béo lặn, ngực căng tròn. Chị sinh một đứa con gái từ năm 23 tuổi rồi chồng mất. Từ đó đến nay chị không lấy ai và cũng không cặp kè gì với ai cả. Chứ không như nhiều người, còn kém chị ấy 4 tuổi mà ngực đã chảy xệ. Mấy hôm sau cô giục các cháu xuống nhà cũ, bảo bác Thanh soạn ra, chở cho mẹ mấy bọc quần áo lên đây. Hai anh em nó bảo nhau xuống dặn chị. Bác soạn quần áo hộ mẹ cháu vào từng túi để đấy, chốc chúng cháu về chở. Hai anh em nó lén đến thăm bố. Được biết hồi ly hôn với cô Hải, chồng cô chỉ lấy 1 tỷ. Về quê miền ngược anh xây nhà bình thường và lấy luôn cô giúp việc 25 tuổi ấy. Hai người họ sống vui vẻ hòa thuận bên nhau, làm ruộng vườn, chăn nuôi. Anh ấy sửa chữa và mua bán điện thoại. Trong khi tài sản của anh và cô Hải, 2 trụ sở công ty, 2 nhà riêng ở Hà Nội cũng rất giá trị. Riêng cái ô tô đã trị giá hơn 3 tỷ, còn vốn liếng kinh doanh đầu tư bất động sản phải tính tới hàng trăm tỷ chứ không phải ít. Nhưng anh chỉ lấy 1 tỷ ra về, còn nhường lại hết toàn bộ tài sản cho vợ và 2 con. Bản tính anh hiền lành, chất phác, cũng có tay nghề, nhưng không thích là một kẻ ru rú ở nhà, dưới quyền chỉ đạo của vợ, nên anh tự ti mặc cảm. 2 đứa con vẫn thương bố và kính trọng bố nó, nhưng vì sợ mẹ
nên nó phải rủ nhau đến thăm trộm bố và cho bố ít tiền. Cháu gái du học bên nước ngoài, nó tranh thủ làm ngoài giờ học, được nhiều tiền nó góp vào. Khi về nước là giấu đi cho bố. Cô Hải cấm hai đứa không được nhận bố và không được đi thăm hỏi gì cả. Khi biết bọn nó lén đi thăm bố và cho tiền, cô lên cơn điên, chửi mắng hai đứa thậm tệ. Cháu gái im lặng, buồn bã, không dám nói gì. Còn anh thì nó bật lại mẹ. Mẹ độc đoán cửa quyền, ích kỷ nó vừa vừa thôi. À, cái thằng này mất dạy. Nuôi cho mày lớn mày ăn học đàng hoàng, mà mày dám về cãi lại tao thế à? Rồi cô giơ tay tát mạnh vào má cháu một cái và đập vào cánh tay cháu ấy phát nữa. Cháu né người tránh đòn và nói tiếp. Chúng con lớn rồi, đủ tư cách pháp nhân. Chúng con có quyền suy nghĩ và hành động theo lý trí và con tim của mình. Mẹ đừng có mà áp đặt cửa quyền, bắt nạt mọi người phải phục tùng theo ý mình. Tiền chưa phải là tất cả, có tiền chưa chắc đã hạnh phúc. Tiền không mua được hạnh phúc, tiền chỉ coi là công cụ giúp việc cho ta, chứ đừng để mình trở thành nô lệ cho đồng tiền, rồi đánh mất tất cả. Cô tức sôi máu, nghiến răng nhoài người ra định đấm tiếp, thì chị Thanh mạnh dạn cản lại. Thôi, tôi xin cô bớt nóng giận. Các cháu nó còn non người, trẻ dạ. Có gì thì cô phân tích từ từ. Rồi quay ra cháu trai, cấu nhẹ vào tay áo nó, chỉ động viên nói nhỏ. Thôi cháu ơi, đạo làm con, dù thế nào cũng phải nín nhịn, đừng cãi lại mẹ. Mẹ cháu cũng nhiều căng thẳng và áp lực công việc, áp lực xã hội, lại hạnh phúc bị đổ vỡ, nên cháu hiểu và phải thương mẹ cháu. Thôi cháu đi cháu nhá. Nghe chị nói vậy, cháu ngồi im và không cãi nữa. Còn cô ấy cũng lầm chửi vài câu nữa rồi thôi. Khi bà mẹ cô biết vậy, bèn tâm sự với chị. Đấy, chỉ vì chuyện gia đình tan vỡ nên hai đứa nó vẫn buồn, và chúng nó cứ thương bố nó, nên con Hải càng tức, sinh ra nóng nảy hay quát tháo. Chị thông cảm cho tính nết của nó nhá. Những người giúp việc trước, họ hay tự ái với nó, họ cứ bỏ việc đi mất. Dạ vâng, cùng là phụ nữ, con hiểu và thông cảm với cô ấy. Trước khi mời chị làm việc, nó cũng xem số mạng và người cộng sự làm ăn rồi. Thầy bảo chị tuổi Tuất mạng Kim, nó tuổi Dần mạng Thủy là rất hợp. Kim sinh Thủy, nó được nhờ vía của chị, làm ăn rất may mắn. Chị đến được gần tháng, nó ký được liền 2 hợp đồng lớn. Một cái lớn lãi 7 tỷ, một hợp đồng nhỏ cũng được 700 triệu đấy. Nên nó rất nể và thích tính cách của chị. Mong chị ở đây làm việc lâu dài với em nó nhá. Dạ vâng, cũng mừng cho cô ấy. Đấy cũng là sự nỗ lực và tài lộc của cô ấy bà ạ. Có câu đen tình thì đỏ tiền mà bà. Cuối tuần hết thời gian nghỉ, hai anh em cháu lại sang nước ngoài học tiếp. Sáng thứ hai hôm ấy chị dậy lúc 5 giờ như mọi hôm để giặt và dọn tầng 1 thì ngoài cổng có người bấm chuông. Chị thầm nghĩ, chắc bà sang rủ mình để đi thể dục một vòng đây. Nhưng mình làm gì có thời gian, 6 giờ phải đi bộ lên công ty rồi. Chị chạy ra mở cổng để bảo bà, nhưng chị giật mình lùi lại. Hóa ra là ông ấy chứ không phải bà. Chị bực mình nói giật cục. Mới có 5 giờ, ông sang đây có việc gì? Ông ấy vui vẻ, nói rất tự nhiên. Sao Thanh có vẻ khó chịu thế? Tôi sang lấy xe máy. Hôm nay về quê có tí việc nên đi sớm cho nó mát. Xe máy của ông ấy chuyên để ở góc sân cạnh cây khế. Thấy ông ta ăn mặc bảnh bao, sơ vin bồng cốt, tóc trải mượt, đội mũ phớt, lại ngồi lên xe nổ máy, nên chị tin và thấy yên lòng. Chừng 1 phút, ông ấy bảo, à thôi chết rồi, quên mất tiêu, vội quá, không mang theo mũ bảo hiểm rồi. Thanh chạy ù lên phòng của cháu Minh Nguyệt ở tầng 3. Trên nóc tủ quần áo của nó có mũ bảo hiểm. Cầm xuống đây hộ tôi với. Không nghi ngờ gì, Thanh 3 chân 4 cẳng chạy thật nhanh, nghĩ rằng lấy nhanh chóng cho ông ấy đi để mình còn dọn. Chị chạy lên tầng 3, bắt ghế đứng lên, chẳng thấy có cái mũ bảo hiểm nào. Không lẽ lão này nó lừa mình? Chị vừa thoáng nghi ngờ trong đầu định tụt xuống thì có bàn tay áp vào mông chị. Chị giật mình quay lại. Ôi trời ơi, sao ông ấy lại lén theo lên đây nhanh thế? Chị nghiến răng. Này, ông định làm cái trò gì thế? Đừng loằng ngoằng, tôi gọi bà sang đây thì ông đừng có trách. Ông ta nói ngắt quãng. Thôi em,
Thanh ơi, đừng làm thế. Đừng khoe bà ấy. Đừng gọi tôi là ông. Tôi thích em. Tôi thầm ao ước có được em. Ông im đi, tôi sẽ gọi điện cho cô Hải ngay bây giờ. Ông ngang hàng với thầy Bu tôi đấy. Chị chưa nói xong, ông ấy giơ tay bịt mồm chị, sấn vào ôm chị. Em thương tôi với, tôi yêu em vô cùng. Lúc nào tôi cũng mơ thấy em. Tôi thiếu thốn tình cảm vì bà ấy đã ly thân với tôi mấy chục năm rồi, không cho tôi gần gũi. Lúc nào bà ấy cũng niệm Phật một mình ở tầng 5. Hôm nào không niệm ở nhà thì đi chùa. Chị nghiến răng, nín thở đẩy ông ta ra, mà ông ấy khỏe quá, cứ giữ chặt chị thầm nghĩ. Ôi chết, kiểu này chết dở khó thoát ra rồi. Lão giả ma quái, dám lừa tôi, ta sẽ tương kế tịu kế. Nghĩ vậy chị vui vẻ. Được rồi, thế thì bác cứ bỏ tay ra, rồi nói chuyện tình cảm đàng hoàng đâu rồi có đó. Chứ ôm chặt thế này em không thở được. Lão ta mừng rõ tưởng thật, buông tay ra. Chị mừng thầm. Mà cụ mày, cá sấu mắc mưu thỏ rồi. Lão ta nói, được rồi, thật nhá, cảm ơn em. Thỉnh thoảng em chiều tôi một tí. Mỗi tháng tôi đưa em 3 triệu. Và bọn con cháu cũng thường xuyên cho tôi tiền. Tôi sẽ đưa hết cho em. Chị là người tu trí và chịu khó làm ăn, chứ không phải dạng lêu lỏng chơi bời vì tiền mà bất chấp lương tri. Chị thở dài không nói gì. Rồi chị xoay người lại, lùi dần ra cửa xuống cầu thang. Ông ta chộp tay kéo chị lại. Chị dùng hết sức đẩy mạnh một phát. Ông ta ngã lộn nhào và cứ thế lăn lông lốc xuống cầu thang, đập vào chân cầu thang nằm bất tỉnh. Chị chạy vọt xuống kịp, thở không ra hơi, tim đập loạn xạ, mồ hôi vã ra. Chị vô cùng hoảng sợ. Chết, thôi nguy rồi, ông ấy chết mất thôi. Trời ơi, biết làm sao đây? Bồ Tát chứng giám, con không cố ý, không muốn giết ông ấy đâu. Con chỉ định đẩy ông ấy ra để chạy thoát thôi. Một phút trấn tĩnh, chị nghĩ tới cậu taxi. Hay là mình gọi thử cho cậu ấy đến đây xem có giúp được gì không? Chị lục túi lấy điện thoại mà cậu ấy đã lưu số cho đợt trước. Chị bấm vào và gọi, nhưng nghĩ lại, chắc giờ còn sớm, cậu ấy chưa dậy, lại làm phiền phức đến người ta và không biết nói thế nào về vụ này. Chị lại tắt máy. Đầu đằng kia cậu ấy gọi lại, nhưng chị không dám nghe nữa. Đằng nào thì mình cũng vướng vào tội, mắc tội nặng rồi, không gì bằng cứ thẳng thắn thật thà mà nhận, tùy pháp luật xử lý. Khôn ngoan chẳng lại thật thà. Chị khóc và bấm máy gọi cho bà. Bà ơi, bà sang ngay, con chót đẩy ông ấy ngã xuống cầu thang, đang nằm bất tỉnh. Lúc cậu lái xe taxi thấy có cuộc gọi điện vội vàng từ sáng sớm như vậy, rồi không thấy nói gì. Cậu gọi lại thì không liên lạc được. Cậu nghĩ chắc chị Thanh gặp chuyện gì rồi. Cậu dậy ngay và lái xe đến chỗ chị xem sao. Cũng vừa lúc chị Thanh gọi điện cho bà đến. Hai cô con gái của ông đến. Mọi người xung quanh đấy cũng xuống đến xem. Cậu taxi nhận thấy điều gì không ổn và bảo bà ấy với mọi người dìu ông lên xe. Cậu ấy trở đến bệnh viện cấp cứu. Vì thấy ông vẫn thở nhẹ, họ gọi công an đến lập biên bản rồi ghi lời khai và tạm giam giữ chị Thanh để chờ cấp cứu ông kia xem tình hình thế nào. Ngày thứ 3 ông ấy đã tỉnh lại và thở được, không nguy hiểm đến tính mạng. Như vậy là mừng rồi và phúc đức cho chị Thanh rồi. Bà thì được nghe chị Thanh kể lại đầu đuôi. Bà hiểu cho chị và biết cái tính nết trăng hoa của ông ấy từ xưa nên bà rất bực. Nếu ông ấy không lừa chị và không có tính trăng gió kia thì đã không xảy ra chuyện và chị Thanh đã không bị hãm oan như vậy. Nghĩ vậy đích thân bà đến trụ sở công an gặp và trình bày xin tha cho chị Thanh không bị giam giữ. Bà bảo ông ấy tỉnh lại và sống rồi nên không truy cứu gì chị ấy nữa. Chị ấy không có tội, là do ông ấy gây ra, chị đẩy ra để chạy thoát thôi. Không ngờ ông ấy ngã lăn xuống cầu thang. May là ông ấy sống rồi nên gia đình tôi xin bảo lãnh cho chị ấy. Công an làm việc và ký văn bản với bà xong, chị Thanh được thả về. Chị buồn bã và gầy hẳn đi. Cậu taxi biết tin nên lại đến thăm chị. Chắc cậu cũng lo nghĩ thương chị hay sao mà trông cậu râu ria và hốc hác mặt mũi vào. Chị xúc động và cảm ơn cậu ấy lắm vì cậu đã đến kịp để đưa ông đi cấp cứu. Nếu chậm trễ mà ông bị làm sao thì khổ cả mọi người. Còn cháu xe ôm sinh viên, hôm chị ấy lấy chìa khóa chở khách qua đấy. Cháu nghe tin nên cũng tìm vào thăm chị. Gặp lại được cháu chị mừng quá.
Chị bảo cháu lưu số điện thoại vào cho chị để chị thỉnh thoảng gọi hỏi thăm cháu. Cháu bảo: cô ơi, cô hiền hậu và đạo đức giống mẹ cháu quá. Cháu thương mến kính trọng như mẹ vậy. Hai cô cháu nắm chặt tay nhau và tràn nước mắt, không nói lên lời. Chị bảo: cô coi cháu như con, từ nay cô nhận cháu làm con nuôi nhé. Vì cháu mất mẹ sớm, thiếu thốn tình mẫu tử, lại phải bươn trải kiếm sống, giúp đỡ bố, lại kiếm tiền ăn học. Cháu rất giỏi, cố gắng lên nhé. Cháu cũng xúc động nắm tay chị lần nữa. Vâng, con cảm ơn cô. Nếu có chuyện gì cô gọi điện cho con biết nhé. Chịu khó đi làm tiếp đi. Cô nghỉ ở đây nốt hôm nay, mai cô về quê Hải Phòng. Cô nghỉ ngơi vài hôm cho lại sức và ổn định tinh thần đã. Hôm nào lên Hà Nội làm, cô lại liên lạc với con nhé. Cậu taxi vẫn ngồi ở trong xe đầu đường. Cậu muốn nói với chị nhiều điều mà chưa nói được. Chị quay ra chỗ cậu và nói: cảm ơn cậu nhiều nhé, cậu về đi. Mai chị muốn về quê mấy hôm nghỉ ngơi. Cậu có thể thu xếp thời gian chờ chị về được không? Sao lại không được? Bất cứ đi đâu, cứ gọi điện là em sẽ đến đón chị đi. Chị đừng suy nghĩ và ngại ngùng gì cả. Vâng, cảm ơn cậu, cậu tốt với tớ quá. Chẳng biết lấy gì mà đền ơn. Thôi cậu về đi, mai lái xe đến đây, cũng đỗ ở chỗ đầu đường này nhé. Vừa lúc đó có anh trung tuổi, khoảng sinh năm 58, 57 gì đó. Anh đi tới, nghe tin có vụ sàm sỡ và bị xô xát. Ông già ngã ở cầu thang gần chết. Anh liền đứng lại hỏi thăm chị Thanh. Chị không dám kể tường tận, chỉ nói là hiểu nhầm và vô tình va vào nhau nên ông bị ngã lăn xuống thôi. Giờ ông đã tỉnh táo lại được rồi. Anh ấy tự kể: anh tên là Tuất, sinh năm 57, quê ở Đông Hưng, Thái Bình. Anh lên Hà Nội chỗ con gái anh chơi một thời gian. Vì vợ chồng anh vừa phải ra tòa ly hôn, do vợ anh không thích ở nhà đất lụp xụp của nhà chồng, lại còn mẹ già 92 tuổi, lẩn thẩn lú lẫn, không biết gì nữa, lại ăn uống nhiều. Cô ấy bỏ anh để theo nhân tình. Vợ chồng anh mới giải quyết xong. Còn cái nhà đất của riêng hai vợ chồng ở mặt đường tỉnh Hòa Bình, cô ấy chiếm giữ và một mình ở lại, thỉnh thoảng đưa bồ về công khai với nhau. Đúng là 9 người 10 làng, mỗi cây mỗi hoa, mỗi người một cảnh, không khảo mà xưng. Chắc anh cũng buồn bã u uất, nên gặp người có vẻ cảm thông hiền lành như chị, nên anh dốc bầu tâm sự cho nhẹ lòng. Anh nói: nếu về quê thì qua huyện Kiến Thụy chỗ em, mới về Thái Bình quê anh, cũng đồng hương gần nhau cả. Mình gặp nhau ở đây là vui rồi, trước lạ sau quen, cứ coi nhau như là bạn tốt nhá. Con gái anh nó ở gần quận này, hôm nào lên Hà Nội thì vào chỗ con anh chơi nhá. Còn nếu về nhà thì sang nhà anh chơi, em cứ cho địa chỉ ở quê, anh qua tận nơi đón sang Thái Bình, chỗ nhà anh chơi nhá. Vâng, cảm ơn anh. Em chưa dám hứa trước vì còn bận làm việc. Hiện tại em hơi mệt mỏi, em chỉ về quê nghỉ ngơi vài hôm. Thế anh được mấy cháu? Anh được 2 gái 1 trai. Các cháu đều ở Hà Nội này cả. Chúng nó có gia đình ổn định ở riêng hết rồi. 3 đứa con đều thương anh và lo cho anh với bà nội thôi. Còn không đứa nào nói gì đến mẹ nó cả. Vâng, thế thì các con phương trưởng hết là nhẹ gánh rồi. Anh còn nặng gánh một mẹ già phải trông nom. Em thì nhàn nhã, em sướng hơn anh, không vướng bận gì cả. Thầy bu em mất cả rồi. Em được một con gái, cháu lấy chồng về Hải Dương. Nó mới có được một con gái. Công việc làm ăn cũng ổn định. Còn chồng em bị ung thư dạ dày, mất cách đây 5 năm rồi. Năm ấy em mới 45 tuổi. Thôi anh về nhà đi, em về chỗ nhà cô chủ này nghỉ nốt hôm nay. Em ơi, cho anh xin số điện thoại, anh lưu lại đã. Lúc nào có rảnh tí nào thì gọi điện hỏi thăm nhau tí, em nhá. Chị đọc cho anh số điện thoại rồi chào anh về nhà cô chủ. Sáng hôm sau, cậu taxi đến lúc 6 giờ. Cậu đỗ xe ở đường chỗ hôm qua hẹn, rồi nháy máy cho chị Thanh. Chị vội vàng bấm điện thoại gọi cho bà rồi chào bà. Bà ơi, con cảm ơn bà đã thấu hiểu và ra tay giúp đỡ con. Con biết ơn bà nhiều lắm. Con rất kính mến và trân trọng. Con chẳng biết nói gì. Hôm nay con xin phép bà, con về nghỉ quê mấy hôm. Vì mấy ngày tạm giam con suy nghĩ và thiếu ngủ, nên giờ hơi mệt mỏi và buồn ngủ quá. Bà ở lại mạnh khỏe, chú ý ăn uống cẩn thận để bảo vệ sức khỏe. Đối với ông ấy, bà cố gắng lựa nắn mà sống. Con hiểu bà cũng khổ từ nhỏ, đến giờ ngoài 70 rồi mà vẫn không được yên thân. Thôi cái gì cho qua được thì cho đi, cho tâm hồn thanh thản, vui khỏe, trẻ ra đấy bà ạ.
Hôm nào lên rồi con sang thăm bà. Bây giờ taxi đang chờ đầu đường rồi, con tắt máy về đây bà nhé. Xong chị ra xe chỗ cậu ấy chờ. Hôm nay trông cậu tươi tắn hơn, râu ria cạo sạch sẽ, tóc chải rẽ ngôi. Cậu mặc quần Âu màu ghi với áo màu sơ mi xanh cánh chả tay ngắn, sơ vi bồng cốt hẳn hoi. Trông cậu trẻ đẹp hẳn ra, chị trêu. Ôi, hôm nay trông cậu khác thế, ăn mặc chân phương mà lại đẹp trai đấy. Cậu tủm tỉm cười vui vẻ lắm. Chị Thanh bảo, có khi cậu cho tớ về qua Hải Dương để tiện nghỉ ở đấy thăm con gái và cháu ngoại. Vì về quê xa hơn và lại mệt mỏi muốn nằm nghỉ ngơi, còn có con nó phục vụ cho. Cậu gật đầu và nhìn chị với ánh mắt trìu mến lắm. Cậu ngập ngừng một tí rồi nói, mình không muốn Thanh cứ xưng hô chị và em phân biệt thế. Chênh nhau vài tuổi thì cứ bình đẳng là bạn bè của nhau nhé. Đoán biết ý cậu, chị nói, cậu còn trẻ lại chưa có vợ, chứ tớ có chồng có con rồi. Cậu liếc sang Thanh cũng nói, mình không phân biệt như vậy. Trông Thanh rất nhanh nhẹn và trẻ trung, so với mình không giả hơn đâu. Thực lòng là mình yêu Thẩm Thanh từ rất lâu rồi, nhất là từ hôm gặp lại màn cháu sinh viên trèo tường vào nhà họ đấy. Chị Thanh nín lặng, nghĩ đến cháu sinh viên quê Thanh Hóa. Chị bảo, cháu sinh viên ấy rất ngoan và chịu khó. Gặp lại cháu tớ mừng quá, tớ nhận cháu là con nuôi. Cậu bảo, thế à? Thanh là người sống nội tâm và tình cảm. Rồi cậu mở băng phát mấy bài ca nhạc. Đầu tiên là bài Ca dao em và tôi, cắt nửa vầng trăng, cắt nửa vầng thơ tôi làm con đò nhỏ. Tiếng ca khúc du dương trầm bổng. Bài hát này chị rất thích. Chị xúc động suy tư. Hết bài hát cậu tắt đi và mạnh dạn nói lời yêu thật lòng của cậu đối với chị. Mong Thanh đừng mặc cảm và phân biệt. Thanh mới hơn mình có 3 tuổi thôi. Mình rất muốn chúng ta thông cảm, gắn bó yêu thương nhau thật lòng. Nhưng chị Thanh ngại ngùng không dám nói gì. Cậu kể tiếp, các cụ có câu yêu nhau đắp điếm mọi bề, 100 chỗ lệch cũng kê cho bằng. Huống chi tâm tư tình cảm và hoàn cảnh của Thanh không có gì vướng bận. Mình rất yêu thích tính nết của Thanh. Chỉ hơn nhau có 3 tuổi thì vấn đề gì. Duyên ai nó chờ được người ấy. Đầy người họ còn hơn 10-15 tuổi mà vẫn sống hạnh phúc đấy. Chị Thanh nói, nhưng tớ cảm thấy không xứng đáng với cậu. Cậu tập trung tư tưởng vào lái xe đi. Thanh yên tâm, mình là người cẩn thận mà. Cậu nói tiếp, mình quen người bạn ở Hải Phòng, kể một câu chuyện thực tình thế này. Mình kể lại cho Thanh nghe nhé. Cô Lan chồng mất sớm, cũng tầm 45 tuổi, có 4 đứa con, 1 gái 3 trai. Chỉ làm nghề chở đò trên sông cho các anh tàu bè lên bờ. Lại còn nợ nần gần 400 triệu. Mà anh kia sinh năm 1962, trai tân chưa lấy ai. Anh chỉ làm nghề xe ôm. Lúc ấy hơn cô kia 7 tuổi, mà anh ấy cứ phải lòng cô ấy suốt. Một mực chỉ muốn lấy cô ấy bằng được. Thầy Bu và anh em chửi cho vuốt mặt không kịp. Cái loại gì mày ăn gì mà lú lẫn quá thể. Nó đã 4 đứa con, lại nợ một đống tiền như thế. Mày ham hố gì mà đâm đầu vào nuôi con tu hú và trả nợ đậy cho nó. Chắc không có nó thì mày chết à? Nếu mày cố tình lấy nó thì ra khỏi nhà. Cả nhà cả họ tơ mặt luôn. Không có cái loại ngu dốt đến thế. Thế mà anh ấy quyết định đến ở với mẹ con nhà cô Lan thật. Dù không cưới xin gì, nhưng họ vẫn nguyện gắn bó ở cùng nhau. Cô ấy chở đò, anh làm xe ôm, nuôi 4 đứa con, đồng thời góp nhặt dồn vào mỗi năm trả nợ được một ít giúp cô ấy. Cả họ cả làng ai cũng lắc đầu và chắp tay lại anh ấy, vì anh ấy và cô kia không đẻ đứa con nào. Nhưng tình yêu khó tả thật. Hai người vẫn yêu thương gắn bó. Các con cô ngoan ngoãn gọi anh là bố. Anh ốm đau chúng nó cơm cháo phục vụ anh tận tình. Sau mấy năm trả nợ được 300 triệu, anh còn lo được vợ cho thằng lớn nhất, còn nhờ người nhà bên nước ngoài lo cho 2 thằng đi xuất khẩu lao động sang Nhật. 2 năm sau, nó gửi nốt tiền về trả hết nợ cho bố mẹ. Còn đứa em gái út lúc đó 15 tuổi. 2 thằng tiếp tục gửi tiền về làm giấy tờ thủ tục cho em gái sang chỗ chúng nó. Hiện tại bây giờ còn 2 anh chị sống với nhau thôi. Những đứa con ở nước ngoài kia, giờ nó gửi tiền về 2 người không phải làm lụng vất vả nữa. Đấy, tình yêu không phân biệt gì đâu. Có duyên có nợ thì không ai cản nổi. Họ sống có phúc thì có phần. Các con cô Lan quý anh như bố ruột. Kể chuyện đến đây thì xe đã về đến Tứ Kỳ, Hải Dương. Chị Thanh bảo,
cảm ơn cậu, đến nơi rồi. Cậu cho tớ đến ngã ba lối rẽ về xã. Tớ tự xuống đi bộ một đoạn về. Còn cậu đánh xe quay về Hà Nội nhé. Cậu nhìn chị bằng ánh mắt đầy thiện cảm và bảo: thế Thanh về nhé. Hôm nào lên Hà Nội có cần mình đến đây đón không? Nếu đi ô tô đến chỗ nào xuống thì nhắn mình đón nhé. Mong Thanh suy nghĩ và trả lời cho mình biết. Đừng để mình thất vọng, mình sẽ buồn khổ lắm đó. Chị Thanh về nhà con gái cảm tưởng như vừa qua một cơn ác mộng. Chị gầy mất 2 cân, tinh thần mệt mỏi. Cứ mỗi lần nghĩ lại cảnh giáp mặt ông ấy là chị lại bất an. Chị thầm cầu mong cho ông ấy qua khỏi sống lại bình thường thì chị cũng thoát tội tù tội. Đúng là trên đời này bất cứ gì cũng có thể xảy ra, không ai học được chữ ngờ. Chị đã đề phòng bao nhiêu lần đều thoát khỏi được, mà hôm ấy lão ta ma cáo lừa giỏi cao tay thật. Đã đội mũ phớt, lên xe chuẩn bị phóng đi rồi, lại còn giả vờ quên mũ bảo hiểm, thì ai mà chẳng tin. Chị thở dài buồn bã. Con gái thấy chị gầy hơn mà không vui liền hỏi: Mẹ ơi, sao mấy hôm nay mẹ sút người đi thế? Hay mẹ suy nghĩ việc gì đấy? Mẹ phải giữ gìn sức khỏe đấy. Thanh giả vờ lấy lại vẻ tự nhiên: Mẹ vẫn khỏe, không ốm đau gì đâu. Chỉ là mấy hôm nay ăn không thấy ngon và say xe ô tô nên là hơi váng đầu. Mẹ nằm nghỉ một vài hôm là khỏe ngay thôi. Con gái thấy thương chị nó bảo: Thôi mẹ đừng quét dọn gì nữa, để đấy vào nằm nghỉ đi. Mẹ ăn hộp sữa chua này cho nó tiêu đói. Chốc mẹ ăn nhiều cơm vào rồi cứ ngủ mấy hôm cho lại sức. Đúng thật chị thèm ngủ hơn thèm tiền. Chị cứ ngủ đến bữa con gái lại nấu nướng xong xuôi rồi gọi chị dậy ăn, xong chị lại ngủ tiếp. Cứ như vậy đúng 3 ngày liền Thanh mới hết cơn buồn ngủ. Chỉ vì mấy hôm bị bắt tạm giam, chị lo lắng và buồn, có ăn và ngủ được tí nào đâu. Đúng là tai bay vạ gió. Chị định nghỉ ở nhà chơi với con và cháu ngoại khoảng 1 tuần, rồi lại lên Hà Nội, vừa thăm bà vừa xem tình hình ông ấy đã khỏe được chưa, có bị ảnh hưởng về não hay không. Cầu trời khấn Phật cho ông khỏe lại. Chị không trách ai cả, chỉ trách phận mình không gặp may. 2 hôm sau chị thấy tinh thần đã ổn định và khỏe, không còn buồn ngủ nữa, thì vừa lúc ấy chuông điện thoại reo. Chị giật mình tưởng bà hoặc công an lại gọi. Chị toát mồ hôi, tim đập thình thịch. Chị Thanh nín thở run run mở điện thoại. Nhưng không, đây không phải là số cậu Thành, giám đốc khách sạn. Chị thở phào nhẹ nhõm. Alo, chị nghe đây. Vâng, chị ơi, em đây. Chị khỏe không? Từ hồi khách sạn tạm đóng cửa ấy, chị về quê hay có việc gì làm ở đâu không? Chị Thanh trả lời: Chị cảm ơn cậu đã quan tâm thăm hỏi. Lúc ấy chị sang chỗ vợ chồng em trai chơi vài hôm, đang định về quê thì có cô bạn quen với em dâu nhờ ở lại giúp việc dọn văn phòng và nấu cơm cho mấy nhân viên một thời gian. Hiện giờ chị về quê, đang chơi ở nhà con gái gần 1 tuần rồi. Ôi thế à, may quá. Chị thu xếp lên Hà Nội nhé. Khách sạn tiếp tục mở cửa, hoạt động trở lại bình thường rồi chị. Em vẫn gọi các nhân viên cũ, chị không làm dọn văn phòng nữa, thu xếp mai lên thôi. Về luôn khách sạn phố Từ Hoa chỗ cũ nhá. Thế hả? Ok, mai chị lên. Tối hôm đó chị nói chuyện với con gái và bảo: Mẹ nghỉ ngơi mấy hôm, ổn định và khỏe rồi, không còn buồn ngủ nữa. Mai mẹ thu xếp lên khách sạn làm đây. Giám đốc vừa gọi điện chiều nay rồi. Sau đó chị tiếp tục nhắn tin cho cậu Hợp, chính là tên của cậu lái xe taxi hôm bữa. Cậu ơi, mai khoảng 10 giờ trưa, cậu đón tớ ở bến xe Mỹ Đình nhá, rồi chở tớ về khách sạn phố Từ Hoa, chỗ cậu thường đón khách ấy, ở đầu đường ấy. Cậu nhắn lại: Ok, lúc xuống xe Thanh gọi điện bảo rồi, đứng yên đấy, mình sẽ đến đón. Đúng hẹn cậu đã có mặt và chở chị về khách sạn. Chị cảm ơn cậu lắm. Cậu ấy rất nhiệt tình và quan tâm đến chị Thanh. Ánh mắt cậu chờ đợi chị một câu trả lời. Hôm ấy chị Thanh và cô Loan, người thuê phòng nghỉ theo tháng, lại may mắn gặp được nhau. Cô ấy ít hơn chị Thanh 4 tuổi. Cô ấy bảo: Chị lại lên làm em vui rồi. Em đến đây từ hôm qua. Em hỏi thăm chủ khách sạn bảo trưa nay chị mới lên. Em thích quá. Chỗ chị Thanh làm, tầng trên cùng có 4 phòng, thì cho 4 anh quản lý bảo vệ tòa nhà gần quận Tây Hồ. Họ hợp đồng thuê hẳn lâu dài cả tầng ấy. Thuê như thế cho nó được giảm giá.
Mỗi anh để một phòng ở, mỗi anh đều có bạn gái, cứ tối là các cô mắt xanh mỏ đỏ, váy vóc lòa xòa đến ngủ cùng. Trong đó có một cậu kém Thanh 2 tuổi, hỏi ra mới biết cậu quê ở Kiến An, Hải Phòng, cùng đồng hương với Thanh, chỉ khác là Thanh ở huyện Kiến Thụy, còn ba anh khác kia là ở quanh khu vực Hà Nội, chị Thanh chỉ biết tên. Một anh cũng ở huyện Chương Mỹ, Hà Tây, là giám đốc bảo vệ tòa nhà bên đối diện. Ba anh ấy đều có vẻ phong độ hiền lành. Cậu ở Kiến An tên là Trung, làm bạn với cô Loan quê Chương Mỹ, Hà Tây. Chồng cô đi nước ngoài lao động mấy năm rồi không về. Cô này có nỗi buồn thầm kín, nhưng cô ấy ăn mặc giản dị giống chị Thanh và cũng siêng năng chịu khó. Cô làm bảo vệ ở một tòa nhà khác. Tối đến cô về phòng cậu Trung nghỉ để đỡ tốn tiền thuê nhà, còn cậu Trung họa hoạn lắm mới về nghỉ một hôm. Chị Thanh chưa hiểu gì về vợ con cậu ấy như thế nào. Cậu ấy như mafia, lúc ẩn lúc hiện, có vẻ nhanh nhẹn, gọn gàng, chịu khó dọn dẹp cả tầng ấy cho các sếp. Cậu Trung dưới quyền ba anh quản lý kia. Hàng ngày cậu đi mua rau củ, thức ăn và nấu cơm tất cả 4 anh em đến bữa về ăn. Các anh tuyển rất nhiều nhân viên bảo vệ. Còn ba cô bồ của ba anh, được biết hai cô không làm nghề ngỗng gì, chỉ bán xổ số lô đề. Còn chồng của các cô ấy như thế nào thì cũng không rõ. Còn nghe tin một cô buôn bán bất động sản, cũng có điều kiện và tiền nong. Cô ấy là bồ của anh giám đốc bảo vệ tòa nhà. Hàng buổi tối, ba cô bồ của ba anh quản lý tòa nhà lại mắt xanh mỏ đỏ, váy vóc đầm xòe, diện vào đến chỗ phòng nghỉ. Họ mang đồ ăn, hoa quả và rất nhiều thức ăn đến, xong vứt hết bừa bãi, chẳng cô nào mó tay dọn dẹp. Cô Loan và cậu Trung lại phải quét dọn, nhặt rác và lau dọn sạch sẽ. Chị Thanh thấy thế rất ghét mấy bà lười ấy, ăn diện và bôi mặt cho đẹp, nhưng tính nết và tư cách thì chẳng đẹp tí nào. Chị Thanh bảo cô Loan: "Cô ơi, sao mấy cô ấy cứ đến đây nghỉ rồi ăn uống bày bừa ra thế? Lớn rồi mà chẳng ý thức, ăn rồi bày ra để mỗi mình cô phải hầu là thế nào?" Cô Loan buồn bã tâm sự: "Chị ơi, các bà ấy ra oai ta đây là bồ của sếp, nên các bà ấy ỷ lại hết cho em. Vì anh Trung chỉ là nhân viên đầu bếp phục vụ cho các anh ấy, nên em phải dọn dẹp hết. Em thương anh ấy thì em giúp, và tính em nhìn thấy bày bừa bẩn thỉu là không chịu được. Em cứ làm cho sạch sẽ, lao động không chết được chị ạ. Chỉ có lười ăn bám vào đàn ông thì mới chết. Em cũng ghét cả ba con mụ lười ấy." Cô Loan dọn dẹp xong liền xuống phòng nhân viên chỗ chị Thanh bảo: "Chị ơi, khều cho em cái nẹo ở mắt này với, nó cạnh lên khó nhìn lắm." Chị nhìn cái nẹo của cô vừa mới lên vẫn đỏ mọng chưa già, chọc ra làm sao được, nên chị động viên cô cố gắng chịu đựng vài hôm, nó già mới chọc ra được. Rồi cô buồn khóc kể chuyện với chị Thanh cho nhẹ lòng: "Chị ơi, em làm bảo vệ lương tháng có 7-8 triệu, là phải tăng giờ làm thêm nữa đấy. Phải thuê trọ, ăn uống tự túc cũng phải tốn đến 3 triệu rồi, thì cũng chẳng còn bao nhiêu. Nên em làm bạn với anh Trung để đỡ tiền thuê nhà. Anh ấy chỉ thỉnh thoảng mới ngủ ở đây một hôm, còn anh có xe ô tô riêng rồi, nên cứ cuối tuần là về nhà với vợ." Chị Thanh hỏi: "Thế tình hình chồng con của cô thế nào? Chị em mình quen nhau đã lâu mà chẳng có thời gian tâm sự với nhau để hiểu rõ về nhau gì cả." "Vâng, thì suốt ngày em thấy chị bận, em thì cũng phải tối mịt hơn 7 giờ, giao ca xong mới về vội vàng tắm giặt, lại phải dọn dẹp nhà vệ sinh, đồ ăn và rác thải của mấy bà bồ của các anh kia cũng gần 10 giờ đêm rồi. Nên chị em mình làm gì có thời gian mà tâm sự. Thế chị được mấy cháu? Chồng chị làm nghề gì? Có đối xử tốt với chị hay không?" "À, chị được một con gái, nó lấy chồng từ năm 21 tuổi, nó được một trai rồi. Năm nay cháu 6 tuổi, các con chị sống hạnh phúc thuận hòa. Còn chồng chị bị ung thư dạ dày mất 5 năm rồi em ạ. Thế còn chồng của em ra sao?" "Dạ, thế em còn khổ hơn chị. Em đang được một cháu trai đang học lớp 10. Chồng em đi lao động bên Nhật. Vợ chồng em phải vay mượn kinh phí. Ý định làm 5 năm, được tiền gửi về trả nợ và góp để dành ít vốn rồi về nước. Nhưng chỉ được thời gian đầu anh gửi tiền về trả nợ, sau đó không gửi tiền nữa và ít gọi điện thoại hỏi thăm. Càng ngày càng thưa dần, rồi đến năm thứ 3 là nhắn tin trả lời em là anh không về Việt Nam nữa, em thông cảm cho anh. Ở nhà có ai yêu thương đến thì cứ đi lấy chồng.
không phải chờ đợi anh nữa đâu. Em đọc tin mà uất ức trào nước mắt, cổ họng em cứ ứ lại. Uổng công em tin tưởng vay mượn tiền và chờ đợi, rồi hy vọng. Giờ một mình em làm nghề bảo vệ nuôi bản thân và nuôi cháu ăn học, không đủ cho chi phí của hai mẹ con chị ạ. Chị Thanh trầm ngâm bảo với cô: Cô ơi, đúng như câu nói, đời là bể khổ, tình là dây oan, và kẻ ăn không hết, người lần không ra cô ạ. Mỗi người một nỗi khổ khác nhau, nhưng chị Thanh vẫn giữ kẽ, không kể việc mình bị ông chủ quấy rối tình dục. Mình kháng cự, ông ấy suýt chết, mình cũng suýt nữa còn bị tù. Chị chợt lóe ra ý nghĩ, hay là mình làm mối cho cô ấy lấy cậu hợp taxi kia, biết đâu cô ấy tìm được hạnh phúc. Và cậu ấy có nhà riêng ở quận Long Biên Hà Nội này rồi, cậu ấy làm xe lại có tiền, sẽ giúp đỡ được mẹ con cô ấy. Nghĩ vậy chị Thanh bảo: Này cô Loan ơi, hay là tớ giới thiệu cho cô một cậu lái xe taxi nhé. Cậu ấy hơn tuổi cô nhưng chưa có vợ, cậu ấy rất tử tế. Nếu chồng cô đã phụ bạc vợ con như vậy và ở hẳn nước ngoài với người khác rồi thì thôi, cô bỏ ngay ra khỏi đầu óc đi, không suy nghĩ muộn phiền gì nữa. Hãy vững tâm làm ăn rồi nuôi con, đồng thời tìm lấy cho mình hạnh phúc, lại còn phải lo cho con mình ăn học nữa chứ. Thực tình là cậu ấy muốn hỏi lấy chị thật lòng, và chị cũng còn mang ơn, mang nợ với cậu ấy nhiều lắm. Nhưng chị xét thấy không xứng đáng, vì chị có một chồng và một con gái rồi. Cậu ấy còn trai tân chưa vợ, lại kém chị 3 tuổi, nên chị không dám nhận lời. Cô Loan băn khoăn: Vâng, cảm ơn chị đã quan tâm, nhưng lấy được nhau hay không cũng còn do phúc phần và duyên số chị ạ. Chẳng biết anh ấy có thông cảm và ưng em hay không nữa. Được rồi, cứ để đấy chị ướm lời tâm sự với cậu ấy. Vừa dứt câu thì có khách trả phòng và nhờ chị Thanh gọi xe chở ra sân bay Nội Bài. Đúng là mọi việc như trời sắp xếp. Thế là chị Thanh gọi điện luôn cho cậu hợp taxi đến đón hai người khách ở Thái Lan ra sân bay. Rồi chị dặn: Khi nào chở khách xong cậu quay về khách sạn, tớ có chuyện muốn nói nhé. Ánh mắt cậu lộ rõ sự vui mừng. Cậu thầm nghĩ: Thanh hôm nay đã suy nghĩ và trả lời mình đây. Vừa quay gót trở về khách sạn, chị gặp ngay anh Tuất quê Thái Bình mà mấy hôm trước gặp hỏi chuyện chị ở quận Hoàng Mai và xin số điện thoại ấy. Anh lộ rõ vẻ vui mừng: Ôi, em Thanh đấy à? Trời xui đất khiến, anh có việc đi ngang qua đây, đang nghĩ bụng mở điện thoại ra xem số máy lưu của em hôm nọ để hỏi thăm em. Vâng, cảm ơn anh. Từ hôm gặp anh ở đầu đường ấy, em về quê một tuần, xong lại lên làm khách sạn ở phố Tử Hoa đây anh. Em vừa dẫn khách ra taxi để chở họ ra sân bay Nội Bài. Anh Tuất vui vẻ lắm và nhìn chị bằng ánh mắt vô cùng bối rối. Rồi anh bảo: Em ơi, từ hôm gặp em anh thấy lòng bồi hồi khó tả. Anh rất muốn gặp em để tâm sự nhiều điều, mà cứ cầm điện thoại lên lại ngại ngùng không dám gọi. May quá giờ gặp lại em ở đây. Lúc nào được nghỉ anh gọi điện thoại tâm sự, hãy dành thời gian trò chuyện với anh em nhé. Thanh bối rối chào anh Tuất rồi quay về khách sạn. Một lúc sau cậu hợp taxi đã chở khách ra sân bay xong, cậu quay lại đỗ xe ở đầu đường chỗ cũ và gọi điện thoại cho chị. Alo, tớ nghe đây, cậu đã về rồi hả? Bây giờ có khách không? Tớ muốn tâm sự với cậu việc này. Cậu ấy tỏ sự vui mừng và trả lời: Được rồi, mình sẽ chở xe đậu ngay đầu đường. Việc mình cần là muốn Thanh trả lời những đề nghị giữa chúng ta mà mình đã đề cập. Được rồi, cậu cứ ở đấy, tớ sẽ ra ngay. Nghĩ thì nghĩ vậy, nhưng Thanh cảm thấy bối rối, khó nói, và vì chưa chắc cậu ấy đã nghe theo chiều hướng của mình. Nhưng được rồi, mình cứ mạnh dạn mở ướm lợi hỏi xem sao. Nghĩ vậy chị Thanh vững tâm và đi ra gặp cậu Hợp. Vì cho cậu vào khách sạn nói chuyện cũng không được, mà đến chỗ quán xá nào đó chị cũng không muốn. Và lại tranh thủ một tí về rồi còn làm việc, nên cậu mở cửa xe cho chị ngồi vào. Thanh mạnh dạn nói luôn: Mình rất cảm ơn bạn đã quan tâm, lo lắng và giúp đỡ mình rất nhiều. Nếu tối hôm đó bạn không tức tốc đến kịp để chờ ông ấy đi cấp cứu kịp thời, có khi ông ấy chết mất. Tớ đã bị giam và xử tội tù rồi, chứ không được yên ổn làm việc như ngày hôm nay. Tớ mang ơn bạn rất nhiều, nhưng tớ đã có chồng và có con gái lớn rồi, và lại tớ lại hơn cậu 3 tuổi, tớ không sinh đẻ được nữa. Nên dù mang ơn cậu và thương cậu, tớ cũng không thể lấy cậu được.
Tớ không xứng đáng, thiệt thòi cho cậu. Tớ muốn giới thiệu cho cậu một cô bạn. Cô ấy kém cậu 4 tuổi, còn trẻ, cũng cao ráo, nhanh nhẹn, siêng năng. Hiện tại cô có một con trai đang học lớp 10. Cô làm bảo vệ ở tòa nhà đằng kia kìa. Cô thuê phòng trọ của tầng 5 của khách sạn này. Nghe đến đây cậu Hợp nhíu mày thở dài. Cậu đưa mắt nhìn Thanh như dò hỏi. Thanh cúi xuống trầm ngâm 1 phút rồi nói tiếp. Chồng cô ấy đi lao động bên Nhật đến nay là 4 năm. Nhưng đến năm thứ 3 đã nhắn tin bảo với cô ấy rằng nếu có ai thông cảm và thương yêu đến thì cứ đi lấy chồng, không phải đợi chờ anh đâu. Nên cô ấy rất đau buồn. Nếu gặp được người tử tế thì cô ấy cũng lấy, chứ không phải mong chờ gì người chồng phản bội, xa mặt cách lòng. Là vì cậu ta ở hẳn bên ấy với người khác, chứ không về Việt Nam nữa. Cậu suy nghĩ xem có thể đến với cô ấy được không? Tôi thấy cô ấy là người siêng năng, chăm chỉ và thật thà. Nếu lấy cậu, cô ấy sẽ vẫn sinh đẻ được. Cậu Hợp trầm ngâm 10 mấy phút sau, cậu nói với Thanh. Cảm ơn Thanh đã tâm sự thật nỗi lòng và có ý muốn giới thiệu cô ấy cho mình. Nhưng tình yêu thì phải đến từ hai phía và phải có duyên có nợ mới nên vợ nên chồng được. Riêng mình cũng không chê cô ấy, rồi cô ấy sẽ gặp được người tốt. Còn mình thì chỉ tâm nguyện và có tình cảm thật sự với Thanh. Vì mình tiếp xúc, gặp gỡ với Thanh từ lâu, lúc nào hình ảnh của Thanh cũng luôn luôn trong tâm trí mình. Mình chưa thể nghĩ đến tìm hiểu người khác khi trái tim không rung động, chỉ Thanh bối rối. Nhưng mình gần 50 tuổi rồi không sinh đẻ được, cậu nên suy ngẫm thật kỹ việc này. Kể cả là không đẻ được, mình cứ sống vui vẻ yêu thương nhau, hạnh phúc bên nhau. Thanh đã có con gái ngoan hiền, mình sẽ coi nó như con của mình, như câu chuyện của mình đã kể cho Thanh nghe rồi đó. Anh ấy trai tân chưa có vợ, mà lấy cô Lan đã 4 đứa con, lại còn nợ 400 triệu đồng. Vậy mà người ta yêu thương sống hạnh phúc bên nhau, vừa làm vừa trả nợ cho cô kìa, vừa nuôi 4 đứa con, có cần đẻ nữa đâu. Bây giờ chúng nó ở nước ngoài hết, nó làm gửi tiền về báo hiếu anh chị ấy xây nhà cửa khang trang, không phải làm gì cả, chỉ việc hưởng thụ và đi du lịch. Ở đời sống có phúc sẽ có phần, cứ trao yêu thương sẽ nhận lại nụ cười mãn nguyện, Thanh ạ. Nhưng trường hợp của anh ấy và cô Lan thì chỉ là cá biệt, ít có trên cuộc đời này. Cậu mà hy sinh vì tớ quá là cậu thiệt, vì tớ chỉ có một đứa con gái và tư tưởng tớ không muốn đi bước nữa. Thôi, mình tạm dừng câu chuyện này ở đây. Thanh về dọn dẹp và nghỉ ngơi đi, không nên suy nghĩ làm gì nhiều cho mệt, rồi lại ảnh hưởng đến sức khỏe. Còn mình thì chỉ mong chờ ở Thanh một câu kết luận mang điều tốt lành nhất đến với mình thôi. Mai mình làm xe sẽ rẽ qua nhà ông ấy hỏi thăm ông bà xem tình hình sức khỏe thế nào, xem đã ổn định chưa để Thanh yên tâm. Vâng, cảm ơn cậu. Sao lúc nào cậu cũng luôn suy nghĩ và quan tâm, lo lắng cho tớ thế? Thì đơn giản là vì tôi yêu Thanh, tôi muốn làm những điều tốt đẹp nhất cho người mình yêu, thế thôi. Còn tùy lương tâm của Thanh có suy nghĩ gì đến tôi hay không. Chính vì nghĩ đến cậu rất nhiều mà mình không xứng đáng với lòng tin yêu và tấm chân tình của cậu, nên mình mới nghĩ cách làm mai mối cô ấy cho cậu. Dù cô có con trai rồi, nhưng cô ấy còn trẻ và cũng xinh xắn, lại còn sinh đẻ cho cậu được. Đó cũng là tấm chân tình của tớ đối với cậu. Mong cậu hiểu cho nỗi lòng của tôi. Bất ưng cậu ấy đưa nắm tay thật chặt, nắm lấy tay Thanh trong 1 phút, rồi mở cửa xe bảo, đừng gọi mình là cậu em như vậy nữa. Tớ đã dẫn chứng rồi, các cụ vẫn có câu, sinh ra cái kiếp đàn bà, hơn 5-7 tuổi vẫn là đàn em cơ mà. Xong cậu ấy còn trêu tiếp. Thế Thanh không đọc câu chuyện cậu Triệu Hoa Cương 26 tuổi lấy bà Thu Sao 62 tuổi đấy à? Huống chi Thanh hơn mình có 3 tuổi thì quá bình thường, trong khi Thanh còn trẻ và nhanh nhẹn. Trông vào ai cũng nghĩ Thanh chỉ tầm ngoài 40 thôi. Thanh nghĩ cũng mỉm cười về đôi tình nhân ấy, nên cô bật lại ngay. Cậu ơi, không nên so sánh với cái cặp đôi có 102 trên đời này. Dù chênh lệch tuổi tác quá nhiều như vậy mà cậu kia vẫn lấy bà ấy là vì bà ấy có nhiều tài sản, đất đai, nhà cửa. Còn thì bà ta chấp nhận dư luận, bất chấp thuần phong mỹ tục của người Việt Nam để lấy cậu trẻ con không nghề nghiệp gì, là vì bà ta ham muốn tình dục quá cao. Bà ấy không thích lấy người ngang hàng. Trên cuộc đời này mỗi người một cách sống, cậu được đà nói tiếp. Thì tôi và Thanh hơn nhau có 3 tuổi,
thì có gì chênh vênh lắm đâu mà cứ câu lệ thế nhỉ. Tôi muốn yêu thương Thanh thật lòng vì tính nết và tư cách của Thanh, chứ không phải vì cái gì cả. Thôi Thanh về dọn phòng và nghỉ ngơi đi, tạm gác việc này lại, cứ để vạn sự tùy duyên. Chị Thanh khẽ cúi đầu chào cậu rồi quay về khách sạn. Vừa về đến nơi thì lại đụng ngay anh Tuất đang đứng ở quầy lễ tân. Anh đang làm thủ tục đặt một phòng nghỉ. Xong anh quay ra gật đầu chào Thanh. Em đi đâu về đấy? Anh đến đây chừng nửa tiếng rồi. Anh có việc ở quận này phải 2 ngày nên vào đây thuê một phòng nghỉ tạm một đêm em ạ. Thanh gật đầu chào lễ phép. Dạ vâng thế ạ. Em vừa ra ngoài có tí việc anh ạ. Sau đó cháu lễ tân dẫn anh lên nhận phòng. Anh ở phòng đơn 203. Phòng ấy giá tiền thấp nhất. Chị Thanh nghĩ bụng, chắc là anh viện cớ để đến đây nghỉ ngơi 2 hôm, lại có điều kiện để gặp gỡ tiếp xúc trò chuyện với mình đây. Hoặc anh có việc gì thật thì cũng một công đôi việc. Thanh có giác quan thứ 6, nếu nghĩ và đoán việc gì là chuẩn như thần. Suy luận vậy Thanh lại nghĩ, nếu cậu Hợp mà không ưng ý cô Loan thì mình sẽ giới thiệu anh Tuất này cho cô ấy, vì vợ chồng anh ấy mới ly hôn rồi. Chồng anh ấy cũng chững chạc lại tử tế, có nhà đất riêng, chỉ mỗi tội là còn vướng bận mẹ già ốm đau phải chăm sóc. Nhưng cô Loan là người cũng tử tế siêng năng, nếu anh ấy mà lấy được cô Loan thì càng tốt, chỉ sợ cô Loan không ưng ý thôi. Mãi suy nghĩ miên man, trời đã 6 giờ chiều, lễ tân hết giờ về, cháu ấy bàn giao chị Thanh lại phải trực đến 12 giờ đêm. Hôm đó anh Tuất có việc gì ra ngoài thì chị Thanh không rõ. Nhưng bữa tối khi ăn xong lúc 7 giờ, thấy cô Loan làm bảo vệ về nhà và chị Thanh cũng phải nhận ca trực đêm. Hai chị em đang ngồi ở gian trực, chỗ quầy phòng khách tầng 1 của khách sạn. Chị Thanh đang tâm sự với cô Loan rằng chị đã nói chuyện với cậu Hợp dò ý, nhưng cậu bảo chúng ta cứ là bạn với nhau đã, còn mọi việc cứ để vạn sự tùy duyên cô ạ. Vừa nói dứt được câu ấy thì anh Tuất đi ra. Anh mở lời hỏi trước. Chào hai em, có việc gì mà hai em vui thế? Chị Thanh cười và nói trêu. Chúng em thì cũng nhiều việc vui lắm, mà việc buồn thì càng nhiều hơn anh ạ. Anh có nhập hội những người vui ít buồn nhiều với bọn em không? Anh sẵn sàng, nhưng tham gia là chúng ta lập một nhóm mấy anh em mình, lấy tên là Hội những người độc thân vui vẻ nhá. Cô Loan cũng cười vui. Ôi, anh có ý tưởng nghĩ ra hay quá. Đúng rồi, 3 anh em mình với cả anh Hợp taxi là 4 người. Anh quen ai rủ thêm vài người nữa cho khí thế. Chị Thanh cũng vui và nghĩ thầm, sao hôm nay cô Loan vui vẻ và nói mạnh thế, như là những người bạn thân đã quen nhau từ kiếp trước rồi ấy. Sau đó anh Tuất hỏi thăm về hoàn cảnh đời tư chồng con của cô Loan thế nào. Cô ấy cũng thật thà kể sơ qua cho anh biết. Anh Tuất cũng tâm sự về cuộc sống của vợ chồng anh với hai cô như này. Thôi thì anh em mình trước lạ sau quen, tự nhiên trời Phật xui khiến gặp nhau ở đây cũng là cái duyên kỳ ngộ rồi. Anh em mình cứ cởi mở tấm lòng, tâm sự với nhau vô tư, thoải mái. Thực lòng thì đời tư của anh cũng chẳng vẹn tròn, cũng lỡ dở, buồn tủi, còn hơn cả các em ấy chứ. Nhưng anh cứ sống vô tư như ngan, cốt giữ gìn sức khỏe, rồi đời muốn đến đâu thì đến. Chị Thanh thì biết sơ qua về hoàn cảnh của anh rồi, nên Thanh giới thiệu với cô Loan. Em ơi, đây là anh Tuất, quê ở Thái Bình. Anh ấy lên Hà Nội chơi chỗ con gái. Hôm nọ gặp chị có quen rồi. Hôm nay anh có việc gần đây nên anh thuê một phòng ở dưới tầng cùng ấy, ngay tầng 1 đây này. Cô Loan gật đầu và lên tiếng hỏi. Anh ơi, thế anh được mấy cháu? Vợ anh làm nghề gì vậy? Anh đến đây có việc gì? Anh Tuất vui vẻ tâm sự với giọng buồn buồn. À, anh sinh năm 58, hơn tuổi em rất nhiều. Anh được 3 cháu, 1 trai 2 gái. Các cháu đều phương trưởng, gia đình ổn định riêng hết rồi. Vợ anh là người phụ nữ kỳ cục cá biệt, mà có ít phụ nữ nào như thế. Anh không nói xấu nhưng là sự thực. Trước kia anh cũng làm nghề lái xe taxi 7 chỗ. Thời đó anh làm ra tiền nên rất hăng và miệt mài chịu khó. Khách hàng rất hay gọi cho anh. Anh ham việc, góp được kha khá tiền. Anh mở cho anh một shop bán quần áo tương đối ở chợ, để cô ấy buôn bán đỡ phải cày cấy chân lấm tay bùn. Rồi anh tiếp tục làm xe. Anh có lộc, lúc nào cũng đắt khách. Ngày nào cũng được 2 triệu, hôm nào ít thì cũng phải 1 triệu. Vợ anh bán quần áo lúc ấy cũng đắt hàng. Hai người đều có thu nhập tốt. Vợ chồng anh dồn vào mua được cái nhà 5 tầng mặt đường thuộc tỉnh Hòa Bình.
Rồi anh thở dài im lặng trong vài phút. Thanh thấy anh buồn hơn và xúc động, lại im lặng. Chị phá tan không khí nặng nề ấy, chị lên tiếng. Hai vợ chồng đều làm ra tiền và mua được nhà 5 tầng, là nhất anh chị rồi còn gì nữa mà buồn. Anh lại buông tiếng thở dài và nói tiếp. Nếu cứ đà phấn đấu ấy thì có gì mà buồn hả em? Nhưng chính là từ lúc mua được nhà ấy, có cửa hàng quần áo mới là bất hạnh cho anh. Anh thì mãi đi làm xe kiếm tiền, ít khi vợ chồng được gần nhau. Cô ta ở nhà sinh ra buồn chán, chểnh mảng bán hàng, rồi phải lòng dai. Có nhiều lần còn ngang nhiên đưa về nhà ở Hòa Bình ấy, quan hệ với nhau rồi sinh ra lười biếng, ăn chơi. Quần áo trút ra không giặt, lại lấy quần áo váy vóc ở quầy mặc. Cứ như thế một thời gian, nó thành đống như người đắp đê quần áo. Thậm chí chuột nhắt nó còn chui vào đống quần áo mặc dở ấy, làm tổ và đẻ ra cả đàn con ấy. Bát đua ăn xong cũng để chồng đống đấy không rửa. Chị Thanh buột mồm. Ôi, sao mấy bà phụ nữ có tí tiền ăn chơi và lười biếng có nhiều điểm giống nhau thế nhỉ? Em chứng kiến có gia đình Hà Nội trên này, ở phố Bích Câu ấy. Cô ấy ở với bố mẹ đẻ là cán bộ phòng thuế đang nghỉ hưu. Năm ấy bà ngoài 70, bà nhanh nhẹn, cơm nước nấu nướng phục vụ cả nhà. Và hai vợ chồng con gái với 2 đứa cháu ngoại, đang học với một cháu gái nữa ở quê lên Hà Nội, học đại học. Bà còn niệm Phật, đi chùa nên không phục vụ được hết. Ông bà ấy phải thuê thêm giúp việc đến làm theo giờ, nấu nướng, quét dọn nhà cửa, giặt đồ cho cả nhà. Còn ông 80 tuổi rồi, ông đã yếu và đi đứng khó khăn, chỉ ngồi canh một chỗ, để ý giúp việc xem có lấy cái gì hay không, rác dọn phòng chị ấy xách ra ngoài. Ông còn chống gậy, cố gắng lê đi theo bới rác, kiểm tra xem có giấu gì vào đấy không. Cái phòng của cô ấy chồng đống quần áo lên, mặc xong cũng giặt không xuể, chuột nhắt cũng làm tổ vào đấy. Hai vợ chồng chung một phòng, thỉnh thoảng ngủ với nhau. Hôm nào không quan hệ thì mỗi người lại về ngủ ở phòng riêng của mình, tức là hai vợ chồng 3 phòng ở. Phòng của chồng chị thì gọn gàng, sạch sẽ, phòng của vợ thì như chỗ chứa quần áo là đồ đạc. Cô Loan cứ há mồm ra nghe, anh Tuân kể tiếp. Thì đấy, chính vì vợ anh giống như thế, ăn ở bừa bãi, sinh ra lười biếng, trưng diện đồ rồi đi cặp bồ. Nhiều người nói đến tai anh cứ giả vờ như không biết. Hôm đó anh cũng lái xe giả vờ có khách gọi đi xa, nhưng anh nấp một chỗ để rình và bắt được quả tang. Hai đứa đưa nhau về ngủ tại nhà anh thật. Lúc ấy không kiềm chế được, anh cũng đấm cho thằng kia một trận tơi tả, véo cả mồm lên, rồi nó bỏ chạy mất. Vợ anh còn vênh mặt lên không sợ. Nó bảo anh làm đơn ra tòa mà bỏ nó đi. Tài sản và xe và quầy hàng nó trả cho anh hết. Nó nhận lấy căn nhà mặt đường ở tỉnh Hòa Bình. Nhà ấy cho thuê 1 tháng nửa tầng dưới để họ bán hàng, mỗi tháng cũng được 5 triệu. Hồi ấy giá 5 tỷ chứ bây giờ cũng phải 7-8 tỷ rồi. Nó cứ nhận ở lì đấy, nên khi ra tòa mới xử ly hôn. Còn tài sản thì cứ lùng nhùng, nó cứ giữ và ở đấy. Anh còn phải ở nhà quê ở Thái Bình và chăm sóc mẹ già 92 tuổi đang lú lẫn và không thật tính người nữa rồi. Nên việc nhà cửa phân chia chưa xong, anh đành gác lại. Vợ anh cứ ở đấy chiếm giữ và ngang nhiên cặp bồ với thằng khác đưa về nhà. Anh Tuấn kể đến đấy chợt cô Loan ngẩng lên, nhìn đồng hồ trên tường đã 11 giờ rồi. Cô đứng dậy cáo từ. Thôi muộn rồi, em phải nghỉ đây. Mai còn dậy sớm đi trực ca từ 6 giờ. Em phải dậy từ 5 giờ, vẫn nhanh mới kịp cơ. Nếu mai anh còn ở đây thì kể chuyện tiếp nhé. Anh Tuất cũng đứng dậy và về phòng nghỉ. Còn chị Thanh chừng một lúc nữa là 12 giờ mới đóng cửa nghỉ. Trưa hôm sau anh Tuất chào chị Thanh. Sáng nay anh mới giải quyết việc ở trên này cho cháu xong rồi. Chiều anh sẽ về Thái Bình đây. Em ở lại Mạnh giỏi nhá. Em lưu số của anh vào, mai anh gọi điện cho em nhá. Cho anh gửi lời chào và chúc sức khỏe tới cô Loan. Chủ nhật nếu được nghỉ, anh mời hai em sang chỗ anh chơi thăm quê hương chỗ anh tí. Đáng lẽ thì mai anh mới về, thì tối nay được ở đây tâm sự tiếp với các em. Nhưng vì còn vướng mẹ anh, không có người trông nom và nấu ăn cho, sảnh ra lại đi lang thang. Mấy lần cứ mò xuống ao, anh trông thấy lại lôi về, nên anh cũng sốt ruột lắm. Anh buộc phải về đây, hẹn gặp các em sau nhé. Vâng vậy à, vậy thì anh về cho kịp xe. Chúc anh mạnh khỏe may mắn nhé. Lại 7 giờ tối cô Loan đã về, vui vẻ chào chị Thanh và hỏi thăm. Anh Tuất có còn ở đây không hả chị? Thanh mỉm cười.
Đúng cô có duyên nợ với anh Tuất từ kiếp trước rồi hay sao ấy, mà về đến nhà là mê tơi, nhìn ngóng và hỏi thăm anh luôn. Cô Loan cười trừ. Chị Thanh nói tiếp. Anh ấy sốt ruột, còn mẹ già ốm, lâu rồi không có người trông. Anh phải về chiều nay rồi. Trước khi anh về anh cũng băn khoăn lắm, chắc còn nhiều điều chưa tâm sự được hết. Anh cũng nhớ tới cô và dặn tớ là cho anh gửi lời chào và chúc sức khỏe tới em Loan. Hẹn chủ nhật nếu được nghỉ thì mời hai chị em mình về nhà Thái Bình chơi một hôm. Cô có thích đi thăm quê một lần không? Cô Loan hào hứng. Dạ em cũng thích lắm, nhưng hai chị em mình có biết nhà đâu mà đến được. Đây anh có viết giấy ra đây này và dặn cứ bắt xe ô tô về Thái Bình rồi gọi điện bảo anh ấy. Lúc nào xuống xe cứ đứng đấy rồi anh sẽ ra đón. Thật thế à chị? Thế chủ nhật này chị em mình đón xe về quê thăm mẹ anh ấy tí, vì chắc bà cụ cũng mệt rồi. Ok đấy. Thầy Bu chị mất hết rồi. Giờ nhìn thấy những ông bà già ngang tầm thầy Bu chị, mình cũng thương lắm, lại chạnh lòng nhớ đến. Chủ nhật này chị em mình bắt xe ô tô, họ thường chở ghép đấy. Về đấy chuyến đầu tiên cho nó mát nhá. Ở Hà Nội chật chội, thời tiết oi bức ngột ngạt khó chịu. Về quê một hôm, nhìn cánh đồng lúa bao la cho nó mát. Đó là năm 2020. Hôm ấy hai chị em gọi điện và bắt xe về Thái Bình. Anh Tuất vướng trông mẹ, anh nhờ đứa cháu ra chở hai chị em về nhà. Lúc ấy khoảng 10 giờ trưa, anh có mua cá chấm nấu riêu chua và bún mấy anh em ăn. Còn bà cụ thì bảo cho bà ăn cơm để bà đỡ đi dại, rồi đi nhiễu ra hết quần thì không giặt kịp. Cô Loan thì lạ và ngại ngùng chẳng nói gì. Còn chị Thanh thì bình thường và mạnh dạn hơn. Thanh đi vào nhà, vào chỗ giường bà đang nằm. Chị thấy bà nằm nghiêng khoanh tròn, mặt quay vào trong, úp cái quạt mò bé tí lên mặt. Bà cụ dáng người gầy nhỏ, nhưng có vẻ nhanh nhẹn và không hề lú lẫn như anh Tuất tả. Chị ngồi xuống giường và nói chuyện với bà. Bà ơi, bà có khỏe không? Chúng con làm ở trên Hà Nội, là bạn anh Tuất, hôm nay về chơi thăm bà đây. Bà cụ bật dậy, vội vàng chộp cầm vào tay chị. Ồ, thích quá, thế hả? Bạn ở đây chơi với tớ nhá. Bạn có cơm không? Cho tớ ăn với nhá, tớ đói lắm. Vâng, thế bà ngồi yên đây, con xuống bếp lấy bưng lên cho. Nói xong chị Thanh chạy vội ra bảo anh Tuất. Anh ơi, bố anh bảo đói lắm, có cơm không? Anh lấy cơm và canh thức ăn đây, em bưng lên cho bà hộ. Anh Tuất vội vã bảo. Không, để yên anh cho ăn. Cho bà ăn có chừng có mức, chứ ăn bao nhiêu cũng hết và kêu đói. Ăn rồi lại bảo chưa ăn, bà không thật tính người nữa đâu. Các em cứ ngồi yên ở đây uống nước đi. Chị Thanh thấy nhiều điều khác lạ, rất nhiều điều muốn hỏi. Tính chị tò mò, cái gì không biết là phải hỏi, bao giờ hiểu rõ mới thôi. Nhân lúc anh Tuất cho bà cụ ăn cơm, chị cầm chổi quét từ trong nhà ra, hết sân và ngõ, quét hết cả chỗ máy sát. Cả cô Loan hai chị em nhổ những đám cỏ ngập lên đầu ngõ, vào đến tận sân nhà anh. Ra chỗ mảnh vườn nhỏ trước cửa cạnh bờ ao, có mấy luống trồng mùng tơi già có hoa và những khóm rau kinh giới già úa vàng. Chắc lâu ngày không có người chăm sóc tưới tắm. Hai chị em lại tập trung vào nhổ cỏ, vì cỏ mọc tùm lấn át hết cả rau. Một lúc anh Tuất cho bà cụ ăn xong, anh gọi hai cô vào nhà. Chỗ gian anh nằm xây bám vào đầu hồi của ba gian nhà thấp tường gạch, nhưng đã mỏ hết cả ra. Cũng có đầy đủ bàn ăn, nồi cơm điện, phích nước, tủ lạnh, có điều hòa, tivi và bộ dàn karaoke để hát, đôi loa, âm ly, có thùng mì tôm, bánh kẹo. Anh nói là của con gái gửi về cho bà và anh ăn, nhưng gian ấy rất hẹp, chỉ chứa vừa đủ những thứ ấy và cái giường một để anh nằm. Ngoài ra không có chỗ nhúc nhích, mà nó thấp lắm, mình đứng lên với tay là chạm trần ốp nhựa. Còn ba gian nhà chỗ bà nằm, gian giữa thờ các cụ và bàn thờ, gian cạnh đầu kia là để tủ gỗ, từ hồi xa xưa đã cong vênh, bong lên và mọt cả ra rồi. Còn tường nhà cũng xây luồn danh, gạch đằng trước, đằng sau tường trình, vừa thấp vừa bé, có một cửa ra vào ở gian giữa. Nếu người to cao như Tây thì phải cúi gập người xuống, và chiều ngang có khi không lọt. Thấy ánh mắt nhìn khó hiểu ra chiều như hỏi của chị Thanh, anh Tuất biết ý bảo. Đấy là nhà của địa chủ, họ chia cho thầy Bu anh từ hồi cải cách ruộng đất. Cái nhà này họ xây lâu lắm rồi, nếu tính đến giờ là trên 100 năm rồi em ạ, nên tường đã mỏ hết gạch ra rồi. Chị Thanh thắc mắc hỏi.
Thế bao nhiêu năm làm nghề taxi, nhiều tiền thế sao không cố gắng đập ra xây lại đi? Ôi, ai mà chả muốn, nhưng chuyện đời có đơn giản đâu em. Cuộc sống chẳng mấy khi chiều theo ý muốn con người. Tính một đằng, nó quẳng ra một nẻo em ạ. Anh tính định dồn tiền mua cửa hàng quần áo cho vợ bán, với mình làm xe, góp vào 2-3 năm rồi đập ra xây lại. Nhưng đời ai học được chữ ngờ. Vợ anh thay lòng đổi dạ, đúng như các cụ có câu, no cơm nứng cật, dậm dặt mọi nơi. Từ lúc mua cửa hàng bán quần áo có tiền, bị bọn xấu nó mua chuộc, dụ dỗ tán tỉnh, nịnh nọt đưa lên tàu bay giấy để moi tiền. Cô ta ngộ nhận tưởng mình cao giá, thế là sinh ra lười nhác và phải lòng dai rồi bổ bịch lăng nhăng. Chuyện như anh đã kể hôm nọ đấy, một mình anh gả trống nuôi 3 đứa con. Cũng may đứa nào cũng học giỏi, ngoan ngoãn. 3 đứa toàn đậu vào đại học và cao học. Anh cắn răng hy sinh duyên mình, nuôi nấng chúng nó học hành đến cùng. Đứa nào cũng có nghề nghiệp ổn định, xây dựng gia đình hết rồi. Thằng con trai lấy vợ ở Lào Cai, lại được nhờ ở bên vợ giàu có, hiện đang làm giám đốc công ty riêng. Còn 2 con gái làm việc ở Hà Nội. Nó ở Xuân La, Tây Hồ, một đứa ở nhà riêng, một đứa ở tòa nhà cao cấp 35 tầng. Nó ở tầng thứ 4 đấy. Giờ quay lại nhìn bản thân mình thì tóc đã hoa râm phủ bạc mái đầu. Nhà này vẫn nguyên trạng, chưa xây lại được em ạ. Cô Loan giờ mới lên tiếng hỏi. Anh ơi, thế từ đó chị ấy không quan tâm hỏi han hoặc giúp đỡ gì đến 3 đứa con một tí nào à? Anh Tuất trả lời trong ngậm ngùi chua chát. Cô ta tuyệt vô âm tín, coi như mọi việc phó thác hết và không đói hoài giúp đỡ gì đến các con anh. Cô ta vẫn ở đấy và giữ giết cái nhà hòa bình. Bây giờ các con anh cũng chỉ lo lắng giúp đỡ anh và bà nội. Còn bọn nó cũng không đả động hỏi han gì đến cô ta cả. Ba anh em nói chuyện đến đây thì đã quá 4 giờ chiều. Cô Loan đưa mắt nhìn Thanh ra ý hỏi. Anh Tuất biết ý bảo ngay. Đằng nào hôm nay các em cũng được nghỉ và về đây chơi rồi. Cứ yên tâm chơi ở đây. Chốc anh nấu cơm rau với cá kho rồi ăn. Còn bà thì tối nấu riêng cho bà bát canh mùng tơi, ăn cơm với thịt nạc rang. Chị Thanh bảo. Ôi anh ơi, thịt rang dai thế bà có ăn được không? Đấy, rồi em xem, bà ăn được hết, chỉ trong một nốt nhạc thôi. Chị Thanh thấy lạ lắm. Lúc ấy anh Tuất lại ra chỗ máy sát, có người chở bao thóc đến sát. Cô Loan ngồi ở cái võng cạnh bờ ao. Anh Tuất buộc một đầu vào cây nhãn, một đầu vào cây cột dựng giản mướp dưới ao. Chị lên chỗ bà, định ngồi chơi và nói chuyện với bà, để bà đỡ buồn lủi thủi. Ai ngờ vừa bước chân lên cửa bếp đã thấy bà xuống bếp lục lọi, hết nồi niêu xô chậu lung tung ra. Thanh hỏi, bà ơi, bà tìm cái gì đấy? Bà bảo, tớ đói quá, bạn có cơm hay cái gì ăn không, cho tớ ăn với. Chị Thanh vội chạy ra gọi anh Tuất. Anh ơi, bu anh bảo đói lắm, đang lục lọi trong bếp tìm đồ ăn kìa. Lúc trưa anh cho bà ăn ít quá hả? Bà mà ăn được thì cứ cho bà ăn no đi chứ. Nếu anh ngại thì đưa em cho bà ăn hộ, chứ cảm thấy bà rất thèm ăn, bà nhanh nhẹn lắm. Anh Tuất bảo, em không được cho ăn, cứ để yên, chốc đến bữa mới ăn. Chứ cho ăn suốt ngày thì em ở đây phục vụ và lau dọn hộ anh nhá. Thanh lại nịnh bà cụ. Bà ơi, xuống đây con tắm gội cho sạch sẽ, mát mẻ rồi chốc nữa lên ăn, cơm đang nấu rồi. Rồi anh Tuất vào tủ, lấy bộ quần áo mới, cái khăn đưa cho Thanh để thay cho bà. Thanh bảo cái gì bà cũng nghe, cứ quấn lấy chị. Thanh tắm gội, lau người cho bà, mặc quần áo vào, trông bà sạch sẽ, tươi tỉnh hẳn. Đặc biệt bà đã 92 tuổi mà đi lại rất nhanh, răng vẫn còn nguyên 2 hàm không móm mém gì cả. Bà lại tiếp tục đi từ nhà trên xuống bếp tìm ăn và 2 tay giơ ra đằng trước, mồm cứ kêu u u u u như người huýt sáo ấy. Anh Tuất sát xong bao thóc cho khách lại chạy vào lôi bà vào giường và bảo, bà ngồi yên đây, chốc nữa con cho ăn. Bà không được lục lọi dưới bếp, chỉ có chạn bát, không có gì đâu mà lục lọi xáo trộn hết. Bà lại kêu ù ù ù ù. Anh ấy quát to, bà im lặng, không được kêu ù ù gì như thế nữa. Ăn bao nhiêu thứ rồi vẫn kêu chưa được ăn. Bà im bặt, có vẻ sợ sệt và bảo, vâng vâng, thôi em câm, em chừa rồi. Anh ấy nói tiếp, bà cầm cây gậy này chống rồi đi bộ 3 vòng quanh sân cho nó giãn xương cốt ra, chứ cũng không nằm nữa, nằm nhiều thối hết thịt ra rồi. Chị Thanh càng thấy lạ, bảo anh Tuất,
Anh ơi, Bu đã 92 tuổi già yếu rồi, còn mỗi bộ xương thế này, anh còn bắt thể dục hết 3 vòng sân làm gì? Nhưng bà sợ anh, cũng chống gậy đi 3 vòng quanh sân rồi mới dám ngồi xuống đầu hè. Chị lặng lẽ cầm tay bà dắt đi vào giường. Bà liền túm chặt tay áo chị và bảo: Bạn ơi, đừng đi, bạn ở yên đây chơi với tớ nhá, tớ thích bạn lắm. Mắt bà nhìn xoáy vào chị Thanh cảm thấy tay bà lạnh toát. Gian nhà u tối lạnh lẽo, chị rùng mình, cảm tưởng rất sợ. Giá mà có cả cô Loan ở đây thì chị vững tâm hơn. Bà cụ cứ túm chặt tay chị và bảo: Ngồi ở đây chơi với tớ. Nhưng riêng cô Loan sợ tối, không dám đến gần bà. Anh Tuất ở ngoài nấu xong, bê một bát cơm có thịt vào đấy và bát canh mồng tơi. Anh quay ra cầm cây bô để vào gầm giường cho bà. Bà ăn mê tơi, như người nuốt chửng, mà cơm thịt khô thế nhưng không hề nghẹn. Chị Thanh vội giục: Bà húp bát canh này đi, bà nuốt nhanh lắm, như người chết đói vẫn thèm. Anh Tuất bảo: Không hiểu sao hôm nay có em về chơi, bà lại cứ quấn lấy em bảo gì cũng nghe và ăn ngon sạch sẽ, không nhổ bừa bãi vào chân giường. Chứ mọi hôm anh khổ lắm, cứ đi chân đất và xuống bếp lục đồ ăn. Bô thì không giải vào đấy, cứ đái bừa ra giường, tay cầm bô đập vào thành giường. Không phải nói xấu đâu, mà bố anh cứ như ma đói ấy, ăn bao nhiêu cũng hết, nhưng anh chỉ cho ăn có mức độ thôi. Cô Loan sợ cứ ở sân thập thò nhìn vào nghe, chứ không dám vào chỗ bà. Chị Thanh hỏi: Anh ơi, tại sao bà có 7-8 người con, trai gái dâu rẻ đủ cả, mà sao không ai quan tâm đến bà? Chỉ mỗi mình anh là đàn ông quá bụa đã khổ rồi, lại phải nuôi mẹ trông nom suốt ngày suốt đêm thế này. Vợ chồng chú em ngay ở đây mà cũng không ngó nghiêng chào hỏi là sao? Anh Tuất buồn bã nói: Em ơi, nói ra thì môi hở răng lạnh. Anh không hiểu sao mà tất cả mọi người con đều bạc ác, lạnh nhạt với bà như thế. Nếu anh cũng nghĩ thoát thân, bỏ mặc thì ai nuôi? Chị Thanh thở dài hỏi tiếp: Thế họ có đóng góp tiền nong gì để anh nuôi bà và trông nom bà không? Anh phải họp gia đình lại và nói đi chứ. Cha mẹ là cha mẹ chung, mà họ phó thác cho một mình anh. Thấy anh hiền lành chịu khó, họ lại ỷ lại. Như thế này anh khổ quá. Có, anh bảo rồi, nhưng chỉ có 2 người em trai dưới anh là đưa mỗi tháng mỗi người 500.000. Được vài tháng về sau là thôi, chẳng ai đưa đồng nào. 3 đứa con anh thì thằng con trai Tiếng là giám đốc công ty giàu có, nhưng nó không quan tâm và quanh năm ít về quê. Mỗi lần về là phụ thuộc gia đình nhà bố vợ, một phần mặc cảm quê nhà lụp xụp, nghèo khổ. Vướng bà nội già yếu, bố mẹ bỏ nhau, mẹ thì theo giai, nên nó chán, nó không về quê và cũng không giúp đỡ anh để nuôi bà. Chỉ có 2 đứa con gái trên Hà Nội là thương anh. Nó thường xuyên gửi đồ ăn cho bố và bà nội theo ô tô chở ghép về Thái Bình, nên cứ vài ngày lại gửi một chuyến là anh đi nhận đấy. Chị Thanh buồn bã bảo: Em nói thật lòng mình thế này, mong anh thông cảm, đừng tự ái nhá. Em chưa thấy ai khổ sở vất vả như anh. Người ta bảo được mặt này thì hỏng mặt khác cũng cam lòng. Đằng này anh mất tất cả tình duyên, tiền bạc, lại còn khổ nuôi mẹ già. Về đường con cái cũng hỏng nốt, may còn được 2 cô con gái kéo lại. Theo sách tử vi, mỗi người đều mang trên mình một cung số phải gánh đấy. Có thể kiếp trước anh đã nợ tình, nợ tiền, nợ ơn nghĩa chưa trả hết, nên kiếp này anh phải trả 3 nghiệp nặng nề này. Còn bố anh em nghĩ không phải người bình thường, nhất định cũng căn cao số nặng gì đây. Hay ngay trong đời này, hồi trước bà có ăn ở sai trái điều gì không mà cuối đời bị đầy thế này đấy. Cô Loan ở ngoài sân bị muỗi đốt, lại bị con chó vện nhà anh cứ sủa. Cô liền gọi: Chị Thanh ơi! Rồi 2 anh em dừng tâm sự. Anh bảo: Bà nằm xuống đây ngủ đi nhá, buồn rải thì ngồi vào bô, không được nhổ bọt phì phì vào chân giường đâu đấy. Bà rụt cổ có vẻ sợ sệt bảo: Vâng, em biết rồi, em ngủ đây. Khi ra ngoài sân, anh Tuất đang băn khoăn về chỗ ngủ. Chị Thanh nhanh ý: Thôi, anh em mình chẳng khách sáo gì, đều là cảnh khổ nên dễ thông cảm cho nhau. Anh cứ ngủ ở chỗ gian này với giường một của anh, còn em và cô Loan ngủ ở võng cạnh cầu ao kia cho nó mát cũng được. Rồi chiều mai thứ Hai bọn em lại lên Hà Nội, em còn vướng trực buổi tối. Vậy thì các em thông cảm cho anh nhé. Vâng, anh đừng ngại, chúng em là dân lao động, làm lũ khổ sở quen rồi.
Một lúc trước đi ngủ, chị Thanh ghé vào chỗ bà xem bà ngủ ngon chưa. Chị vào giường chỗ bà nằm, chị nhìn thấy một bộ xương người cuộn tròn và chỗ đầu lâu là hai con mắt xanh lè như hai hòn bi chiếu thẳng loe loé vào mắt chị. Chị dụi mắt và túm cẳng đi thật nhanh. Chị là người cứng bóng vía mà cũng rùng mình, tim đập thình thịch, lạnh toát hết cả người. Chị chạy vọt ra sân, chạy một mạch ra võng chỗ cầu ao, chỗ hai chị em nằm đấy. Chị ôm chặt cô Loan, tim đập thình thịch. Chị không dám nói, sợ cô Loan kinh tối rồi lại hoảng loạn hét lên. Mà nếu có nói với anh Tuất hoặc người khác, chắc họ không tin, cho rằng mình hoang tưởng, thần hồn nát thần tính. Nghĩ vậy chị cứ im lặng và nằm im, cầu trời khấn Phật cho trời mau sáng. May là có hai chị em, chứ một người là khó xử, biết chạy đi đâu. Cả đêm ấy chị Thanh cứ lo lắng thở dài và mong trời mau sáng, để mai cùng anh Tuất vào chỗ giường bà xem như thế nào. Chị vừa kinh tối vừa mũi đốt vì hai chị em nằm chung cái võng so le đầu đuôi. Chị chợp dập được một tí, cô Loan ngủ được một lúc rồi thức dậy bảo: "Chị ơi, em cứ thấy lạnh lẽo và sợ sợ thế nào ấy." Chị Thanh ra chiều cứng rắn động viên: "Ôi giời, sợ cái gì mà sợ, có hai chị em đây rồi, lại gần 4 giờ sáng rồi, nằm đây chốc nữa là 5 giờ anh Tuất dậy. Cô bảo thích về quê một hôm thăm mẹ anh ấy, thế mà chẳng thò mặt vào hỏi thăm trò chuyện với bà. Toàn một mình chị cả, bà cụ cứ túm chặt chị, bảo đừng đi Hà Nội nữa, ở đây với tớ." Chị em mình bảo anh gọi cho chuyến xe ghép đầu giờ chiều, họ đi ô tô đến tận nơi đón lên Hà Nội. Đi xe ghép mất mỗi người có 100.000 thôi. Chị ơi, em nhìn thấy bà có mỗi bộ xương mà ăn uống như thế em sợ quá, em không dám nhìn. Hai chị em nằm chờ một tiếng nữa rồi dậy đánh răng rửa mặt. Cây gian bếp và chỗ tắm nhà anh thấp, có những đòn tay bằng cây tre và lợp bro xi măng. Nó nóng lắm và thấp đúng bằng đầu người thôi. Anh Tuất lấy xe máy đi chợ gần đấy mua ít rau và mua bánh cuốn về ăn sáng. Lúc ấy chị Thanh lại theo anh Tuất vào trong nhà chỗ giường bà nằm. Bà vẫn nằm nghiêng khoanh tròn, úp cái quạt mo vào mặt, tư thế giống y như bộ xương tối qua chị nhìn thấy. Chị cứ lặng lẽ nhìn bà, chị tưởng tượng không phải là người đâu, đây là ma quỷ, nó tàng hình vào bà. Giống như những câu chuyện về ông thầy bắt ma như đã được nghe bu chị kể lại ngày chị ngoài 20. Bu chị kể rằng có bà cụ ở thôn dưới, chính thôn mà chị lấy chồng về đấy. Bà chuyên đong đầy bán vơi, cân đong gian xảo, đánh đập hành hạ con dâu từ thời phong kiến ấy. Lúc bà ấy sống đến 102 tuổi nhưng mà bị nằm liệt 10 năm không chết được, mà cứ đòi ăn nhiều, mỗi bữa một bát ô tô cơm và thức ăn trộn vào đấy. Bà ăn ngấu nghiến như ma đói, rồi nằm đâu ỉa đái, con dâu phải phục vụ, chứ con gái và mọi người toàn phải bịt mũi tránh xa. Về sau họ phải mời thầy cao tay về cúng tụng kinh 3 ngày 3 đêm, đồng thời lấy cây đấu vả vào mặt sám hối nghiệp xưa, rồi bà mới chết được. Khi bà chết, đám thịt chỗ nằm giáp chiếu nó thối rữa ra đấy. Họ bảo đấy là bà bị quỷ tàng hình. Chị nghe được và nghĩ lại sợ và rùng mình. Mặc dù chị không mê tín dị đoan, nhưng chị nghĩ bà cụ này giống bà ở làng chồng mình. Chị nhớ lại ngày còn nhỏ đi ra đồng bắt sóc, hai đứa gặp bà Tưng Thưởng ở bên đạo. Bà ấy cũng 102 tuổi, bà chống gậy đi ở đường cái, mặt nhăn nheo, bà cất giọng ồm ồm. Chị và cái Dung sợ bà quá. Ngày ấy chúng cứ nghĩ bà ấy là phù thủy trong chuyện cổ tích, nên hai đứa quăng hết cả rổ giá, chạy bán sống bán chết. Đến khi bà cụ đi khuất về ngõ nhà bà rồi, hai đứa mới dám lấy lại rổ và giỏ dốc. Lúc mấy đứa phải cõng em, nếu em mà khóc lại dọa: "Mày không nín đi, tao cõng mày đi gặp bà Tưng Thưởng, bà ấy là bà phù thủy đấy." Quay lại thực tại, thấy hai người vào, bà bật dậy ngay. Anh Tuất cho bà ăn, lại đưa thêm cho mấy cái bánh gạo nữa. Rắn và khô như thế mà bà ăn ngấu nghiến, mỗi tí là xong, chẳng bị nghẹn gì cả. Bà lại túm chặt tay chị Thanh: "Này bạn, ngồi đây chơi với tớ tí, đừng đi đâu nhá." Chị Thanh run run nhưng cố trấn tĩnh: "Dạ con ở đây chơi với bà đến trưa thôi, chiều con phải đi làm rồi. Bộ quần áo của bà hôm qua con giặt, con phơi khô rồi nhá. Chiều mà anh Tuất có tắm gội xong bà hẵng thay đổi. Bà đừng nhổ bãi ra giường chiếu,
Nhà ẩm thấp kín mít thế này nó hôi hám ra. Vâng, tớ thích mình lắm. Đừng đi Hà Nội, ở đây với tớ thôi. Dạ con phải đi làm, ở đây bà con nuôi con được không? Bà liền giật đầu giường của bà bới chiếu lên, lấy cái khăn mùi xoa cuộn tròn, bà dở ra. Trong đó có mấy tờ tiền đô âm phủ và tiền vàng âm phủ. Bà đưa cho Thanh về bảo, này đây, bạn đem đốt đi, rồi lấy cái than này hòa vào nước cho tớ ăn. Chị Thanh ngạc nhiên, chạy ra gọi anh Tuất vào và bảo, anh ơi, sao bố anh lại bảo em đốt tiền âm phủ này lấy than ra cho bà ăn? Đâu đâu? Đây, bà gói trong khăn mùi xoa để ở đầu giường đây này. Bà thấy anh Tuất vội cướp và giấu đi. Anh Tuất bảo, bà chuyên môn thế đấy. Nhiều lần nhà anh có cúng hay thắp hương tuần rằm, bà lừa lừa trèo lên bàn thờ, nhanh như một con mèo ấy. Bà lấy trộm những đồng tiền âm rồi bỏ vào mồm nhai ngấu nghiến và nuốt đi. Còn những đồng đô la giả này cứ gói vào khăn tay giấu đi, không cho ai biết. Mà rành lắm. Không hiểu vì sao từ hôm qua em về chơi thăm, chỉ quấn lấy em và cho em xem, lại giục đi đốt cho tớ ăn, chứ chả bao giờ cho ai biết đâu. Hay là bà hợp vía của em, anh chả biết đâu mà lần. Thôi cứ kệ, bà muốn làm gì thì làm, chẳng ai ngồi canh giữ suốt ngày suốt đêm được. Nhiều lúc anh cũng mệt mỏi lắm, không ai trông thay mình một buổi mà nghỉ ngơi. Chị Thanh chứng kiến như vậy, chị thở dài và mạnh dạn bảo anh Tuất rằng, anh có thông cảm cho em được hỏi hết về bà không? Em cứ hỏi đi. Em cũng chỉ là hậu sinh, không phải người già từng trải, nhưng em chứng kiến sự thực ở đây và được nghe bu em kể lại thì bu anh là người thuộc âm rồi đấy. Vì cứ ban đêm thì bà tắt điện, ban ngày thì bà cứ bật điện hết lên, rồi bắt gặp mấy lần rồi em bảo, bà ơi, ban ngày để điện làm gì, nó vừa tốn vừa nóng, tối hãy bật bà nhé. Nhưng khi em ra sân, thấy bu anh rón rén lấy ghế này, Bắc đứng lên ghế chỗ công tắc điện và với tay lên bật, em lại vào tắt đi và lảng ra ngoài để ý. Bu anh lại tiếp tục như thế. Mà ban đêm mình cần bật điện cho sáng thì bà lại đứng lên ghế tắt đi. Em đã thử và để ý rồi, chỉ có ma mới thế. Vì ban ngày của mình thì người âm là ban đêm, còn ban đêm của trên trần gian thì là ban ngày của cõi âm. Cộng tác với những việc như là bà ăn như ma đói không nghẹn tí nào, lại ngoi lên bàn thờ bốc trộm tiền vàng cho vào mồm ăn, lại giục em đốt đi lấy cái than ấy cho ăn. Lại tối qua lúc em đi ngủ em qua đây, nhìn không phải là bà mà là một bộ xương nằm ở đây, có hai mắt xanh như mắt mèo, phóng hai tia sáng lóe và xanh lè vào mắt em. Chắc hợp vía em mà chỉ thích em và lúc nào cũng vồ lấy tay em không cho em đi. Bình thường không ai thấy những sự việc đấy. Sâu chuỗi các sự việc em chứng kiến, em chắc chắn bu anh chỉ là cái xác, còn hồn là ma rồi. Em nói thật thế cho nhẹ lòng, anh tin thì tin, không tin thì thôi. Anh cũng thấy kỳ lạ lắm, bà nhìn thấy anh là sợ và nghe răm rắp. Anh ơi, ngày xưa bu anh có làm điều gì sai trái với ai, hoặc hành hạ chồng con không? Chứ như này không phải là người, mà đang bị ma nhập vào hành hạ và bị trả nghiệp. Anh phải mời thầy cao tay và các nhà chùa về tụng kinh sám hối cho bà đi. Chứ cứ để tình trạng này kéo dài, sẽ khổ cả bà, khổ cả anh. Các anh chị em nhà anh sống quá tệ bạc, buông bỏ cho anh một mình gánh vác. Anh phải họp gia đình lại, làm theo ý kiến của em thử xem, thì anh mới hết khổ và bà mới ra đi được. Anh Tuất ngồi trầm tư suy nghĩ một lúc, rồi gật đầu đồng tình theo ý kiến của Thanh tham gia. Trước mắt là nấu cơm cho bà và mấy anh em ăn, rồi gọi điện cho nhà xe đến đây cho hai cô đi xe ghép chuyến đầu giờ chiều. Chị Thanh tính sạch sẽ, lấy chổi quét nhà quét sân, bếp hộ anh một lượt. Thanh giục cô Loan nhặt rau rửa nồi niêu cho anh. Anh phải giấu ở chỗ máy sắt, chứ không dám để ở bếp. Bà đói rồi cứ đi lục nồi niêu bát đũa loảng xoảng cả. Anh ấy kể, bà cứ lừa lừa không nhìn thấy anh Tuất đâu là lang thang ra đầu ngõ. Ăn rồi ai hỏi cũng bảo là chưa ăn, để xem người ta có cho ăn cái gì không. Có lần anh tờ mờ thấy con chó vệ nó sủa ầm lên. Anh bật đầu dậy đi ra sân nhìn ngó, thấy con chó vệ nó cứ vênh mồm ra ngõ chỗ bờ ao nó sủa. Anh lần mò đi theo hướng mồm con chó, ra đến cái võng cạnh bờ ao. Bu anh đang tụt xuống ao, may quá anh lôi về. Giá không có chó sủa thì bà tụt xuống ao gì một tí là chết không ai biết em à.
Anh lo cơm nước cho bà ăn chưa? Chị Thanh biết anh vất vả nên bảo. Bọn em ở đây chơi đến trưa, rồi xe đến đón là đi luôn, không phải cơm nước gì đâu. Chốc nữa lên xe mỗi chị em mua cái bánh mì ăn, hoặc ngô luộc là được rồi anh ạ. Em rất thích ăn hai thứ đó. Anh nhớ ở nhà lo thu xếp việc gia đình, có ý kiến với anh em, rồi mời thầy chùa về tụng kinh niệm Phật giúp bà anh ạ. Không thì anh còn khổ đến hết đời. Sau đó hai chị em vào chào bà, nhưng bà lại túm chặt tay chị Thanh, không cho đi. Chị hoảng sợ nhưng cố giữ bình tĩnh và bảo: Bà cứ ở nhà giữ gìn sức khỏe, con đi lấy mấy bộ quần áo rồi mới ở đây với bà được. Con có mỗi bộ mặc trên người, không có gì để thay. Bà để con đi rồi mai con quay về đây nhé. Bà tưởng thật liền bỏ tay chị ra. Hai chị em quay ra xe ghép, họ đã đến đầu ngõ. Được cái là nhà anh cũng ngay mặt đường, có cái máy sắt đặt ở đấy. Nếu không vướng bận là anh làm máy sắt, hoặc có vợ thì mở một cửa hàng tạp hóa ở đấy cũng được. Vừa lên xe thấy điện thoại có chuông, chị Thanh mở ra nghe, là của cậu Hợp taxi. Alo, tớ nghe đây, Thanh đang ở đâu đấy? À, hôm qua mình và cô Loan về Thái Bình, chỗ nhà anh Tuất, thăm bà mẹ anh ốm. Bây giờ đang trên xe lên Hà Nội đây. Thế lúc nào đến nơi Thanh gọi mình nhá. Ừ, thôi tắt máy đi, tớ có tính say xe, vì hôm nay vội không kịp mua thuốc uống. Thanh nghĩ bụng, cậu ấy vẫn quan tâm đến mình và lại nhớ đến mình rồi. Không hiểu sao Thanh buông tiếng thở dài. Xe đi có 1 tiếng rưỡi đã lên đến Hà Nội. Từ đầu đường phố Từ Hoa, hai chị em xuống xe đi về khách sạn. Thanh say xe thấy nôn nao khó chịu lắm. Cũng chưa ăn gì nên bụng không có gì để mà nôn ra cả, chỉ có nước bọt và miệng đắng ngắt. Về phòng nằm nghỉ được một lúc, khi thấy đỡ liền dậy bỏ mấy thìa bột sắn dây vào nấu, cho tí đường vào ăn cho đỡ mệt. Nghỉ ngơi được lúc đã đến 6 giờ. Lễ tân giao ca, chị lại ngồi trực tối. Công việc của chị vẫn đều đặn và bình thường như thế. Thanh làm việc rất chăm chỉ và có trách nhiệm. Lúc nào phòng ốc, phòng khách, tầng 1 và mặt tiền khách sạn là quét dọn sạch sẽ, quét cả hết đoạn vỉa hè cho nhà bên cạnh. Vì vậy chủ khách sạn rất thích chị. Mọi người ai cũng vui vẻ hài lòng. Không thấy chị 2 ngày mà ai cũng hỏi. Nhất là anh bảo vệ bên ngân hàng đối diện khách sạn, cứ gọi điện 2-3 lần. Nhưng Thanh không bắt máy, chỉ nhắn tin lại: Em đang về quê có tí việc, chiều em lại lên Hà Nội rồi. Ngay chừng anh ấy lúc nào cũng để ý nhìn Thanh. Không nhìn thấy Thanh ra quét vỉa hè, hoặc không nhìn ngồi trực là anh ngấp nghến. Giáp mặt Thanh thì chẳng dám nói gì, nhưng cứ mỗi lần về nhà là anh ấy lại mua hoa quả, bánh kẹo hoặc bịch sữa pha mị lặng lẽ để vào quầy lễ tân, rồi nhắn tin cho Thanh, chứ không dám nói trực tiếp. Chỉ biết anh bảo: Anh ở Chương Mỹ Hà Tây, anh đi bộ đội xong về hưu rồi, có 2 con, đã có vợ, có chồng riêng rồi. Vợ anh mất vì ung thư, anh còn khỏe nên là một chân bảo vệ ở ngân hàng ở đây. Anh vừa có lương hưu lại làm bảo vệ, thêm mỗi tháng 5-7 triệu nữa. Anh rất chăm chỉ, hiền lành, sáng nào cũng dậy sớm quét vỉa hè và mặt đường, lại để ý nhìn sang xem không thấy Thanh là gọi điện hỏi thăm. Cứ mỗi lần khách nghỉ bên khách sạn mà có ô tô thì gửi bên cửa ngân hàng, vì vỉa hè bên đấy rộng, đỗ được 4 chiếc xe. Thu tiền xe được thì anh lại mua sữa và hoa quả mang cho Thanh. Còn xe máy của anh thì gửi nhờ bên vỉa hè bên này. Chủ khách sạn rất nể anh ấy. Em ấy bảo cứ cho chú gửi xe bên này, chú tạo điều kiện cho khách để ô tô bên đấy. Chú có hỏi gì chị đừng khó chịu nhé. Chú ấy tốt tính, hay giúp đỡ bên mình đấy chị ạ. Nói về chuyện cô Loan, tối ấy lại về dọn hầu hạ mấy bà bồ của sếp, ăn uống, hoa quả, bánh trái bày bừa, ngập cả gian nhà bếp. Vì hôm qua hai chị em về Thái Bình, các bà lười ăn uống xong vẫn nguyên đấy. Cô phải dọn bao nhiêu rác, lau dọn quá 10 giờ đêm mới xong. Cô ấy bực tức các chị kia lắm, không dám nói gì, chỉ nói chuyện với chị Thanh cho nhẹ lòng. Các cụ có câu, cái kim bọc rẻ lâu ngày còn lòi ra, nữa là con người. Cứ hàng đêm đến ngủ với anh quản lý tòa nhà kia, lại cứ ăn uống phè phỡn rõ nhiều thứ. Sự việc đã đến tai các bà vợ của các anh. Đêm hôm đó chị Thanh trực đến 12 giờ như thường lệ. Chị đóng cửa nghỉ. Được một lúc đang ngủ ngon thì chị nghe có tiếng phụ nữ vừa khóc vừa chửi, càng ngày càng to. Chị rón rén dậy, đi thật khẽ không gây ra tiếng động. Chị đến phòng chỗ phát ra tiếng khóc và tiếng chửi, kèm theo cả tiếng loảng xoảng như người quăng đồ đạc.
Giữa đêm khuya nghe rất rõ, mất trật tự làm ảnh hưởng đến phòng khách khác mất ngủ. Chị tụt xuống gọi điện cho chủ khách sạn. Em ơi, tình hình là khách thuê nghỉ dài hạn ở tầng 5 ấy. Có phòng 503 không biết vợ chồng hay bồ bịch ghen tuông gì, chửi nhau to quá. Một lúc rồi ảnh hưởng tất cả các phòng khác bị thức giấc và mất ngủ. Việc này xử lý thế nào hả em? Chị lên gõ cửa đề nghị họ giữ trật tự, không được ồn ào đánh chửi nhau ầm ĩ ở đây, mất uy tín khách sạn. Có mâu thuẫn gì về nhà giải quyết. Bây giờ phải trật tự đảm bảo yên tĩnh cho khách. Đây không phải là chỗ cãi nhau. Chị cứ bảo thế. Nếu họ vẫn gây rối ầm ĩ thì gọi lại cho em sẽ hủy hợp đồng. Em không cho thuê tầng ấy nữa. Chị làm đúng và nói đúng như giám đốc chỉ đạo, nên cô kia im không thấy to mồm ầm ĩ nữa. Sáng hôm sau tự tìm hiểu ra thì mới biết đó là vợ của anh quản lý, tức có bà anh, một anh giám đốc, một anh phó giám đốc và một anh nữa dưới quyền hai anh này, quản lý tòa nhà 35 tầng. Họ tuyển các nhân viên bảo vệ đứng từng vị trí, các ca ngày hay đêm. Các anh trả lương cho bảo vệ. Vợ anh quản lý này ở xa lắm, giống tiếng trong miền Nam. Vì Thanh nghe câu chị ấy chửi lúc đêm là: "Ta phải khổ sở vượt hàng ngàn cây số đến nơi đây mới bắt được quả tang. Thằng khốn nạn, thằng chó, mày hãy ký vào giấy ly dị cho tao, giải quyết cho xong đi rồi mày tha hồ ô ấp loài đĩ." Thì ra cô ấy đã đến từ trước lúc ban ngày. Cô lẻn vào phòng rồi nấp ở cạnh tủ quần áo, rồi chờ đêm đến. Khi cô bồ đến ngủ cùng anh kia, cô vợ mới xông ra lộ diện và bắt quả tang. Vừa đánh vừa đấm, vừa đập phá chửi bới, vừa khóc. Anh kia vội vàng mở chốt cửa cho cô bồ chạy vọt ra. Rồi cô ta bấm đi theo lối cửa cuốn ở phòng giặt bên dưới cùng chạy thoát, chứ không đi được cửa chính. Vì chỗ ấy là Thanh nằm trực diện ngay cạnh cửa và phải biết mật khẩu mới mở được. Sau đó không biết hai vợ chồng giải quyết thế nào. Sáng hôm sau cô vợ về miền Nam, còn hai anh giám đốc và phó kia đều ở Trương Mỹ Hà Tây. Không biết là vợ các anh có biết không, nhưng các anh từ đó ý tứ hơn, ít ăn uống tụ tập với bồ. Hàng ngày cậu Trung nấu nướng, đến bữa các anh về ăn, cô Loan đỡ phải dọn rác hầu hạ các bà bồ. Bị bứt dây động rừng nên những hôm sau không thấy các cô đến nữa. Chỉ thấy một cô quê ở Phú Thọ cũng đi làm bảo vệ ở tòa nhà khác. Cứ chủ nhật là đến ăn ngủ với một anh ở Trương Mỹ, phòng trên ấy. Cô này trẻ hơn hai cô trước, người thấp đậm, da trắng, cắt tóc tém, đầu bốc, chuyên mặc quần bò và sơ vin, thái độ cũng không hiền lành. Chuyện bổ bịch của các anh tầng trên tạm thời gác lại. Cô Loan chỉ rửa bát và dọn ít rác đỡ vất vả. Cô khoái chí cười thầm: "Sao không đến đây mà ra oai? Ta đây là bồ của sếp nữa đi." Từ đợt trước cậu Trung và cô Loan cũng ở riêng phòng rồi. Vì Loan thấy cậu tuần nào cũng đánh xe về với vợ ở Kiến An, Hải Phòng, nên cô tự tránh xa, không dám làm gì vượt quá tình bạn nữa. Hơn 2 tháng sau, tính từ lúc Thanh và cô Loan về Thái Bình, hôm ấy cũng tầm 9 giờ tối rồi, Thanh vẫn đang ngồi trực. Có điện thoại của anh Tuất. "Alo, em đây. Anh vẫn khỏe chứ? Tình hình bu anh bây giờ thế nào rồi? Bà có đỡ hay không hay là vẫn thế hả anh? Em cũng bận làm, mấy lần cứ định gọi điện hỏi thăm anh và xem tình hình bà thế nào mà chưa có dịp. Cứ định cầm máy gọi thì không sự nọ lại việc kia." Anh Tuất trả lời: "À em ơi, anh cũng họp gia đình và mời thầy chùa về cúng tụng kinh niệm Phật rồi. Mất 3 ngày 3 đêm thì bà nằm yên, không đi lại lục lọi đòi ăn nữa, chỉ có uống nước thôi. Con anh nó gửi cả thùng sữa pha mi và bánh gạo về, nhưng từ đó bà không ăn được bánh trái gì nữa, chỉ uống nước thôi. Được gần tháng là bà mất. Bà mất lúc tháng 11 âm lịch, đến nay qua 49 ngày rồi em ạ. Cuối tuần này anh lên Hà Nội chỗ con gái anh, rồi anh sang chỗ các em chơi nhá." Chị Thanh bảo: "Vâng thế ạ. Anh có tốn nhiều tiền cho các thầy cúng và tụng kinh không? Bà ra đi có thanh thản và dễ không anh?" "À thì từ lúc tụng kinh niệm Phật, bà chỉ có nằm yên không ăn gì được nữa, rồi dần dần là đi thôi." "Vâng, thế thì cũng đỡ khổ kéo dài sự sống đầy đọa của bà, và anh cũng thoát khổ. Hôm nào anh lên chỗ cháu thì ra đây, anh em tâm sự tiếp nhá. Em cúp máy anh ạ." Vì có cuộc gọi đến, chị Thanh bắt máy. "Alo, tôi nghe đây. Ai gọi đấy? Chị ơi, em hỏi thăm xíu có được không?" "Có việc gì vậy? Em cứ nói đi." "Dạ, cách đây 2 hôm, khách sạn chỗ chị có đón một đôi lúc tầm 10 giờ đêm. Người con gái béo béo, mặc bộ đồ đầm đen và một cậu mặc quần sóc ngắn, áo phông trắng, đi ô tô màu trắng. Đến nghỉ chỗ ấy không? Và ở phòng nào ạ?"
Chị có nhớ không? Cho em biết thông tin với. Thanh nhớ ra ngay và hiểu sự việc gì đó không ổn, liền trả lời ngay. Và cũng là sự thật. À, không có ai dáng người như em tả đâu. Với lại chỗ chị cũng hết phòng ngay từ chiều rồi. Chị thở dài thầm nghĩ, chắc chồng lại cùng cô nào dáng người như thế hò hẹn đi ngủ cùng nhau đêm qua, nên vợ nó đi điều tra đây. Mà cũng ăn vụng thì không biết chùi mép, lại còn đánh ô tô đi suốt đêm không về, thì vợ nó phải theo dõi xem đi đâu chứ. Thôi, dù sao cũng mong họ yên ổn. Không thấy có đôi nào như thế vào đây cả. Giả sử họ có vào đây nghỉ, mình cũng chả dám nói. Rồi về vợ chồng nó đục đục đánh nhau à. Chủ nhật hôm ấy anh Tuất lại lên Hà Nội vào khách sạn đặt một phòng đơn. Một đêm cháu lễ tân lại thu xếp cho các bác ấy vào phòng đợt trước ở ngay tầng 2. Thời gian này vẫn chỉ có một cô ở Phú Thọ cắt tóc tém ấy là cứ chủ nhật lại đến ăn ngủ với anh phó giám đốc tòa nhà. Còn anh trưởng là không quan hệ với cô bán xổ số nữa rồi. Cô Loan đỡ phải dọn dẹp lau nhà ăn và dọn rác. Cô chỉ rửa bát hộ các anh ấy thôi nên cũng nhàn. Tối nào cũng xuống chỗ quầy trực tiếp của chị Thanh chơi một lúc, rồi không hẹn mà gặp, không gấp mà lên. Ba anh em lại ngồi nói chuyện. Anh hỏi thăm về đời tư của cô Loan. Anh ngỏ ý muốn cùng cô gá nghĩa chung tình, vì anh đã ly hôn mà cô thì chồng đi nước ngoài không về nữa. Đồng thời nhắn tin về bảo cô nếu có ai thông cảm thì cứ đi lấy chồng đi. Cô Loan chưa có tình cảm với anh lắm. Cô chỉ yên lặng. Về sau cô bảo: vâng, cảm ơn anh đã có lòng nghĩ và quan tâm đến mẹ con em. Nhưng em còn vướng bận cháu đang học lớp 10, phải lo nuôi dưỡng tiền ăn học. Liệu anh có thông cảm và chung tay giúp đỡ gánh vác được không? Chị Thanh nói vào: bây giờ anh đã lo cho bà xong xuôi, con cái đã trưởng thành riêng hết rồi. Các cháu đều thương anh phải giải quyết dứt điểm với vợ trước. Về thủ tục pháp lý cho xong và chia tài sản thì anh mới có vốn làm ăn và lấy vợ được chứ. Anh Tuất ngồi trầm ngâm một tí rồi bảo: anh có cái xe 7 chỗ thì từ hồi vợ bỏ lại phải chăm mẹ anh bán đi rồi. Giờ chỉ còn cái nhà 5 tầng ở Hòa Bình vợ anh đang chiếm giữ. Còn cái nhà đất ở Thái Bình thì phải để hương khói thờ cúng tổ tiên ông bà và thầy bu anh. Trên anh có 2 chị gái, anh là thứ 3 nhưng lại là trai lớn nên anh phải có trách nhiệm. Chị Thanh nhanh nhảu: thế em góp ý thế này nhá, anh gọi điện nói chuyện với các con, hỗ trợ mỗi đứa một phần kinh tế giúp anh xây lại nhà thờ tổ tiên và bố mẹ cho đỡ lụp xụp. Còn căn nhà 5 tầng ở tỉnh Hòa Bình kia thì chia đôi. Nếu chị ở cả đấy thì bù tiền cho anh. Nếu chị không có tiền bù cho anh thì anh trả về chị một nửa để chị ra ngoài làm ăn. Còn anh lấy vợ về thì ở đấy. Anh thế chấp bìa đỏ của ngôi nhà ấy, anh vay ngân hàng trả cho chị ấy rồi làm trả dần. Anh cho thuê 1 tầng đã, mỗi tháng cũng được 10 triệu rồi, lại làm thêm nữa trả rất nhanh mà vẫn có nhà ở đàng hoàng. Chứ anh không thể bùng nhùng như thế mãi được. Khi hai tâm hồn đã không cùng chí hướng thì tốt nhất là giải phóng cho nhau, không thù không oán, đôi bên đều tốt, mỗi người tự tìm hướng sống phù hợp với mình. Anh Tuất nghe vậy thì gật đầu. Đúng là người trong cuộc thường hay dối trí. Các cụ có câu khôn khi vô sự là đúng rồi. Em rất thông minh, sáng suốt, lại có tâm. Em góp ý kiến anh thấy đều được. Lần trước may mà gặp em về nhà anh chơi và góp ý, anh làm theo như vậy. Mà sự việc đúng như em dự đoán. Cảm ơn em rất nhiều. Em làm nghề thầy bói hoặc học hành giỏi giang thì làm thẩm phán, dân được nhờ đấy nhỉ. Anh Tuất nửa đùa nửa thật trêu thế. Chị Thanh mỉm cười. Anh không phải trêu. Học hành thì nhà nghèo em phải bỏ dở, không chọn ước mơ. Nhưng thầy bói thì em làm được rồi đấy. Hồi buôn bán ở Hải Phòng em xem bói và xem sách tử vi cho cả chợ rồi đấy. Anh Tuất mỉm cười và có phần thán phục cô Thanh lắm. Anh lại trêu. Thế nhờ thầy xem bói cho anh xem có ai thương không và có lấy được vợ nữa không? Thanh lại mỉm cười. Anh cứ thử làm theo ý kiến của em bảo là anh sẽ thành công, sẽ lấy được vợ ngon lành đấy. Gả luôn cô em Loan này cho anh, chả tội gì phải hoài thóc ta cho gà người bới. Thế là cả ba anh em cùng cười. Anh Tuất nói tiếp. Thế còn em thì sao? Em rất thông minh và nhanh nhẹn, lại là phụ nữ có tâm nữa. Nếu có người thương yêu, em nên thông thoáng mà ra sống chứ, không nên gò bó cuộc đời. Có đứa con gái đã lấy chồng rồi, còn mình thì trẻ đã qua nhưng già chưa tới. Anh cũng mong muốn em có một gia đình hạnh phúc. Tại sao người ngon lành tử tế thế mà cứ để phi phạm bao nhiêu năm thế hả em?
Vâng, cảm ơn anh đã động viên nhắc nhở. Hồi xưa đi học có câu, tử vi xem bói cho người, số mình thì để cho ruồi nó bâu đấy anh. Nhưng từ giờ trở đi cũng phải đổi mới tư duy. Thôi, quyết không để cho ruồi nó bâu nữa. Cả ba anh em lại cười chảy cả nước mắt. Chưa bao giờ các chị và anh được thoải mái tư tưởng và vui vẻ như hôm nay. Vừa lúc đó có khách trả phòng và lại bảo gọi taxi để bạn ấy ra sân bay, nên anh Tuất và cô Loan cũng đứng dậy và tiếp tục người nào việc nấy của họ. Hai bạn khách, một người nam là người Na Uy da đỏ hồng hào đẹp trai, và bạn nữ người nhỏ gầy da bánh mật người Thái Lan. Trông đôi ấy cọc cạch không tương xứng, nhưng họ có vẻ quý mến nhau lắm. Chị Thanh gọi điện cho cậu hợp taxi và bảo với hai người bạn Na Uy là phí của bạn hết 400k. Hai người ra sân bay Nội Bài. Bạn ấy ok bắt tay Thanh và ra hiệu muốn chụp chung với Thanh kiểu ảnh làm kỷ niệm. Thanh có chút băn khoăn vì ngại cô bạn gái Thái Lan cùng đứng đấy, nhưng bạn ấy vui vẻ và ra hiệu cho hai người đứng ghé sát đầu nhau. Bạn nam còn quàng tay vào vai Thanh rất tình cảm. Cô bạn gái người Thái Lan liền chụp hộ luôn. Khi trả tiền taxi 400k, bạn ấy rút ra 2 tờ 500k và đưa hết cho Thanh. Thanh đưa lại tiền không dám lấy, nhưng bạn ấy cứ đặt vào tay, ngụ ý là số tiền ấy bo cho chị. Thanh cảm ơn các bạn ấy. Vừa lúc cậu hợp taxi đã đến nơi đón, Thanh đưa trả cậu 1 tờ 500k, còn mình lấy 1 tờ. Cậu nhìn Thanh với con mắt thân thiện và chờ đợi. Thanh cũng hiểu ý nên bảo, cậu cứ cho khách ra sân bay đi, xong thì gọi điện cho mình, hoặc nếu có thời gian thì ở đỗ chỗ đầu đường cũ rồi mình ra. Cậu gật đầu mỉm cười có vẻ hài lòng. Thanh nghĩ thầm, có lẽ mình cũng nên đáp lại tình cảm của cậu ấy, vì mình cũng không thấy rung động tình cảm với ai suốt bao năm nay. Trái tim cũng thổn thức, nhớ nhung tới cậu ấy mỗi khi xong việc, đầu óc thảnh thơi, và lại còn nợ ơn nghĩa và tấm chân thành của cậu ấy quá nhiều. Vừa về khách sạn được một lúc, cậu Hợp lại gọi điện bảo Thanh có rảnh chưa, ra đầu ngõ mình về đến đây rồi. Thanh chạy ra, chỉ cách một đoạn ngắn, cậu Hợp mở cửa xe cho chị ngồi vào và kể chuyện luôn. Hôm qua mình chở khách qua chỗ nhà ông chủ mà bị Thanh đẩy ra ngã ấy. Mình có rẽ vào hỏi thăm ông ấy khỏe và được xuất viện về lâu rồi. Tất cả mọi việc đã ổn, Thanh yên tâm, không phải lo nghĩ gì nữa. Việc của Thanh là không được biện bất kỳ lý do gì để im lặng tình cảm của mình nữa đâu. Nói xong cậu nắm chặt tay Thanh. Lần này Thanh cứ để yên trong lòng bàn tay cậu ấy, bốn mắt nhìn nhau. Thanh bối rối không nói được gì, chỉ biết rằng hai trái tim đã hòa chung nhịp đập. Cậu ấy quàng tay Thanh, ôm chặt Thanh vào lòng. Họ cứ im lặng như vậy chừng 1 phút rồi Thanh bảo, cảm ơn cậu đã dành tình cảm và sự quan tâm giúp đỡ mình bấy lâu nay. Mình không bao giờ xa cách bạn được nữa. Cậu Hợp mỉm cười vui quá và nói nhỏ, đừng gọi là cậu nữa, gọi bằng anh nó tình cảm hơn, và có mất gì đâu, có sao đâu Thanh. Thanh hơi mỉm cười ngượng ngùng và mở cửa xe bước ra. 3 tháng sau, thời gian ấy anh Tuất và cô Loan chắc đã lưu số điện thoại và chuyện trò tâm sự thường xuyên hay sao ấy. Thấy cô có vẻ rất vui và nhiều lúc cứ tủm tỉm cười một mình, chị Thanh nhắc qua là hiểu ngay. Dù sao chị cũng rất mong anh Tuất thu xếp ổn thỏa cho việc gia đình, mong anh ấy và cô Loan sẽ nên duyên. Cô hiền lành chăm chỉ và anh ấy là người tử tế. Cuộc đời từng trải sương gió, anh sẽ trân trọng ý nghĩa quãng đời còn lại và sẽ yêu mến cô hơn, đồng thời sẽ có trách nhiệm như một người cha đối với con cô ấy. Đúng là Thanh có giác quan thứ 6, suy nghĩ và đoán việc như thần, giống như hồi ở Hải Phòng bạn bè đã nhận xét như vậy. Vừa lúc ấy lại có chuông điện thoại. Đấy, sao thiêng thế? Đúng là anh Tuất đã gọi điện tới thật. Thanh mỉm cười bắt máy. Alo, em đây. Sao anh thiêng thế? Đã thu xếp đến đâu rồi? Có chuẩn bị cho bọn em chúc mừng hay không? Anh ấy cười rõ to trong điện thoại. Anh vui quá, được rồi. Anh mời các em thu xếp công việc về chỗ anh hẳn vài hôm, có dám không? Dám chứ, nhưng đợt này là 4 người đấy nhá. Chuẩn bị nấu cơm nước đàng hoàng ra, chứ lần trước thương anh vướng bà bị ốm nên em nhịn đói về Hà Nội. Em say xe vật vã mà không nôn ra được, mồm miệng đắng ngắt gần xỉu đấy. Được rồi, lần này không để các em đói nữa đâu. Nhưng 4 người là những ai nữa hả em? À, là em với anh Hợp taxi, với em mời cả anh Hòa làm bảo vệ bên ngân hàng đối diện khách sạn. Anh ấy chính là người gần nhà Loan ở Trương Mỹ đấy. Thế à? Vậy cảm ơn em. Cho anh gửi lời mời cả 4 anh em về chỗ anh ở Hòa Bình nhé. Nghe chừng anh Tuất có vẻ vui lắm.
Em cứ bắt xe lên, về rồi anh ra đón. Chị Thanh nghĩ thầm, sao anh không bảo về Thái Bình, lại sang bên nhà chỗ Hòa Bình vợ anh ấy là thế sao nhỉ? Rồi chị trả lời, vâng, anh cứ nhắn địa chỉ, anh Hợp có taxi chở luôn 4 anh em về, không phải đi xe ghép nữa đâu anh. Đúng ngày hẹn, 4 người đã đến nhà anh. Ngay mặt đường rất thuận tiện, dễ tìm. Một ngôi nhà đẹp khang trang. Tầng dưới cùng vẫn đang cho thuê. Họ bán đại lý tạp hóa. Hàng họ rất sầm uất, thuận tiện nên cũng đông khách. Chị Thanh nhìn thấy đã mừng rồi. Giống ý tưởng của chị suy nghĩ và tham gia hôm về nhà anh ở Thái Bình đợt trước. Mấy anh em lên tầng 2. Cơm nước anh nấu nướng đã xong hết, chỉ việc ăn không bị đói nữa rồi. Chị Thanh bảo, không ngờ anh thu xếp nhanh chóng và giỏi thế. Đúng là tình yêu tiếp thêm cho ta sức mạnh đây rồi. Thế bây giờ chị ở đâu đây? Anh cũng nói chuyện tử tế. Cô ấy có vẻ biết hối tiếc và muốn đoàn tụ. Nhưng riêng anh, tội nhẹ dạ thì có thể đáng tha thứ. Nhưng tội phản bội làm anh khổ sở nhục nhã bao nhiêu năm trời. Gà trống nuôi con, bát nước đã đổ xuống đất rồi, có hót lại được không? Nên anh không thể nào tha thứ được nữa. Với lại cuộc hôn nhân bất hạnh đã như sợi dây bị đứt rồi. Anh ra tòa ly dị rồi. Dù có nối lại thì sợi dây ấy lúc nào cũng có nút buộc thù lù trước mặt. Rồi bất cứ lúc nào sẽ lại buông ra, lại tuột mất thôi. Em nghĩ xem có đúng hay không? Anh có suy nghĩ và lập luận giống em đấy. Em mà bị phản bội dù tình cảm hoặc tài sản, em cũng không tha thứ được. Anh Tuất nói tiếp, anh nghe em tư vấn hợp lý hợp tình, cùng bảo cô ấy mà ở đây thì bù cho anh 2,5 tỷ. Ngược lại cô không lo được thì anh bù về cô ấy cũng như thế. Cô ta đồng ý lấy 2,5 tỷ và trả nhà cho anh. Còn việc ly hôn thì tòa án đã gửi quyết định trích lục dân sự lâu rồi. Đợt ấy anh cũng nói chuyện với các con anh. Thằng con trai đã tâm sự với vợ nó. Chúng nó bỏ tiền ra xây lại toàn bộ ngôi nhà ở Thái Bình khang trang đẹp đẽ. Anh không phải lo lắng nữa. Còn 2 đứa con gái anh cho mỗi đứa 500 triệu. Với anh cắm bìa đỏ nhà ở Thái Bình, vay thêm 1,5 tỷ nữa là đủ 2,5 tỷ trả cho cô ta. Công minh sòng phẳng. Cô ta ôm tiền đi theo một thằng trẻ khoảng hơn 40 tuổi thôi. Các con và anh không quan tâm, thôi kệ cô ta. Còn từ giờ trở đi anh và Loan sẽ quyết định sống bên nhau. Tới đây anh sẽ trình diện với anh em họ hàng, làm vài mâm để mời mọi người chứng kiến. Cốt cái tâm con người thương yêu và hiểu nhau là chính. Sắp tới họ hết hợp đồng, họ trả lại tầng 1, họ thanh lý cửa hàng tạp hóa này. Anh sẽ nhận và tu bổ thêm hàng hóa để Loan ở nhà bán hàng, không phải đi làm bảo vệ nữa. Thế là mấy anh em đều mỉm cười vui vẻ và mừng cho anh lắm. Ơn trời Phật, ai sống có phúc, thời sẽ có phần thôi. Chị Thanh trêu lại, anh có hậu về sau rồi nhá. Còn nhớ lời em nói hồi anh đến chơi ở khách sạn không? Anh cứ thu xếp ổn thỏa việc gia đình thì hạnh phúc sẽ đến với anh. Hôm nay thưởng cho thầy bói cái gì nào? Cả 5 anh em cùng cười vang. Dù muộn màng nhưng hạnh phúc lần này đã mỉm cười với 2 đôi Hợp Thanh và Tuất Loan rồi các bạn ạ. Chỉ còn anh bảo vệ bên ngân hàng có chút tự lự. Chị Thanh động viên, còn anh cứ yên tâm, anh có đức hạnh, người đức hạnh sẽ nhìn thấy anh. Sau buổi gặp mặt đó, các anh các chị tạm biệt ra về. Trong lòng ai cũng dâng trào một nỗi mừng vui khó tả. Chiếc xe taxi lại bon bon trên đường về Hà Nội. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Dòng đời của tác giả Nguyễn Thanh Mai qua giọng đọc Thu Hà. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các bộ truyện tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.